Bạn đang nghe chuyện trên kênh Bảy Linh Review. Nếu thấy hay hãy cho mình xin một like và một subscribe nhé. Ông chồng hờ của tôi chắc là người đàn ông thảm nhất thế giới. Kết hôn 2 năm chưa từng gặp mặt vợ, vợ lại mang thai với người khác, nhưng anh ta không hề biết, người phụ nữ cắm sừng anh ta không phải vợ anh, mà kẻ xui xẻo là tôi đây mới là vợ thật của anh ta. Khi phát hiện ra mình đã kết hôn một cách mơ hồ, tôi không nói hai lời, lập tức đến quân khu, nhất định phải ly hôn với ông chồng hờ này. Tôi tốn hết 9 châu 2 hổ mới băng qua được sa mạc Gobi, cuối cùng cũng tìm được đến một trạm gác. Đúng lúc này, một chiếc xe lao tới, rồi phanh gấp ngay bên cạnh tôi. Giữa màn cát vàng mịt mù, tôi lờ mờ thấy một bóng người nhảy xuống từ chiếc xe Jeep quân dụng. Ngay sau đó, một giọng nói trầm ấm vang lên. Cô tìm ai? Tôi nhìn theo hướng giọng nói. Anh chàng đẹp trai vừa xuống xe này có ngoại hình rất ổn, chỉ là khí chất quá mạnh mẽ, tạo cảm giác áp bức. Tôi ngước mắt nhìn anh ta. Tôi tìm Tần Triệt. Các anh có quen không? Tôi vừa dứt lời, mấy người lính gác đều ngây người. Tần Triệt không phải là trung đoàn trưởng của họ sao? Trong mắt Tần Triệt lóe lên một tia khác lạ. Cô tìm anh ta làm gì? Tôi nào biết ông chồng hờ đang ở ngay trước mắt. Dù không muốn thừa nhận nhưng cũng đành chịu. Tôi là vợ anh ta, tìm anh ta có việc. Lời này vừa thốt ra, tất cả mọi người đều kinh ngạc đến rớt cả cằm. Cái gì cơ? Phu nhân trung đoàn trưởng? Ánh mắt Tần Triệt lập tức trở nên cảnh giác, toàn thân toát ra một luồng khí lạnh lẽo. Cô bé tuổi còn trẻ mà đã nói dối không chớp mắt. Tần Triệt chưa có vợ, nếu cô không nói thật, chúng tôi sẽ xử lý cô như gián điệp. Tôi chớp chớp mắt, rõ ràng cảm thấy khí chất của người đàn ông này đã thay đổi, ngay cả giọng nói cũng lạnh đi mấy phần. Tôi đi bộ trong sa mạc 4 tiếng đồng hồ, vốn đã bực bội, thái độ của người này lại còn tệ như vậy. Tôi lập tức nổi đoá. Này đồng chí, sao anh biết Tần Triệt không có vợ? Gọi anh ta ra đây đối chất đi, đừng có nhìn tôi bằng ánh mắt đó, làm như tôi thiết tha đến đây lắm vậy. Tôi khoanh tay, tức giận lườm anh ta. Chuyến đi này đúng là khổ không tả xiết. Tần Triệt nhìn tôi với ánh mắt đầy oán trách, xen lẫn tức giận, trông như một con mèo hoang xù lông. Đúng lúc này, một người lính gác bên cạnh nhỏ giọng nhắc nhở, "Thưa đồng chí, đứng trước mặt cô chính là trung đoàn trưởng của chúng tôi, cũng chính là Tần Triệt." Lần này đến lượt tôi ngây người. Tôi a một tiếng, chính chủ đang ở ngay trước mặt tôi. Mọi người trong lòng đều chấn động, ai mà không biết trung đoàn trưởng đã kết hôn, hồi còn là doanh trưởng, đơn vị ưu tiên đề bạt những người đã có gia đình, nói như vậy sẽ ổn định hơn. Lúc Tần Triệt được thăng chức, gia đình vừa hay bảo anh cưới cháu gái của ân nhân ông nội, tuy là gái quê nhưng ngoại hình thanh tú, lại thêm ơn nghĩa, anh liền đồng ý. Nhưng lúc đó anh liên tục đi làm nhiệm vụ, kết quả là kéo dài đến 2 năm, ngay cả người vợ đã đăng ký kết hôn của mình cũng chưa từng gặp mặt. Sau này khi công việc ổn định, anh nghĩ rằng đã kết hôn rồi, thì nên liên lạc với cô gái ấy, hỏi xem cô có muốn theo quân đội không. Nào ngờ vừa hỏi đã có chuyện, người phụ nữ tên Lâm Thiển Thiển đó đã có thai, nhưng đứa bé không phải của anh bị cắm một chiếc sừng to tướng. May mà ông nội của cô gái ấy là người chính trực, đã nói thật chứ không giấu giếm, luôn miệng xin lỗi vì không dạy dỗ cháu gái cẩn thận, có lỗi với anh. Tần Triệt còn chưa gặp mặt vợ, đã được tặng một chiếc sừng, chuyện này đặt vào người đàn ông nào cũng phải nổi điên. Phá hoại hôn nhân quân nhân là tội nặng, anh vốn định truy cứu, nhưng lại nhận được tin người phụ nữ đó bụng mang dạ chửa đã nhảy sông tự vẫn, người nhà cũng không biết, anh mới thôi. Chuyện này ầm ĩ đến mức cả quân khu đều biết, tất cả là do lãnh đạo quan tâm đến chuyện gia đình của anh, đề nghị anh đón vợ đến để bồi dưỡng tình cảm. Kết quả là lúc Tần Triệt nói thật đã bị một quân tẩu nghe được, người đó lại là một bà tám, một đồn 10, 10 đồn trăm, thế là cả quân khu đều biết trung đoàn trưởng bị cắm sừng. Chuyện này ảnh hưởng không nhỏ đến Tần Triệt, may mà anh không phải là bên có lỗi, chỉ là danh tiếng bị ảnh hưởng một chút, cho nên bây giờ đột nhiên xuất hiện một cô gái xinh đẹp chạy đến biên phòng, lại còn tự xưng là phu nhân trung đoàn trưởng. Lính gác đều cảm thấy tôi có lai lịch không rõ ràng. Tần Triệt lại một lần nữa nhìn tôi chằm chằm. Tôi là Tần Triệt, tôi không có vợ, rốt cuộc cô là ai? Tôi đối diện với ánh mắt dò xét như hỏi cung của anh ta, nuốt nước bọt rồi hỏi lại, Tần Triệt, anh không nhận được thư nhà à? Thư? Tần Triệt ngẩn người, gần đây anh quả thật không nhận được thư nhà. Lúc này, một người lính gác khác yếu ớt giơ tay, trung đoàn trưởng, người đưa thư bị ốm, đã ở nhà mấy ngày rồi, chỗ này hẻo lánh quá, tạm thời chưa tìm được người thay thế, chắc phải vài ngày nữa mới có thư. Tần Triệt sờ sờ mũi, không nhận được thư à? Vậy cô nói xem, tại sao lại tự xưng là vợ tôi? Tôi thở dài một hơi, bắt đầu giải thích, tôi tên Cố Thanh Thiền, năm nay 20 tuổi, người thôn Cố Gia, huyện Liễu Thành, vốn dĩ người phải gả cho anh là con gái trưởng thôn, Lâm Thiển Thiển, nhưng cô ấy mất rồi, gia đình cô ấy dọn dẹp di vật mới phát hiện, trên giấy đăng ký kết hôn lại là tên của tôi, điều tra ra mới biết, năm đó Lâm Thiển Thiển đã gửi trang hộ khẩu của tôi đi, nhà tôi và nhà trưởng thôn không có họ hàng gì, nhưng cùng một thôn, năm đó huyện làm lại hộ khẩu, sổ hộ khẩu của cả thôn đều để ở nhà trưởng thôn để làm thủ tục. Lâm Thiển Thiển không muốn gả cho anh, lại bị gia đình ép gả, nên đã lén đổi trang hộ khẩu của tôi rồi gửi đi. Năm anh đăng ký kết hôn, tôi vẫn đang học đại học ở Kinh Thị, hoàn toàn không biết gì. Gia đình tôi cũng không phát hiện sổ hộ khẩu bị thiếu một trang, cứ thế mà âm dương sai lệch kết hôn. Thấy anh ta mãi không nói gì, tôi nói thẳng mục đích của mình. Chúng ta vốn là người Dương nước Lã,
Anh lại là Trung đoàn trưởng, chắc chắn cũng không muốn cuộc hôn nhân sắp đặt này đúng không? Suy nghĩ của chúng ta giống nhau, cho nên chuyến này tôi đến đây là để làm thủ tục ly hôn với anh, giải trừ mối quan hệ pháp lý này. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, tôi tỏ vẻ khó xử. Gia đình hai bên cứ muốn chúng ta bồi dưỡng tình cảm, mẹ tôi không muốn tôi ly hôn, tôi chỉ đành đồng ý trước để kéo dài thời gian, cho nên tôi muốn thương lượng với anh một chuyện, chúng ta diễn một vở kịch, tôi ở đây 1 tháng, anh cứ coi như tôi không tồn tại, 1 tháng sau, chúng ta sẽ gọi điện về nhà, nói rằng tính cách không hợp, nhất định phải ly hôn, đến lúc đó, gia đình hai bên cũng không còn gì để nói, đúng không? Tôi vốn muốn giải quyết nhanh gọn, ly hôn ngay lập tức, ai ngờ bà mẹ 60 tuổi của tôi lại khóc lóc om sòm, chỉ sợ tôi thành gái hai đời chồng không ai thèm lấy. Tôi thực sự hết cách, mới đồng ý bồi dưỡng tình cảm trước. Mấy người lính gác xung quanh nghe xong lời giải thích của tôi, cuối cùng cũng hiểu ra, ánh mắt nhìn Trung đoàn trưởng cũng thay đổi, thảm quá đi mất, không chỉ bị cắm sừng, mà còn là một vụ lừa hôn. Trung đoàn trưởng đúng là quá thảm. Tân Triệt nhìn tôi, nghĩ đến người trên giấy đăng ký kết hôn không phải là Lâm Thiển Thiển kia, trong lòng bỗng thấy thoải mái hơn nhiều. Lúc đăng ký kết hôn, anh cũng thấy lạ với cái tên Cố Thanh Thiển, rõ ràng đối tượng kết hôn là Lâm Thiển Thiển, sao lại khác một chữ? Nhưng anh không nghĩ nhiều, chỉ cho rằng Thiển Thiển là tên ở nhà. Cố Thanh Thiển mới là tên thật, chỉ vì một chữ khác biệt mà bị cháu người kết hôn. Tân Triệt cảm thấy mình xui xẻo, cũng thấy tôi khá vô tội, tự dưng lại có thêm một tờ giấy đăng ký kết hôn. Anh ta gật đầu, được, cô cứ ở lại đây trước, tôi về sẽ làm đơn ly hôn. Tôi nghe vậy, mắt sáng rỡ, thầm nghĩ Tần Triệt trông khó gần, nhưng thực ra cũng dễ nói chuyện đấy chứ. Tôi lập tức nở nụ cười tươi rói, được ạ, 1 tháng này phiền anh rồi, cứ cho tôi một chỗ ở tạm là được, có phòng chống tôi thuê 1 tháng cũng được, anh không cần bận tâm đến tôi sẽ đi sớm thôi. Nụ cười của tôi khiến Tần Triệt ngẩn người, phải công nhận, một cô gái xinh đẹp, sạch sẽ như vậy, quả thực khiến người ta không thể rời mắt. Tần Triệt thu lại ánh mắt, giọng điệu bình thản, bây giờ tôi đưa cô về quân khu. Tôi gật đầu, bỗng nhớ ra một chuyện, à đúng rồi, hình như tôi bị lừa rồi. Xuống xe buýt gặp một người đánh xe bò, bảo tôi đi qua sa mạc, hành lý cũng bị tôi vứt lại giữa đường rồi. Tần Triệt nghe xong liền ra lệnh cho người bên cạnh, được, Tạ Lương, cậu lái xe đi dọc đường tìm xem, mang hành lý về đây. Vâng, thưa Trung đoàn trưởng. Tạ Lương đáp một tiếng, quay người đi về phía chiếc xe Jeep khác, lái sâu vào trong sa mạc. Tần Triệt thì đưa tôi về quân khu trước, tôi đã đi liền 3 ngày, vừa lên xe đã ngủ thiếp đi. Tần Triệt lái xe, thấy tôi không có động tĩnh gì, anh im lặng một lúc, rồi mới nhàn nhạt giải thích, chắc cô không bị lừa đâu, xe buýt có thể đã dừng nhầm chỗ, từ khu vực đó qua đây, quả thực phải đi qua sa mạc mới đến được trạm gác. Anh nói xong, đợi một lúc không thấy tôi trả lời, quay đầu lại mới phát hiện, tôi đã nghiêng đầu sang một bên ngủ thiếp đi, giữa hai hàng lông mày lộ rõ vẻ mệt mỏi. Xe đi đường sóc này, Tần Triệt không lên tiếng làm phiền nữa, nhưng lại vô thức giảm tốc độ xe, lái xe một cách đặc biệt ổn định. Bên kia, Tạ Lương lái xe dọc theo con đường sa mạc, quả nhiên tìm thấy vali của tôi. Anh ta đi đường tắt, không ngờ lại về đến quân khu trước cả Tần Triệt. Tạ Lương vừa về đến quân khu đã chia sẻ ngay tin tức động trời này với anh em. 1 đồn 10, 10 đồn trăm, cả quân khu đều biết Trung đoàn trưởng có một cô vợ đến để ly hôn. Mức độ chấn động của tin tức này còn hơn cả chuyện Trung đoàn trưởng bị cắm sừng năm đó. Tạ Lương cũng không ngờ tin đồn lại lan nhanh như vậy. Anh ta đang bận dọn dẹp phòng chống cho chị dâu mới. 6 giờ chiều, Tần Triệt dừng xe ở quân khu, nhưng tôi vẫn chưa tỉnh. Anh nhìn dáng vẻ yếu ớt của tôi, thầm nghĩ 1 tháng này cô ấy có chịu nổi không? Trung đoàn trưởng, sao giờ mới về? Tôi đã sắp xếp xong chỗ ở và hành lý cho chị dâu rồi. Tạ Lương đợi mãi không thấy người đâu, còn tưởng Trung đoàn trưởng không về nữa. Sao mà lề mề thế? Trời ạ, xe dừng ở đây nửa ngày rồi mà không xuống. Anh ta lại gần mới phát hiện tôi đang ngủ, muốn im lặng đã quá muộn. Tôi bị đánh thức, tôi ngáp một cái, dụi dụi mắt, phát hiện cảnh vật ngoài cửa sổ đã thay đổi hoàn toàn. Đến quân khu rồi, giọng Tần Triệt vang lên, tôi lại ngáp một cái, tiện tay buộc lại tóc, cảm thấy hơi lạnh, xoa xoa tay rồi xuống xe. Tần Triệt thấy tôi ăn mặc mỏng manh, trời tối thế này chắc chắn không chịu nổi. Anh quay đầu liếc nhìn chiếc áo khoác dự phòng ở ghế sau, do dự một lúc rồi vẫn lấy ra. Anh đưa chiếc áo khoác quân đội cho tôi, khoác vào đi, còn phải đi bộ hơn 10 phút nữa, đừng để bị cảm. Không ngờ ông chồng hờ này cũng khá chu đáo. Tôi cũng không khách sáo, nhận lấy khoác lên người, cười nói cảm ơn. Tạ Lương vẻ mặt áy náy, chị dâu, xin lỗi nhé, đã đánh thức chị rồi. Tôi xua tay cười, không sao, chỉ là mệt quá nên ngủ thiếp đi thôi. Nghe nói anh tìm thấy hành lý của tôi rồi, để ở đâu vậy? Tạ Lương cười, đây ạ, tôi đã tìm cho chị dâu một phòng trống ở khu nhà tập thể, chị cứ ở tạm đó, nếu thấy không ổn, ngày mai có thể xin đổi phòng khác, bên này còn nhiều phòng trống lắm. Tôi gật đầu, cảm ơn anh, phiền anh quá. Tạ Lương bị nụ cười của tôi làm cho ngẩn người, trong lòng thầm nghĩ, trời ơi, chị dâu mới vừa xinh đẹp, giọng nói ngọt ngào, tính cách lại tốt, chẳng trách lại muốn ly hôn. Cái mặt lạnh như băng của Trung đoàn trưởng, sao mà xứng với một tiểu tiên nữ dịu dàng như vậy chứ? Tần Triệt cắt ngang suy nghĩ của anh ta, đưa chìa khóa cho tôi,
cậu đi làm việc của mình đi. Tạ Lương lập tức đưa chìa khóa, chào tôi một tiếng rồi chạy biến. Tôi đi theo sau Tần Triệt vào khu nhà tập thể, tiện thể quan sát xung quanh. Đi ngang qua, người trong khu nhà tập thể đều đang nấu ăn ở hành lang, không khí rất ấm cúng. Thấy Tần Triệt dẫn một cô gái về, ai nấy đều nghển cổ nhìn, thì thầm to nhỏ, ánh mắt đầy tò mò. Chỗ ở của cô là trên tầng 3, lúc lên lầu, còn có mấy đứa trẻ tò mò nhìn theo, trong không khí thoang thoảng mùi thức ăn hỗn tạp. Vào những năm 80, nhà tập thể là kiểu nhà ở phổ biến nhất, thường dành cho công nhân viên chức hoặc gia đình của họ, phản ánh tình trạng nhà ở eo hẹp của thời đại. Thực ra Lâm Thư Dung không thích ở nhà tập thể cho lắm. Cô thích ở nhà có sân riêng, phòng tắm và nhà vệ sinh được sử dụng riêng tư hơn. Trong khi đó, hầu hết ở đây đều là nhà tắm công cộng, mà lại là loại không có vách ngăn. Mọi người cứ thế, trần như nhộng đứng tắm, thẳng thắn đối diện nhau. Trời mới biết lúc cô lên đại học ở thủ đô, cảm giác ngượng ngùng khi lần đầu tiên đi tắm nó như thế nào. Cô thậm chí còn không dám bước vào. Lâm Thư Dung là người miền Nam chính gốc, trước khi xuyên không là vậy, sau khi xuyên không cũng vẫn vậy. Cô không chỉ ngày nào cũng phải tắm, bất kể xuân hạ thu đông, mà còn không thể chấp nhận việc tắm chuồng trước mặt người khác. Vì vậy, lúc đó, quyết tâm kiếm tiền của cô đã lên đến đỉnh điểm. Lúc này, Thẩm Kinh Hàn dùng chìa khóa mở cửa một căn phòng trống, thấy cô gái vẫn còn đang ngẩn ngơ. Phòng này đã được dọn dẹp rồi, khí hậu ở đây khác biệt, buổi tối nhiệt độ sẽ giảm, Thẩm Kinh Hàn nói. Lúc này các hộ gia đình trên tầng 3 đều vô thức im lặng, dừng tay lại nhìn về phía người mới đến. Tuy trời đã tối, đèn hành lang cũng khá mờ, nhưng không khó để nhận ra, cô vợ mới của trung đoàn trưởng này trông thật xinh đẹp. Cái khí chất này, vừa nhìn đã biết là tiểu thư nhà giàu. Trung đoàn trưởng Thẩm, đây là ai vậy? Người yêu mới của cậu à? Một người phụ nữ trung niên nhiều chuyện lại gần hỏi. Thực ra mọi người đều biết cô gái này đến để ly hôn, tin đồn đã lan khắp nơi rồi, nhưng bà ta vẫn muốn hỏi dò một chút. Thẩm Kinh Hàn biết bà ta nhiều chuyện, anh cau mày. Lâm Thư Dung đến đây ở, sớm muộn gì chuyện cũng sẽ lan ra, chỉ là bây giờ anh chưa biết nên giới thiệu thế nào. Lâm Thư Dung đứng ở cửa, bị bao nhiêu ánh mắt đổ dồn vào người, cảm thấy có chút không tự nhiên. Mối quan hệ của cô và Thẩm Kinh Hàn cũng thật khó xử. Dì Trang, cô ấy vừa mới đến, khá mệt, cháu đưa cô ấy vào phòng nghỉ ngơi. Thẩm Kinh Hàn lảng sang chuyện khác. Dì Trang tên là Trang Yến, một phụ nữ 50 tuổi, con trai là doanh trưởng. Bà ta vốn nổi tiếng nhiều chuyện và khó ưa, hay đi nói xấu người khác. Mọi người bề ngoài thì hòa nhã với bà ta, nhưng sau lưng thì không biết ghét đến mức nào. Ấy, giới thiệu một chút đi chứ. Cô bé trông xinh xắn quá. Cháu là dì của trung đoàn trưởng Thẩm. Vậy Trang Yến kéo tay cô lại. Lâm Thư Dung cau mày, người dì này không có chút ý thức về ranh giới cá nhân nào cả, ánh mắt lại mang vẻ thích thú xem kịch vui, khiến cô cảm thấy rất khó chịu. Chào dì Trang, cháu là vợ hợp pháp của Thẩm Kinh Hàn. Lâm Thư Dung mỉm cười, nói xong liền bước vào phòng. Thẩm Kinh Hàn không ngờ cô gái này lại thẳng thắn đến vậy, trực tiếp thừa nhận thân phận của mình, khiến anh có chút sững người. Nhưng sau khi cô vào phòng, Thẩm Kinh Hàn cũng bước vào theo, sợ dì Trang làm phiền quá mức, anh dứt khoát đóng cửa lại, bật đèn điện lên, ánh sáng có chút mờ ảo, nhưng vẫn có thể nhìn rõ cấu trúc bên trong. 2 phòng một phòng khách, sàn xi măng đã được đánh bóng. Có lẽ người ở trước không giữ gìn cẩn thận nên trên tường có vài vết xước và vệt đen. Vali hành lý của cô được đặt ngay ngắn trên chiếc ghế sofa gỗ cũ kỹ. Trên bàn gỗ còn có một cái chậu rửa mặt mang đậm dấu ấn thời đại, một cái xô dùng để lấy nước, cùng với cốc và bát tráng men, trông đều là đồ mới được mang đến cho cô. Đi vào trong phòng, bên trong là một chiếc giường gỗ rộng khoảng 1,5 mét, trống trải, chỉ có một cái bàn và một cái ghế đầu. Trên giường đã được trải một lớp chăn nệm dày, tất cả đều là màu xanh quân đội đồng bộ, chỉ không biết bộ chăn nệm này có sạch không, là đồ mới hay của ai, đã giặt chưa? Thẩm Kinh Hàn nhìn thấy bộ chăn trên giường, đoán rằng chắc là Tạ Lương đã lấy từ ký túc xá của anh. Anh có chút không tự nhiên, nhưng vẫn giải thích. Chắc là chăn của tôi, Tạ Lương đã lấy từ tủ của tôi, đã giặt sạch rồi. Lâm Thư Dung nghe câu này, mặt đỏ bừng, suy nghĩ của mình dễ bị người khác nhìn thấu vậy sao? Vâng, cảm ơn anh nhiều. Lúc tôi đi, tôi sẽ giặt sạch giúp anh. Lâm Thư Dung nói. Thẩm Kinh Hàn không nói gì, im lặng một lúc rồi lảng sang chuyện khác. Nhà vệ sinh mỗi tầng đều có, bên ngoài có vòi nước công cộng, nhà tắm ở tầng 1. Bây giờ nhà ăn chắc vẫn còn cơm, tôi có thể đưa cô đi ăn, hoặc mua về cho cô. Không nói thì thôi, vừa nói Lâm Thư Dung mới thấy đói thật, mà là đói cồn cào. Nếu để anh ấy mua về, có phiền quá không, coi người ta là gì chứ. Chúng ta cùng đi ăn đi, tiện thể tôi nhận đường luôn, không thể ngày nào cũng làm phiền anh được. Anh đợi một chút, tôi thay quần áo đã. Nói xong, Lâm Thư Dung mở vali của mình ra. May mà cô có chuẩn bị mấy bộ quần áo dày mang theo. Lúc cô thay đồ xong bước ra khỏi phòng, trong mắt Thẩm Kinh Hàn lóe lên một tia kinh ngạc. Quần áo cô mặc không phải là những kiểu đang thịnh hành lúc bấy giờ, nhưng lại đặc biệt đẹp.
Gu thẩm mỹ của Lâm Thư Dung khác với thời đại này, cô thiên về thẩm mỹ thời hiện đại hơn nên việc mua sắm quần áo cũng khá vất vả. Ví dụ như bây giờ, cô mặc một chiếc áo khoác len cardigan dài màu hồng, bên trong phối với áo thun dài tay cổ tròn màu trắng, quần jean là kiểu quần ống đứng, để lộ một đoạn tất trắng và đôi giày vải màu đen. Tóc cũng đã được trải lại, tết một bím tóc lệch sang một bên, tạo cảm giác hơi rối một cách tự nhiên, mang vẻ đẹp vừa lười biếng vừa tùy ý. Thực ra trông cô mặc khá mỏng manh, nhưng không ai ngờ được chiếc áo dài tay màu trắng bên trong của cô lại có lót nỉ. Mặc như vậy để đối phó với thời tiết mười mấy độ buổi tối là vừa đủ, ban ngày thì lại không lạnh. Đi thôi, Lâm Thư Dung mỉm cười. Thẩm Kinh Hàn gật đầu, rồi mở cửa phòng, dẫn cô xuống lầu. Thay một bộ quần áo, sửa soạn lại một chút trông cô lại càng xinh đẹp hơn. Những người trong khu nhà ở gia đình nhìn thấy, đều xì xào bàn tán. Trời ạ, cô vợ này của Trung đoàn trưởng đẹp quá đi mất. Nghe nói người ta đến để ly hôn đấy. Cũng phải thôi, một tiểu thư như vậy dù có qua một đời chồng thì vẫn có cả đống người xếp hàng. Tin đồn hôm nay có đúng không vậy? Thật sự đến để ly hôn à? Còn giả được sao, người ta là sinh viên đại học, lại xinh xắn, nhìn ra mặt non nớt có thể véo ra nước kia kìa, còn đẹp hơn cả minh tinh trên ảnh lịch. Một cô gái tốt như vậy bị lừa, tự dưng bị người ta đăng ký kết hôn, chắc chắn là không vui rồi. Mọi người vừa bưng bát ăn cơm, vừa tụ tập lại buôn chuyện. Tuy là bị tráo hôn, nhưng tôi thấy hai người này cũng xứng đôi đấy chứ. Nhà Trung đoàn trưởng Thẩm đều có công việc ổn định ở thủ đô, điều kiện gia đình không tồi. Trung đoàn trưởng Thẩm ngoài tính cách hơi lạnh lùng ra thì thực ra người rất tốt. Nhìn khuôn mặt tuấn tú kia xem, trong đơn vị này có ai đẹp trai bằng anh ấy. Đừng nói nữa, đi cạnh nhau trông xứng đôi thật. Có một câu nói thế nào nhỉ? Trai tài gái sắc. Từ khu nhà ở gia đình đi ra, hai người đi thẳng đến nhà ăn của quân khu. Trên đường đi, hầu hết đều là binh lính. Lâm Thư Dung nhìn những người mặc quân phục đi đi lại lại. Điều duy nhất khiến cô khó xử là Thẩm Kinh Hàn là trung đoàn trưởng. Binh lính nào gặp cũng đều dừng lại chào theo nghi thức quân đội. Vì vậy, Lâm Thư Dung cũng bị không ít người nhìn ngó. Nhưng càng những lúc thế này, cô lại càng phải tỏ ra bình tĩnh. Dù có ngượng ngùng cũng không được thể hiện ra ngoài. Phải thật điềm tĩnh, thật phóng khoáng. Thẩm Kinh Hàn không biết chuyện của mình đã lan truyền khắp quân khu. Vốn dĩ nơi này chỉ bé bằng bàn tay, có người mới đến, lại còn là một cô gái xinh đẹp. Việc mọi người chú ý cũng là chuyện bình thường. Khi đến nhà ăn, Lâm Thư Dung thấy không ít người đang xếp hàng lấy đồ ăn. Nơi đây vật chất thiếu thốn, vừa là đồng bằng vừa là sa mạc, đất vàng bao phủ, hệ sinh thái mong manh. Cô liếc mắt nhìn qua, đồ ăn là bánh ngô hấp, thức ăn thì có khoai tây xào cải thảo, còn có canh trứng. Nhưng trong bát canh gần như không thấy trứng đâu, chắc chỉ có chút vị mặn mà thôi. Ở thời đại này, bữa nào cũng được ăn thịt vẫn là một điều xa xỉ. Ít nhất thì hôm nay cô không thấy có món mặn nào. Thẩm Kinh Hàn lấy 2 cái hộp cơm, bảo cô ngồi đợi, còn anh thì đi xếp hàng. Nhà ăn của đơn vị, người nhà quân nhân cũng có thể đến ăn. Nhưng vì đã định cư ở đây, hầu hết mọi người đều tự nấu ăn ở nhà để tiết kiệm tiền. Thỉnh thoảng mới có vài người ra nhà ăn mua đồ. Nhìn quanh đây, toàn là đàn ông, đây là khu vực biên phòng, môi trường khắc nghiệt. Khu vực của nữ quân nhân cũng có, nhưng tách biệt với nam quân nhân ở một đơn vị khác, nên ở đây rất hiếm khi gặp nữ quân nhân. Thẩm Kinh Hàn đã lấy 2 suất cơm, đặt trên một chiếc bàn trống trong nhà ăn. Lâm Thư Dung nhìn đồ ăn trước mặt, đây là những món ăn mà nhà nhà đều ăn ở thời đại này, rất bình thường, cực kỳ bình thường, bánh màn thầu ngô, cải thảo xào khoai tây. Nhưng cô là trường hợp đặc biệt mà cô đi học đại học, giành học bổng, đi làm thêm, hợp tác với bạn bè kiếm tiền, chẳng phải cũng vì miếng ăn sao? Hồi nhỏ khẩu phần ăn của cô cũng rất tốt, có trứng, cháo trắng, rau xanh, nhà nhiều đàn ông nên hay đi bắt cá, lên núi săn thú rừng, ăn thịt cũng khá thường xuyên. Sau này đi học kiếm được tiền, cô đều đầu tư hết vào cái bụng, bữa nào cũng ăn gạo ngon, mì trắng, cơm trắng, thịt kho tàu, sườn. Ở đây gian khổ, nơi này hẻo lánh, không có gì ngon cả. Tối nay cô ăn tạm nhé, cô muốn ăn gì có thể nói với tôi, lúc nào rảnh tôi sẽ ra huyện mua, hoặc đến cửa hàng Cung Tiêu xem sao. Thẩm Kinh Hàn từ thủ đô đến, điều kiện gia đình anh tốt hơn người bình thường rất nhiều, cũng đã được ăn không ít món ngon. Khi đến quân khu biên phòng, anh cũng nhận ra môi trường ở đây thực sự khắc nghiệt, nhưng anh là đàn ông, không kén chọn, chỉ cần ăn no là được. Tôi hiểu mà. Cô nhìn chiếc hộp cơm nhôm trước mặt, tôi nghĩ, có lẽ anh lấy hơi nhiều cho tôi rồi, chắc tôi không ăn hết được. 2 cái bánh ngô hấp, thức ăn là khoai tây cải thảo, rất thanh đạm, trông cũng không ngon miệng lắm, nhưng suất ăn lại khá lớn. Cô nhìn xung quanh, tuy có không ít người tò mò nhìn sang, nhưng cũng thấy nhiều binh lính ăn rất ngon lành. Cũng phải, họ huấn luyện cả ngày mệt mỏi, ăn gì cũng thấy ngon. Cô là người miền Nam, từ nhỏ thức ăn chính đều là cơm trắng. Hồi nhỏ nhà nghèo, chủ yếu là nấu cháo trắng, ăn kèm với rau xào hoặc dưa muối, trứng hấp. So ra thì khẩu vị ở đây không hợp với cô cho lắm.
Thẩm Kinh Hàn nhướng mày, không ăn hết cô ăn ít vậy sao? Lâm Thư Dung không thể nói rằng cô ăn không ít, chỉ là món nào không hợp khẩu vị thì ăn ít, món ngon thì đương nhiên ăn nhiều. Anh ăn không tôi chia cho anh một nửa, không thì tôi ăn không hết, lãng phí không tốt. Lâm Thư Dung biết lương thực rất quý giá. Thẩm Kinh Hàn thấy cô khá gầy, nhưng thân hình rất cân đối, có khí chất. Anh khẽ gật đầu, được, không ăn hết thì đưa cho tôi. Mắt Lâm Thư Dung sáng lên, cô gắp một cái bánh trong hộp của mình bỏ vào hộp của anh, còn chia cho anh hơn một nửa thức ăn. Hành động này khiến Thẩm Kinh Hàn ngây người. Mèo à ăn ít thế. Lâm Thư Dung mỉm cười, cầm cái bánh của mình lên ăn. Vừa đưa vào miệng là mùi thơm tự nhiên của ngũ cốc, một hương vị mộc mạc, nhưng bánh khá cứng, nhai cũng phải dùng sức, là lương thực thô nên giữ lại nhiều chất xơ, ăn có cảm giác hơi ráp. Khoai tây hầm cải thảo ăn cũng tạm được, gia vị đơn giản, một hai bữa thì cô còn chịu được, chứ bắt Lâm Thư Dung ngày nào cũng ăn món này, chắc chưa đến một tháng đã phải bỏ chạy rồi. Thẩm Kinh Hàn thấy cô gái trước mặt ăn uống rất từ tốn, bánh ngô cũng phải dùng tay bẻ từng miếng nhỏ cho vào miệng, gắp thức ăn cũng từng chút một, chút đồ ăn trong hộp của cô. Nếu là một người đàn ông to con như anh, 3 miếng là đã nuốt xong rồi. Vậy mà đồ ăn trong hộp của anh đã hết sạch, cô vẫn chưa ăn xong một cái bánh. Anh kinh ngạc. Lúc này, những người vẫn luôn quan sát bên đó cũng thấy Lâm Thư Dung từ từ ăn xong một cái bánh ngô. Cả một đám đàn ông chìm vào suy tư. Cuối cùng, Lâm Thư Dung cũng ăn xong, no khoảng 7 phần. Thức ăn chính là bánh ngô, cô không thích ăn cho lắm. Khó khăn lắm mới ăn xong, Thẩm Kinh Hàn cầm hộp cơm ra bồn nước bên ngoài nhà ăn để rửa, hoàn toàn không cần Lâm Thư Dung giúp. Tôi tự rửa được mà cô có chút ngại ngùng. Thẩm Kinh Hàn nhìn đôi tay trắng nõn của cô, trong lòng dấy lên một nghi ngờ, cô gái này có biết rửa bát không vậy? Tiểu Thẩm, một giọng nói trầm ấm vang lên. Thẩm Kinh Hàn nhìn về phía đó, Lữ đoàn trưởng, chị dâu. Lữ đoàn trưởng là một người đàn ông trung niên khoảng 40 tuổi, bên cạnh ông là một người phụ nữ trung niên mặc một bộ vest nhỏ màu xám, áo trong màu trắng, quần màu kaki. Tuy đã đến tuổi trung niên nhưng trông bà rất trẻ. Cách ăn mặc này thời thượng hơn không ít người nhà quân nhân khác, được coi là một kiểu ăn mặc thời trang tiêu biểu của thời đại này. Đây là Lữ đoàn trưởng thực ra đã nghe vợ nói rồi nên mới tìm đến đây. Thẩm Kinh Hàn không biết giải thích thế nào, hơn nữa ở đây lại đông người, anh im lặng một lúc rồi nói, chuyện hơi phức tạp, lát nữa tôi sẽ giải thích sau. Lúc này, vợ của Lữ đoàn trưởng đã tự nhiên bắt chuyện với Lâm Thư Dung. Ôi chao, cô bé này, xinh quá, cháu là người ở đâu vậy ra này, mặt này, khí chất này, không giống người ở đây chúng ta. Vợ Lữ đoàn trưởng kéo tay cô đi sang một bên, để lại hai người đàn ông nói chuyện. Lâm Thư Dung thấy bà khá nhiệt tình, liền cười nói, chào cô, cháu tên là Lâm Thư Dung, cháu là người miền Nam ạ. Đến từ miền Nam à, thảo nào, người ta cứ nói con gái miền Nam xinh đẹp, dáng người mảnh mai, da dẻ lại đẹp, quả không sai. Vợ Lữ đoàn trưởng cười tủm tỉm. Lâm Thư Dung mỉm cười, cô cũng rất đẹp ạ. Chà, cô 40 tuổi rồi, con cái cũng lớn bằng cháu rồi, làm sao so được với lớp trẻ các cháu. Chồng cô là Lữ đoàn trưởng, cô tên là Lý Hồng Mai, cứ gọi cô là chị dâu là được. Lý Hồng Mai cười nói, cháu mới đến lần đầu, có muốn đến nhà chị dâu ngồi chơi không? Lý Hồng Mai không đợi cô từ chối, đã nhiệt tình kéo Lâm Thư Dung đi. Lâm Thư Dung không chống đỡ nổi, đành dùng ánh mắt cầu cứu nhìn Thẩm Kinh Hàn, nhưng lại bị Lữ đoàn trưởng gọi lại. Cô bé cứ yên tâm, tôi nói với tiểu Thẩm vài câu, để chị dâu dẫn cháu đi chơi. Lữ đoàn trưởng cười nói. Lúc này, Lữ đoàn trưởng và Thẩm Kinh Hàn đang đứng ở một góc vắng người, nói chuyện vài câu. Chuyện của cậu, tôi đã hỏi mấy đứa lính vừa từ trạm gác về hôm nay rồi. Cậu định thế nào? Mấy người lính trực ở trạm gác sa mạc hôm nay vừa về, Lữ đoàn trưởng đã cho gọi người đến hỏi chuyện. Thẩm Kinh Hàn sững người, có chút ngơ ngác. Lữ đoàn trưởng nhìn anh với ánh mắt hận sắt không thành thép. Cậu đấy, từ lúc nhập ngũ đến giờ đều là do tôi dẫn dắt. 2 năm trước thấy cậu nộp báo cáo kết hôn, tôi còn nói cậu không cần phải lo lắng nữa. Ai ngờ quay đi quay lại xảy ra chuyện thế này. Hôm nay không biết ai đồn, cả quân khu đều biết rồi, có một người phụ nữ xuất hiện từ sa mạc, tìm đến cậu, nói là để ly hôn. Thẩm Kinh Hàn cau mày, đột nhiên cảm thấy hơi đau đầu. Chắc chắn là cái miệng của Tạ Lương, mà thực ra Tạ Lương không nói thì người khác cũng sẽ nói. Hôm nay ở trạm gác biên phòng, không ít người đã nghe thấy lời Lâm Thư Dung nói, chuyện truyền về đây cũng là sớm muộn. Nói gì đi chứ, sao cậu cứ im thiên thít vậy? Lữ đoàn trưởng sốt ruột. Cậu thật sự định ly hôn à? Vốn dĩ chuyện Lâm Dung Dung ngoại tình với thanh niên trí thức trước đây đã ảnh hưởng đến cậu rồi. Nếu bây giờ lại thêm chuyện ly hôn, cậu còn muốn được điều về thủ đô nữa không? Thẩm Kinh Hàn biết Lữ đoàn trưởng lo cho mình. Ngày mai tôi sẽ nộp báo cáo ly hôn. Lữ đoàn trưởng ngạc nhiên. Không phải, hai đứa không thể thử một chút sao? Mấy đứa lính ở trạm gác hôm nay đều nói với tôi rồi. Hai bên gia đình đều có ý cả. Muốn cậu và cô bé kia bồi đắp tình cảm. Thẩm Kinh Hàn vẫn rất bình tĩnh. Đáp, cô ấy là sinh viên đại học,
18 tuổi vẫn còn đi học, tự dưng lại thành phụ nữ đã có chồng. Ly hôn với tôi không phải là chuyện bình thường sao, cô ấy đã nói sẽ ở đây 1 tháng rồi đi. Lữ đoàn trưởng biết được đầu đuôi câu chuyện, cô gái kia cũng gặp phải tai bay vạ gió. Nhưng ly hôn đâu có đơn giản như vậy, báo cáo kết hôn nộp lên, chưa chắc đã được duyệt. Cái đầu gỗ nhà cậu, bây giờ cũng đã gặp người ta rồi, ý cậu thế nào, nếu cậu có ý, thì phải tranh thủ chứ. Tôi thấy cô bé rất tốt, có bằng cấp, không biết học chuyên ngành gì, để chúng ta sắp xếp cho cô ấy một công việc cũng được. Thẩm Kinh Hàn nghe vậy, có chút im lặng, tranh thủ. Thực ra trước đây anh kết hôn cũng là vì đến tuổi, lại đúng vào dịp thăng chức, gia đình giới thiệu cháu gái của đồng đội ông nội, anh cũng lười tìm. Cứ thế nghe theo sự sắp đặt của gia đình mà đồng ý. Nhưng anh chưa từng gặp mặt Lâm Dung Dung kia thì đã bị cắm sừng. Công việc của anh thường rất bận, hầu hết thời gian đều ở trong quân đội huấn luyện, hoặc là đi làm nhiệm vụ. Sau khi Lâm Dung Dung ngoại tình, anh cũng tạm thời không nghĩ đến chuyện tìm người khác. Bây giờ đột nhiên xuất hiện một cô vợ thật được ghi tên trên giấy đăng ký kết hôn, anh có chút ngơ ngác. Nhưng cô vợ thật này trông cũng ngoan ngoãn, xinh đẹp, văn tĩnh, giọng nói lại mềm mại. Chỉ là hôm nay ở biên phòng vì thái độ của anh mà tức giận, lúc xù lông lên cũng giống như một con mèo nhỏ, cũng khá đáng yêu. Cô ấy đã nói rõ với tôi rồi, muốn ly hôn, không chấp nhận hôn nhân sắp đặt. Tôi sẽ nộp báo cáo ly hôn trước, được duyệt cũng cần thời gian. Giọng Thẩm Kinh Hàn rất bình tĩnh. Anh biết rõ Lâm Thư Dung, kẻ xui xẻo này, muốn rời đi càng sớm càng tốt. Nhìn cách cô ăn uống cũng có thể thấy, đồ ăn không hợp khẩu vị. Hơn nữa trông cô như một tiểu thư mỏng manh, ở nơi có điều kiện gian khổ thế này, chắc cũng không ở được lâu. Lữ đoàn trưởng thấy anh không có ý gì, liền liếc anh một cái rồi thở dài bỏ đi, mặt đầy vẻ phiền muộn. Trong khi đó, ở chỗ Lâm Thư Dung, cô không hề biết cuộc nói chuyện giữa Lữ đoàn trưởng và ông chồng danh nghĩa của mình. Cô bị kéo đến nhà Lữ đoàn trưởng. Những người nhà quân nhân sống ở khu nhà cấp 4 xung quanh đều kéo đến xem náo nhiệt, nhà này nhà kia ghé qua. Cảm giác của Lâm Thư Dung bây giờ giống như ngày Tết bị một đám họ hàng vây quanh, ai nấy đều tò mò bắt chuyện, hỏi han như tra sổ hộ khẩu. Lý Hồng Mai lấy ra đậu phộng, hạt dưa để mời khách, cười nói, đừng ngại ngùng, mấy thím đây đều là hàng xóm, đều ở khu nhà cấp 4 này cả. Khu nhà tập thể kia nói thật, cô ở không quen, còn phải nấu ăn ở hành lang, phòng lại nhỏ, làm sao rộng rãi bằng nhà cấp 4 của chúng ta, còn có cả sân nhỏ, có thể trồng rau, tốt biết bao. Lý Hồng Mai cười nói, ấy, nghe nói cháu đi từ sa mạc đến, chắc là xuống nhầm xe rồi, chỗ đó phải đi xuyên qua sa mạc mới đến trạm gác, may mà không xảy ra chuyện gì, chứ ở cái nơi khỉ ho cò gáy đó mà gặp nguy hiểm thì biết làm thế nào. Một chị dâu khác nói. Lâm Thư Dung sững người, vậy sao hóa ra là xuống nhầm xe, đều tại cô vội vàng, không hỏi kỹ, xem ra ông lão đánh xe bò kia cũng không lừa mình. Vậy ạ, cháu còn tưởng bị lừa, hóa ra là do lỗi của cháu. Cô ngượng ngùng trả lời, nhưng mà sao mọi người lại biết cháu? Cô không phải vừa mới đến sao những người này đều biết cô đi từ sa mạc đến. Chắc là lính gác về đồn rồi, nơi bé tí tẹo này của chúng ta, có gió thổi cỏ lay gì là cả làng đều biết ngay. Một người thím khác trả lời. Lâm Thư Dung lại một lần nữa được chứng kiến sức mạnh của tin đồn, tốc độ này còn nhanh hơn cả thời đại Internet. Nghe nói cháu còn là sinh viên đại học ở thủ đô, cháu học ngành gì vậy? Lý Hồng Mai hỏi dò. Lâm Thư Dung đối mặt với bao nhiêu bậc trưởng bối, thấy họ cũng không có ác ý, chỉ là tò mò, nên cô thành thật trả lời, cháu học y ạ. Lời vừa dứt, mắt của mấy bà thím đều sáng lên. Học y tốt quá, đi đâu cũng không lo, lại còn là sinh viên đại học. Thẩm Kinh Hàn lại là trung đoàn trưởng, công việc của quân nhân như cháu cũng có thể để cấp trên sắp xếp, dù sao cũng là nhân tài thực thụ. Đúng vậy, cô bé xinh xắn, học y cũng tốt, sau này hai vợ chồng sống với nhau, chẳng phải sẽ rất tốt đẹp sao? Lâm Thư Dung càng thêm ngượng ngùng, khẽ nói một câu, thưa các cô, cháu đến đây để ly hôn ạ. Mọi người im lặng, ly hôn thật à, lẽ nào tin đồn hôm nay là thật, lặn lội từ xa đến đây để ly hôn? Mọi người thầm thắp cho Thẩm Kinh Hàn một nén nhang, trung đoàn trưởng Thẩm là người tốt, ai cũng biết, chỉ là đường hôn nhân không được thuận lợi. Người vợ trước còn chưa kịp gặp mặt đã bị một anh thanh niên trí thức làm cho lớn bụng, rồi nhảy sông tự vẫn. Người này là chính chủ trên giấy đăng ký kết hôn, người ta cũng không muốn nhận mối hôn sự này, lặn lội từ xa đến để ly hôn. Đúng là nghiệt duyên. Trung đoàn trưởng Thẩm mà ly hôn thật thì ảnh hưởng sẽ không tốt chút nào, cấp trên đều đang nhìn vào đấy. Cô bé à, cháu chắc chắn ly hôn không? Vợ Lữ đoàn trưởng, Lý Hồng Mai, hỏi. Lâm Thư Dung gật đầu. Không chắc chắn thì cô đến đây làm gì? Tuy ông chồng danh nghĩa này khá đẹp trai, cũng biết quan tâm người khác, nhưng không có nghĩa là cô bắt buộc phải ở lại. Ôi chao, cháu còn trẻ, biết đâu đây là duyên phận trời ban, cứ thử tìm hiểu xem sao, cũng không thiệt thòi gì. Cháu định ở đây bao lâu? Lý Hồng Mai cười nói. Lâm Thư Dung nghĩ đến chuyện này, lại cảm thấy có nỗi khổ không nói nên lời. Cháu vốn định ở lại 1 tháng rồi về nhà.
Nhưng bây giờ cô cảm thấy, có lẽ 1 tháng cũng không trụ nổi. Đất khách quê người, khẩu vị ăn uống lại khác, 1 tháng cơ đấy. Bảo cô tự nấu ăn đùa gì vậy? Cô biết nấu ăn từ bao giờ, cô chỉ biết tiêu tiền mua đồ ăn thôi. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, nơi này hẻo lánh, không giống như thủ đô, đâu đâu cũng có đồ ăn, từ đây ra thành phố chắc cũng còn xa lắm. Tuyệt vời, tôi đã hoàn thành việc biên tập các chương tiếp theo. Mời bạn xem qua. 1 tháng là đủ rồi. Lý Hồng Mai có chút kích động, vỗ đùi một cái rồi nắm lấy tay cô. Không phải thím khoe đâu, điều kiện của trung đoàn trưởng Thẩm thật sự rất tốt, tìm khắp 10 làng 8 xóm cũng không ra được chàng trai nào tốt như vậy. Hơn nữa, cậu ấy mới 26 tuổi đã lên chức trung đoàn trưởng rồi, tất cả đều là do một thân quân công mà có được. Cháu không biết chồng thím lo cho thằng bé đó đến mức nào đâu. Ngày xưa, lúc Tiểu Thẩm mới nhập ngũ là do chồng thím huấn luyện, thằng bé này ngoài lạnh trong nóng, lại có trách nhiệm. Tuy chuyện này là một sự nhầm lẫn, nhưng tục ngữ có câu, hữu duyên thiên lý năng tương ngộ, biết đâu đây lại là duyên phận của hai đứa. Lý Hồng Mai không ngừng tiếp thị Thẩm Kinh Hàn. Lâm Thư Dung bị làm cho có chút ngại ngùng, nhưng các bậc trưởng bối này chính là thích nói những chuyện như vậy. Cô chỉ có thể cười gượng, không biết nên trả lời thế nào. Trung đoàn trưởng Thẩm đến rồi, có người trong sân nhỏ giọng nói. Mọi người đều nhìn ra cửa, một người đàn ông mặc quân phục, đầu cắt cua, dáng người thẳng tắp đứng ở bên ngoài. Dưới ánh đèn mờ ảo, quanh người anh toát ra một khí thế áp bức bẩm sinh. Vì khoảng cách hơi xa, ngũ quan không nhìn rõ, càng khiến cả người anh được bao phủ bởi một lớp khí chất vừa bí ẩn vừa nguy hiểm. Chưa bao giờ Lâm Thư Dung lại mong chờ sự xuất hiện của ông chồng danh nghĩa này đến thế. Cô thật sự bị đám thím này làm cho sợ rồi. Chị dâu, các thím, cháu đến đón cô ấy về. Trời tối rồi, muộn quá nhà tắm dưới lầu sẽ không còn nước nóng. Giọng anh nhàn nhạt, không nghe ra chút gợn sóng nào, như thể đang nói một chuyện rất bình thường. Một đám phụ nữ trong sân nhìn nhau rồi cười trộm, xem ra cũng không giống như sắp ly hôn, còn định đưa người ta đi tắm nữa cơ mà. Lâm Thư Dung đứng dậy, cười với mấy người thím trong sân. Muộn quá rồi, cháu xin phép về trước, các thím cũng nghỉ ngơi sớm ạ. Dáng vẻ này của cô, trong mắt mọi người, trông vô cùng ngoan ngoãn, lễ phép, ai nấy đều rất hài lòng. Được rồi, trời tối rồi, thím không làm phiền hai đứa nữa. Ngày mai đến nhà thím ăn cơm nhé, thím nấu ăn ngon lắm. Vợ lữ đoàn trưởng, Lý Hồng Mai, cười nói. Lâm Thư Dung nói, sao có thể làm phiền chị dâu được ạ? Không phiền, phiền gì đâu chứ. Chị dâu thật lòng quý cháu mà. Hai đứa con nhà chị đều đi làm xa, ít khi về, nhà cửa vắng vẻ. Chị thích nói chuyện với người trẻ tuổi lắm. Ngày mai nhất định phải qua ăn cơm đấy nhé. Lý Hồng Mai thật tâm muốn tác hợp cho đôi trẻ này, nên chắc chắn sẽ tìm cơ hội để vun vào. Ngày xưa, chồng bà khen ngợi Thẩm Kinh Hàn hết lời, nói rằng sau này cậu ấy nhất định sẽ có tiền đồ lớn. Trước đây, khi xảy ra chuyện ngoại tình, chồng bà còn thở dài suốt đêm, cả người tiều tụy hẳn đi. Bây giờ, khó khăn lắm mọi chuyện mới có chuyển biến tốt đẹp, nói gì thì nói cũng phải tác thành cho đôi trẻ này. Lâm Thư Dung thấy Lý Hồng Mai đã quyết tâm muốn cô qua nhà làm khách, đành phải thuận theo. Nếu thím đã nói vậy, ngày mai cháu sẽ mặt dày qua ạ. Mong thím đừng chê cháu là được. Lý Hồng Mai càng ngày càng quý cô bé này, lễ phép, khiêm tốn, tính tình lại tốt, ngoan ngoãn vô cùng. Chào tạm biệt mấy người nhà quân nhân, cuối cùng Lâm Thư Dung cũng đi theo Thẩm Kinh Hàn về phía tòa nhà tập thể. Đây là khu nhà cấp 4 của khu nhà ở gia đình, cách tòa nhà tập thể khoảng hơn 500 mét. Trên đường đi gần như không có đèn đường, con đường có chút gập ghềnh. Thẩm Kinh Hàn đã quen với môi trường này nên đi khá nhanh. Lâm Thư Dung không quen, đi hơi chậm, nhưng để theo kịp bước chân của người đàn ông phía trước, cô phải chạy vài bước, không quay loạng choạng một cái, suýt nữa thì ngã sấp mặt. May mà cô nhanh tay lẹ mắt, túm lấy cánh tay của anh, kêu lên một tiếng kinh hãi rồi mới đứng vững lại được, sau đó thở phào nhẹ nhõm. Thẩm Kinh Hàn cứng người đứng yên tại chỗ, giọng có chút cứng nhắc, cô không sao chứ? Lâm Thư Dung ngẩng đầu nhìn anh, cao thật cách lớp quân phục vẫn có thể cảm nhận được cánh tay rắn chắc của người đàn ông. Xem ra một cú đấm của anh có thể hạ gục cô ngay lập tức. Cũng không đi chậm một chút, tôi chẳng nhìn thấy đường gì cả. Cô oán giận lẩm bẩm. Thẩm Kinh Hàn thính tai, nghe rất rõ. Xin lỗi, tôi sẽ đi chậm lại. Lâm Thư Dung chớp mắt, người đàn ông này hình như cũng không khó gần như cô tưởng. Cô buông tay anh ra, tiếp tục đi theo bước chân của anh về nhà. Đến dưới lầu của tòa nhà tập thể, cô vẫn có thể nghe thấy tiếng ồn ào từ bên trong vọng ra. Có tiếng người lớn mắng trẻ con, có tiếng người nói chuyện, có tiếng trẻ con khóc, tiếng động từ các gia đình vang lên. Thẩm Kinh Hàn đưa cô lên lầu. Một vài người nhà quân nhân đang đứng ở hành lang nói chuyện đều nhìn về phía này. Anh nhàn nhạt nói, tôi về trước đây. Nếu cô thiếu gì thì ngày mai nói với tôi. Nước nóng dưới lầu 9 giờ là hết, muốn đi thì đi sớm một chút. Lâm Thư Dung gật đầu, vâng, tôi biết rồi, cảm ơn. Thẩm Kinh Hàn cúi đầu nhìn cô. Không biết cô dùng gì để gội đầu mà tóc có mùi hoa thoang thoảng, lại rất mượt mà.
Có vẻ như cuộc sống thường ngày của cô rất tốt. Anh gật đầu, không nói gì, rồi quay người rời đi. Lâm Thư Dung từ từ đóng cửa lại. Ban ngày hôm nay đi bộ trong sa mạc rất lâu, người đầy mồ hôi, tối đến trời lại đột ngột lạnh xuống. Cô lấy ra đồ lót, đồ ngủ mang theo trong vali, cùng với một chai dầu gội và sữa tắm tự chế nhỏ, bưng chậu đi xuống lầu. Cô học y, lúc rảnh rỗi thường nghiên cứu về lĩnh vực làm đẹp, dùng dược liệu trung y và chiết xuất tinh chất từ hoa để làm dầu gội, sữa tắm, các sản phẩm dưỡng da như nước hoa hồng, sữa dưỡng, kem dưỡng, mặt nạ. Cô cũng không ngại phiền phức, làm những thứ này còn có thể bán kiếm tiền, được không ít người yêu thích. Trên đường đi xuống, thỉnh thoảng cũng có người đi qua, nhưng người đi nhà tắm công cộng đã ít hơn. Dù sao thì ai cần tắm cũng đã tắm xong rồi. Cô thở phào nhẹ nhõm, nhà tắm không có người càng tốt. Đã lâu rồi cô không phải tắm chuồng trước mặt người khác. Ở thủ đô, sau khi dùng đầu óc kiếm được một ít tiền, cô dứt khoát không ở ký túc xá nữa mà ra ngoài thuê một căn nhà riêng, có nhà vệ sinh riêng, sạch sẽ, gọn gàng, lại có không gian riêng tư, sống không thể thoải mái hơn. Tiền thuê nhà một tháng 15 đồng, đối với một số người, đây là một sự xa xỉ. Ở thời đại này, lương một tháng của nhiều người cũng chỉ 30 đồng, nhiều hơn thì 4-50, không ai nỡ thuê một căn nhà 15 đồng một tháng. May mà cô có duyên, cộng thêm khuôn mặt này làm quảng cáo, người ta hỏi cô làm sao để dưỡng da, cô đều giới thiệu sản phẩm dưỡng da tự làm của mình. Phải nói là tiền của phụ nữ rất dễ kiếm, một bộ sản phẩm dưỡng da giá 30 đồng, trong mắt nhiều người là hàng xa xỉ, nhưng vẫn có không ít người mua của cô, còn có rất nhiều khách hàng quen. Dù sao thì đây cũng là sản phẩm dưỡng da cô làm từ thảo dược trung y, có công dụng rất tốt. Lâm Thư Dung từ từ đi xuống nhà tắm dưới lầu, vẫn có thể thấy vài người từ trong đi ra. Mấy chị gái không quen biết, nhưng cũng nhiệt tình chào cô bé, phải nhanh lên nhé, lát nữa hết nước nóng là đừng để bị cảm lạnh đấy. Lâm Thư Dung sững người một lúc rồi mới mỉm cười cảm ơn ạ, cháu biết rồi. Mấy người đó tiếp tục đi về phía trước, nhưng lại xì xào bàn tán. Cô vợ mới của trung đoàn trưởng không chỉ xinh đẹp mà nói chuyện cũng dịu dàng ghê. Chứ sao nữa, trông đáng yêu thật. Bà nói xem tôi có nên vào tắm lại lần nữa không? Tôi muốn xem dáng người của cô bé này có đẹp không? Thôi đi bà vào đó để xem mà đừng dọa cô bé sợ đấy. Ba người vừa đi vừa nói, tiếng cười còn vọng lại, khiến Lâm Thư Dung có chút xấu hổ muốn độn thổ. Cô rảo bước nhanh hơn, thầm nghĩ phải tìm cách tự đun nước nóng để tắm trong phòng thôi. Chỉ là việc bưng nước và đun nước hơi phiền phức, hình như cũng không có chậu tắm, cũng không có nồi để đun nước, ngày mai phải nói với ông chồng danh nghĩa một tiếng. Lúc Lâm Thư Dung vào nhà tắm, có lẽ vì đi hơi muộn nên không có ai ở bên trong. Cô mừng thầm, tắm gội với tốc độ nhanh nhất rồi vội vàng trở về. Tóc được lau khô bằng chiếc khăn mang theo, cô nằm trên giường một lúc, không biết đã ngủ thiếp đi từ lúc nào. Chỉ biết sáng hôm sau tỉnh dậy bên ngoài ồn ào náo nhiệt, có tiếng người nấu ăn, tiếng xong nồi va vào nhau loảng xoảng, có tiếng mắng trẻ con và tiếng trẻ con khóc. Nơi này vốn không cách âm, sáng sớm Lâm Thư Dung đã bị đánh thức như vậy. Cô ngồi dậy trên giường, đầu óc vẫn còn mơ màng. Chiếc đồng hồ đeo tay đặt ở đầu giường, cô lấy ra xem, 7 giờ rưỡi sáng, thật sớm. Cô lại kéo chăn trùm kín đầu, mặc kệ tiếng ồn ào bên ngoài, tiếp tục ngủ nướng. Cứ thế, đến 12 giờ trưa, cô mới từ từ tỉnh dậy. Lúc này, có tiếng gõ cửa, cô dụi dụi mắt, rồi mới đi dép lê ra khỏi phòng. Vừa mở cửa, cô đã thấy một người đàn ông mặc quân phục, lưng thẳng tắp, tay cầm 2 hộp cơm đã được đóng gói, mặt lạnh như tiền đứng ở bên ngoài. Thẩm Kinh Hàn vốn có khuôn mặt lạnh lùng bẩm sinh, tạo cho người khác cảm giác rất uy nghiêm và áp bức, nên người không biết chuyện thật sự có chút sợ khi tiếp xúc với anh. Còn Thẩm Kinh Hàn, khi cửa dở, đập vào mắt anh là một người phụ nữ mặc bộ đồ ngủ dài tay màu be, khuôn mặt xinh đẹp còn vương nét ngái ngủ lười biếng, mái tóc mềm mượt dù chưa chải cũng không hề rối. Nhìn xuống dưới, cô đi một đôi dép lê màu hồng, bàn chân cô rất trắng. Không hiểu sao, yết hầu của người đàn ông khẽ động, rồi anh vội chuyển tầm mắt đi nơi khác. Sáng chưa ăn à, giọng Thẩm Kinh Hàn nhàn nhạt. Lâm Thư Dung nghiêng người ra hiệu cho anh vào nhà. Cô ngáp một cái rồi nói, vừa mới dậy, tôi ra ngoài đánh răng đã. Nói xong, cô cầm bàn chải, cốc ra khỏi cửa, đi về phía bồn nước bên ngoài nhà vệ sinh cuối hành lang. Trong phòng không có nhà vệ sinh đúng là phiền phức. Ví dụ như bây giờ, nhà nhà đều đang chuẩn bị bữa trưa, nấu nướng ở bên ngoài. Đột nhiên xuất hiện một Lâm Thư Dung mặc đồ ngủ, cầm bàn chải đi qua hành lang, tự nhiên thu hút ánh mắt của mọi người. Cho đến khi bóng dáng cô gái đã dừng lại bên bồn nước, từ từ rửa mặt, những người phụ nữ đang nấu ăn ở hành lang mới xì xào bàn tán. Đúng là tiểu thư mà, nhìn bộ đồ ngủ kia cũng không rẻ, vải trông mượt mà ghê. Tôi thấy đôi dép của cô ấy cũng đẹp nữa, không giống của chúng ta, sạch sẽ tinh tươm. Mái tóc đó nuôi thế nào mà đẹp vậy, vừa đen vừa mượt, tôi chưa từng thấy mái tóc nào đẹp như vậy. Thực ra ly hôn cũng tốt, cô gái này vừa nhìn đã biết không biết làm việc nhà.
Nếu sống với trung đoàn trưởng Thẩm, trưa mới dậy, nhà ai có con dâu lười biếng như vậy còn phải để trung đoàn trưởng Thẩm mang cơm đến cho. Một người phụ nữ nói giọng chua ngoa. Chứ sao nữa, trông như hồ ly tinh, trưa mới dậy, còn phải có người mang cơm đến tận miệng. Đúng là tác phong của tiểu thư nhà tư bản, làm sao xứng với trung đoàn trưởng Thẩm có người hùa theo. Hầu hết mọi người trong khu nhà ở gia đình đều rất hòa đồng, chỉ có một vài người nói chuyện hơi chua ngoa, cay nghiệt, thấy người khác sống tốt là không chịu được, lúc nào cũng tìm cách bắt bẻ. Lời vừa dứt, cả hành lang im lặng một lúc, rồi mới có người lên tiếng, tiểu thư nhà tư bản gì chứ, người ta là người nông thôn chính gốc, lý lịch trong sạch đấy. Sao bà biết trời ạ, thật sự là người nông thôn à, trông không giống chút nào, lẽ nào con gái nông thôn miền Nam đều xinh đẹp như vậy. Mấy người hôm qua đến nhà Lý Hồng Mai xem náo nhiệt nói, tuy nhà cô ấy nghèo, nhưng ba đời toàn con trai, cả nhà ầm ĩ toàn con trai, mới có được một cô con gái cưng như vậy, sao mà không cưng chiều cho được. Đúng là kẻ ăn không hết, người lần không ra, có người đẻ mãi không ra con trai, nhà này thì toàn con trai, chẳng phải là nâng niu cô con gái này như trứng mỏng sao, số thật tốt. Lúc này, có người không vừa mắt, nhỏ giọng nói, con gái nuôi lớn rồi cũng là người nhà khác, có gì mà phải cưng chiều. Lâm Thư Dung bên kia rửa mặt xong, mới từ từ trở về. Tuy biết những người này sẽ bàn tán về mình, nhưng cô cũng không quan tâm. Dù sao 1 tháng sau là cô đi rồi, trời Nam đất Bắc, sau này chắc cũng khó gặp lại. Trên đường về, ở hành lang tầng 3 có người chào cô cũng mỉm cười đáp lại chào hỏi người ta. Lâm Thư Dung trở về phòng của mình, mở cửa bước vào, đã thấy người đàn ông ngồi đợi sẵn ở bàn trong phòng khách nhỏ, hộp cơm trên bàn vẫn chưa mở. Có lẽ do thường xuyên rèn luyện, Thẩm Kinh Hàn dù ngồi lưng cũng rất thẳng, không phải là cố ý mà là một tư thế tự nhiên. Quả nhiên người đẹp, chỉ ngồi không thôi cũng là một phong cảnh đẹp. Anh có thể ăn trước, không cần đợi tôi đâu. Lâm Thư Dung ngại ngùng nói. Thẩm Kinh Hàn nhìn cô ngồi đối diện, thầm nghĩ sao lại có người da trắng và mịn màng đến vậy. Khí hậu ở đây khắc nghiệt, không khí khô hanh, da của hầu hết mọi người đều không được tốt như vậy, mà khuôn mặt của cô gái trước mặt lại giống như quả trứng gà bóc vỏ. Tôi ăn rồi, 2 suất này đều là của cô. Giọng Thẩm Kinh Hàn nhàn nhạt. Lâm Thư Dung trợn tròn mắt, không phải chứ, đây là 2 hộp cơm đấy, cô làm sao ăn hết được. Thẩm Kinh Hàn im lặng mở 2 hộp cơm ra, một hộp đựng 2 cái bánh màn thầu hấp bằng bột ngô trộn một ít bột mì và một bát mì. Đây là mì ngô xào, đây là bánh màn thầu. Tôi không biết cô thích ăn gì, nên đã mua mỗi thứ một ít. Lâm Thư Dung nói thật, người đàn ông này cho đến nay, ngoài lần gặp đầu tiên có chút không vui ra, những hành động khác dường như đều rất lịch thiệp và chu đáo. Cô nghĩ đến Lâm Dung Dung, kẻ lụy tình kia, cứ nhất quyết phải yêu anh chàng thanh niên trí thức đó, nếu hai người thật lòng với nhau thì cũng thôi đi. Đằng này, anh chàng thanh niên trí thức kia chỉ vì không muốn chịu khổ mà cố tình tán tỉnh con gái trưởng thôn, dỗ ngon dỗ ngọt để cô bé thường xuyên lén lút mang đồ ăn từ nhà đến cho. Thế đã đành, sau khi người ta kết hôn rồi vẫn còn qua lại, làm lớn bụng con gái nhà người ta rồi không dám chịu trách nhiệm, ép đến nỗi Lâm Dung Dung phải ôm bụng bầu nhảy sông tự vẫn. Vương Bảo Xuyến có sống lại cũng phải gọi một tiếng chị. Lâm Thư Dung không hiểu nổi, sao con gái thời này lại dễ bị lừa như vậy. Nếu Lâm Dung Dung không xảy ra chuyện, cam tâm tình nguyện sống với Thẩm Kinh Hàn, có lẽ sau này cũng không đến nỗi nào. Tôi không ăn hết được đâu, hay là anh ăn giúp một ít đi, không thì tôi ăn không hết đổ đi cũng lãng phí. Lâm Thư Dung nói. Cô liền lấy bánh màn thầu trong bát ra, đổ một nửa mì ngô xào sang, rồi đưa 2 cái bánh màn thầu qua. Thẩm Kinh Hàn, nửa bát mì xào có no được không? Nếu không phải ánh mắt của cô gái trước mặt quá chân thành, có lẽ anh đã nghĩ cô cố ý. Cuối cùng, Thẩm Kinh Hàn lạnh lùng cũng phải thốt ra một câu, cô ăn ít quá, có muốn ăn thêm chút không? Lâm Thư Dung im lặng, đúng là hơi ít, chủ yếu là cô không thích ăn đồ làm từ bột mì. Có ai hiểu không? Không ai hiểu cả. Nếu là cơm trắng và rau xào, cô có thể ăn 2 bát, thật đấy. He he, vậy thì, tôi ăn thêm nửa cái bánh màn thầu nữa. Nói xong, cô lại bẻ nửa cái bánh màn thầu ra, phần còn lại đều đưa qua. Thẩm Kinh Hàn thấy cô ăn ít như vậy, nếu người khác trong quân khu nhìn thấy, chẳng phải sẽ nói anh ngược đãi người ta sao. Nhưng anh cũng không nói gì thêm, im lặng ăn hết phần mì xào và bánh màn thầu mà cô gái đã chuyển qua. Thẩm Kinh Hàn ăn rất nhanh, chưa đến 5 phút đã xong. Anh ngồi đó, thấy cô gái đối diện vẫn chưa ăn xong, từng miếng nhỏ, trông rất văn tĩnh. Đến ăn cơm cũng đẹp. Lâm Thư Dung vốn ăn không chậm, chủ yếu là đối với những món ăn không hợp khẩu vị, tốc độ của cô sẽ chậm lại rất nhiều. Ăn no xong, cô định dọn dẹp bát đũa, chuẩn bị rửa bát thì bị người đàn ông giành trước. Để tôi rửa là được rồi. Cô còn thiếu gì không tôi đi mua cho. Thẩm Kinh Hàn thu dọn bát đũa sang một bên, không định để cô gái dọn dẹp. Đôi tay quá mềm mại, vừa nhìn đã biết không phải là người làm việc nhà. Người ta lặn lội từ xa đến đây, nên chăm sóc thêm một chút. Lâm Thư Dung có chút ngại ngùng, nhưng cũng không cố giành rửa bát.
Cô không phải là người thích tranh việc, có người giúp, cô vui vẻ hưởng thụ, dù sao thì mặt cô cũng khá dày trong chuyện này. Thiếu một vài thứ Lâm Thư Dung suy nghĩ một lúc, tôi không quen tắm ở nhà tắm công cộng, đông người, tôi muốn tự đun nước tắm trong phòng, cần một cái chậu tắm và một cái nồi để đun nước. Nói xong, cô lại sững người, à đúng rồi, tôi không có bếp. Lâm Thư Dung không ngờ lại phiền phức đến vậy, lẽ nào còn phải đốt bếp lò sao, lúc cô thuê nhà riêng ở thủ đô đã dùng bình ga rồi. Ở đây, cô phát hiện mọi người đều dùng bếp than tổ ong. Cô lười làm, chủ yếu là không biết làm, đương nhiên cũng không muốn học. Tôi có thể mang một cái bếp lò đến cho cô. Thẩm Kinh Hàn có chút ngạc nhiên, lại có người không quen đi nhà tắm công cộng. Lâm Thư Dung nghe câu này, nở một nụ cười gượng gạo. Cô thật sự rất cảm ơn sự chăm sóc của anh chàng này. Nhưng cô vẫn nhớ căn nhà thuê ở thủ đô. Cái gì cũng có, đến quần áo cô cũng không cần giặt. Ở đó, cô kiếm được một ít tiền, ngoài việc ăn uống và tiết kiệm một khoản cố định, phần còn lại đều dùng để hưởng thụ. Ví dụ như chị gái ly hôn mang theo con ở nhà bên cạnh, chỉ cần mỗi ngày đưa cho chị ấy 5 hào, chị ấy sẽ giúp cô giặt sạch quần áo, giày dép, tiện thể quét nhà, dọn phòng. Một ngày 5 hào, một tháng đưa cho người ta 15 đồng, đổi lại được một người giúp việc toàn năng. Thỉnh thoảng chị ấy làm món gì ngon cũng mang sang cho cô ăn. Thật là hưởng thụ, cô nhớ quá rồi, trời ạ, hay là chuồn sớm đi. Dù có về nhà nằm, bố mẹ cũng khen cô biết ngủ. Khó khăn lắm mới tốt nghiệp ngành y, cô chỉ muốn nghỉ ngơi cho thật tốt, thật sự không thể mệt thêm chút nào nữa. Cày cuốc học hành cũng rất mệt mỏi đấy chứ. Cái đó, Lâm Thư Dung nở một nụ cười. Báo cáo ly hôn của anh, đã nộp lên chưa? Thẩm Kinh Hàn cứng người, tim bất giác ngừng một nhịp, rồi lại trở lại bình thường. Sáng nay tôi đã nộp rồi, chắc một thời gian nữa sẽ có kết quả. Lâm Thư Dung thở phào nhẹ nhõm. Được rồi, chỉ cần báo cáo ly hôn được duyệt, mọi chuyện đều không thành vấn đề. Điều kiện ở đây vốn không tốt bằng thủ đô, cũng không thoải mái như ở nhà. Nhưng cô có thể chịu đựng được, không vấn đề gì, khả năng thích ứng của cô rất mạnh. Lúc này, cô không ngừng tự cổ vũ mình trong lòng. Cái đó tôi có một ý kiến, tôi muốn nói, cô yếu ớt lên tiếng. Thẩm Kinh Hàn nhìn thẳng vào cô nói đi. Lâm Thư Dung vì có việc nhờ người, trên mặt mang theo vài phần nịnh nọt. Báo cáo ly hôn được duyệt, chắc khoảng 10 ngày nữa là có kết quả đúng không? Đợi có kết quả, tôi sẽ đi. Nói xong, cô lại vội vàng giải thích, là thế này, tuy lúc đầu tôi nghĩ sẽ ở đây một tháng để cho gia đình tôi một lời giải thích, để họ nghĩ rằng tôi đã nghiêm túc đến đây bồi đắp tình cảm. Nhưng bây giờ tôi nghĩ tôi đi sớm một chút cũng không sao. Lâm Thư Dung hai tay chống cằm, nở một nụ cười ngọt ngào. Sau này nếu gia đình anh có hỏi, anh cứ nói tôi đã ở đủ một tháng, cứ nói đã tìm hiểu một tháng rồi, chúng ta thực sự không hợp nhau. Anh giúp tôi che giấu một chút nhé, vì tôi sợ gia đình tôi sẽ liên lạc với gia đình anh, sau này biết chuyện sẽ mắng tôi mất. Thẩm Kinh Hàn nghe bao nhiêu lời rông dài, tóm lại một câu, cô gái này không muốn ở đủ một tháng mà muốn đi sớm, bảo anh đừng nói ra. Tôi không nói dối, anh bất giác có chút khó chịu. Không nói ra được, chỉ cảm thấy vì câu nói này mà tâm trạng của anh không được tốt cho lắm. Nụ cười trên mặt Lâm Thư Dung cứng lại, nhưng nghĩ lại cũng thôi. Anh ta là trung đoàn trưởng, là quân nhân, nhìn anh ta lạnh lùng như vậy, cộng thêm mấy bà thím cũng nói anh ta là người chính trực, chắc người đàn ông này không thèm nói dối. Cô cũng không thể ép người ta được. Tục ngữ có câu, thêm một người bạn là thêm một con đường. Không cần thiết vì chuyện nhỏ này mà gây mâu thuẫn, không đáng. Thôi được rồi, giọng cô có chút buồn bã. Thẩm Kinh Hàn thấy cô trông rất thất vọng, lại cảm thấy mình có chút khó hiểu. Vốn dĩ cũng là ly hôn, người ta muốn đi thì cứ đi thôi. Sau khi báo cáo ly hôn được duyệt, cô có thể đi. Nếu gia đình tôi có hỏi, tôi sẽ không nói dối. Không hợp là không hợp, không cần phải bồi đắp tình cảm một tháng. Giọng Thẩm Kinh Hàn nhàn nhạt. Lúc này, trong lòng anh bất giác nghĩ, không hợp ở đâu, chỉ có cô gái này đơn phương cảm thấy không hợp, anh không thấy có chỗ nào không hợp cả. Cho đến nay, Lâm Thư Dung trông mọi thứ đều bình thường, ngoài việc ăn ít một chút, hoặc hành vi có vẻ quá cầu kỳ và đỏng đảnh một chút, không có gì là không hợp cả. Nếu là một cô gái không biết làm việc nhà thì anh có thể làm, điều đó không khó. Lâm Thư Dung không biết suy nghĩ trong lòng đối phương, nhưng sau khi nghe câu này, mắt cô rõ ràng sáng lên. Cô bừng tỉnh ngộ, đúng vậy, lúc đó tôi đi rồi, nếu gia đình anh có hỏi, cứ nói không hợp thì không cần phải bồi đắp tình cảm, bố mẹ cũng không thể ép chúng ta được. Nói xong, cả người cô vui vẻ hẳn lên. Sắp rồi, từ biên phòng về quê, nằm thêm một tháng nữa là lên thủ đô. Sản phẩm dưỡng da cô làm rất tốt, sau này nghiên cứu thêm vài loại mặt nạ mới, có thể kiếm được một khoản lớn. Sau đó sẽ xem xét có nên làm việc ở bệnh viện thủ đô không, dù sao cũng hơi xa nhà. Nhưng nếu cô tích góp được một ít ngày nghỉ, 2 tháng về nhà một lần cũng không phải là không được. Trong một thời gian ngắn, Lâm Thư Dung đã lên kế hoạch cho tương lai của mình. Cái gì cũng đã nghĩ đến, chỉ là chưa từng nghĩ đến chuyện kết hôn.
Cô là người có ký ức hai kiếp trước, tỷ lệ ly hôn còn cao hơn tỷ lệ kết hôn, một đống người theo chủ nghĩa độc thân. Lúc đó cô cũng còn trẻ, vừa tốt nghiệp đại học, 20 mấy tuổi, chưa từng nghĩ đến phương diện này. Sau khi xuyên không, lao đầu vào học hành lại càng không nghĩ đến. Ở trường, cô cũng không thiếu người theo đuổi, nhưng đàn ông chỉ làm ảnh hưởng đến tốc độ học hành giành học bổng, sống cuộc sống tốt đẹp của cô mà thôi. Thời gian là vàng bạc, cô lấy việc kiếm tiền làm trọng, chưa từng nghĩ đến chuyện yêu đương sớm như vậy. Buổi tối, Lý Hồng Mai trực tiếp đến mời cô đi ăn cơm. Việc này khiến Lâm Thư Dung rất ngại ngùng. May mà trong vali cô có mang theo một ít sô-cô-la và đồ ăn vặt ngon. Ở thời đại này, sô-cô-la là một món ăn vặt cao cấp, giá đắt, nguồn hàng lại ít, đặc biệt là loại sô-cô-la nhập khẩu của cô. Món này là do người bạn con nhà giàu ở thủ đô cho, vì cô thường xuyên mày mò tự làm các sản phẩm làm đẹp, thiết kế riêng sản phẩm dưỡng da cho cô bạn đó, nên hai người đã trở thành bạn tốt. Cô bạn đó có không ít hàng hóa quý hiếm từ nước ngoài. Ai bảo nhà người ta có tiền chứ? Nhờ phúc của bạn, Lâm Thư Dung cũng được tiếp xúc với không ít món ăn hiếm có của thời đại này. Đôi khi bạn cho nhiều quá, cô còn có thể gửi về cho gia đình nếm thử. Lần này cô mang theo không nhiều sô-cô-la nhập khẩu nhưng cũng được nửa túi nhỏ, mà mỗi thanh sô-cô-la lại rất lớn, coi như là mang qua cho mọi người nếm thử, có hộp đóng gói đàng hoàng. Thẩm Kinh Hàn từ trưa sau khi rời khỏi chỗ cô thì không thấy đâu nữa. Bữa tối cũng là do Lý Hồng Mai đến gọi. Đây là gì vậy? Lý Hồng Mai nhìn thấy hộp đồ nhỏ mà cô gái mang đến, liền hỏi. Lâm Thư Dung cười nói, chị dâu, đây là sô-cô-la nhập khẩu bạn em tặng. Em vội vàng đến đây cũng không có gì đáng giá. Chị nếm thử xem, em thấy vị cũng không tệ. Lý Hồng Mai mở hộp ra, không giống với loại sô-cô-la bà thường thấy. Rõ ràng, bao bì này vừa nhìn đã biết rất đắt tiền. Hơn nữa, ở khu vực biên phòng có điều kiện khắc nghiệt, vật chất thiếu thốn này, làm sao có thể thấy được món đồ hiếm có như sô-cô-la nhập khẩu. Quý quá, đến ăn bữa cơm thôi, mang đồ ăn vặt đến làm gì? Lý Hồng Mai từ chối. Lâm Thư Dung cũng biết điều, làm gì có chuyện đi tay không đến nhà người ta ăn cơm. Cô không có mặt mũi nào đến ăn trực, nên kiên quyết đưa. Chị dâu, chỉ là một món ăn vặt nhỏ thôi. Nếu chị không nhận, em về đây. Lý Hồng Mai hết cách, đành phải nhận lấy, còn dặn dò. Được, chị dâu không khách sáo với em nữa. Vậy tối nay em ăn nhiều một chút nhé. Vừa hay cũng có mấy thím khác cùng đến. Chồng chị cũng gọi mấy người nữa, mọi người cùng ăn một bữa cơm, làm quen với nhau. Lý Hồng Mai đã bàn bạc với chồng, hai người có cùng suy nghĩ, đó là phải tác hợp cho đôi trẻ này. Vì vậy, những người đến ăn cơm đều là những người có quan hệ tốt, có doanh trưởng, phó chính ủy, phó doanh trưởng, phó trung đoàn trưởng, những người mà mọi người thường hay qua lại. Đàn ông thì ăn cơm, uống rượu, nói chuyện phiếm. Chủ yếu là những người phụ nữ được đưa đến có trách nhiệm nói chuyện với Lâm Thư Dung, vô tình tác hợp, nói thêm nhiều lời tốt đẹp về trung đoàn trưởng Thẩm. Có 4 người thím đến, còn mang theo cả trẻ con. Có một đứa bé mới vài tháng tuổi, được nuôi trắng trẻo, mập mạp, ai nhìn thấy cũng không nhịn được mà trêu chọc. Bữa cơm hôm nay là do mấy chị dâu và các chị phụ trách làm các món nhậu. Xem ra hôm nay đã chi mạnh tay, toàn là những món ăn thịnh soạn, nhưng thức ăn chính vẫn là các món làm từ bột mì. Giết 2 con gà làm một đĩa lớn gà hầm khoai tây miến, còn có cá hầm, một ít bánh kếp ngũ cốc, rất nhiều bánh màn thầu ngô lớn, mộc nhĩ xào thịt, canh trứng và một ít dưa muối xào thịt ba chỉ muối, tất cả đều là những đĩa lớn đầy ắp. Những món ăn này là do mỗi người đến ăn mang theo một ít. Thời đại này là vậy, nếu có người mời khách ăn cơm, khách cũng sẽ mang theo một ít đồ ăn ngon từ nhà đến để góp vui. Tuy Lâm Thư Dung tính tình khá tốt nhưng không có nghĩa là cô thích ăn cơm với nhiều người không quen. Nói thật, cô khá không tự nhiên, không chỉ là sự ngượng ngùng của cá nhân, mà còn là sự khó xử về thân phận. Cô không ngốc, có thể nhìn ra những người này muốn tác hợp cho cô và Thẩm Kinh Hàn. Nhưng tờ giấy đăng ký kết hôn này vốn dĩ cô đã bị oan, một người đang yên đang lành, bị ép kết hôn. May mà đối phương là người dễ nói chuyện, nếu gặp phải một kẻ không biết điều, thấy sắc nổi lòng tham, không chịu ly hôn còn làm khó cô, thì đúng là thiệt thòi lớn. Vì vậy, cô nghĩ có thể nể mặt Thẩm Kinh Hàn. Anh dễ nói chuyện, cô cũng dễ nói chuyện, đôi bên cùng có lợi, cho nên đối mặt với sự xã giao này, cô cũng vui vẻ đến. Lúc này, trong sân nhà Lữ đoàn trưởng, các bà các chị đang bận rộn dọn bàn. Đàn ông một bàn, phụ nữ một bàn. Chủ yếu là đàn ông phải uống rượu, thường không ngồi cùng bàn với phụ nữ, cũng không có chuyện gì để nói. Lâm Thư Dung thấy ai cũng bận rộn, nghĩ mình cũng không thể ngồi không, liền qua giúp một tay, nhưng bị ngăn lại. Cháu cứ ngồi đi, giúp trông em bé là được rồi, chúng ta sắp xong rồi. Một chị dâu đặt đứa bé mập mạp vào tay cô. Em bé mới vài tháng tuổi, mở to đôi mắt tròn xoe nhìn cô. Lâm Thư Dung không thích trẻ con nghịch ngợm, nhưng loại trẻ sơ sinh chưa biết nói, chưa mọc răng này thì rất đáng yêu. Cô cũng không khách sáo,
ngồi trong sân bế, em bé chơi, véo véo má, sờ sờ chân, trên mặt nở nụ cười. Còn Thẩm Kinh Hàn bị mọi người kéo đến ăn cơm, vừa bước vào sân đã nhìn thấy cảnh tượng này. Người phụ nữ mặc một chiếc áo khoác len cardigan màu hồng, bên trong là một chiếc váy len dài màu be. Cô đi một đôi giày vải màu trắng đã được giặt rất sạch để lộ một đoạn cổ chân trắng nõn, tóc cũng được làm rất đẹp, đuôi tóc sờ ga xuống có chút xoăn nhẹ. Cô bế em bé, nhẹ nhàng chọc chọc vào chân và má của em. Khuôn mặt xinh đẹp, tinh tế của cô nở một nụ cười dịu dàng, giống như một làn gió xuân ấm áp, khiến mọi thứ xung quanh đều trở nên lu mờ. Lâm Thư Dung là con gái, cũng là người yêu cái đẹp. Lúc đến đây, cô đã trang điểm một chút, trên mặt còn thoa một lớp kem lót tự chế, trông vừa trắng trẻo lại vừa có tinh thần hơn rất nhiều. Tóc được làm kiểu công chúa, hai bên được tạo kiểu một chút rồi sờ ga xuống, dùng mấy cái lô cuốn tóc bằng nhựa, rồi dùng một ít nước xịt định hình để tạo kiểu xoăn nhẹ. Kiểu trang điểm này ở thời điểm hiện tại có phần khác biệt, vì những kiểu tóc thịnh hành bây giờ không phải như vậy. Nhưng mọi người không những không thấy kỳ lạ, mà ngược lại còn cảm thấy vô cùng xinh đẹp. Dù sao thì Lâm Thư Dung cũng có tự biết mình, khuôn mặt của cô ở kiếp này đúng là quá xinh đẹp. Còn những sĩ quan quân đội đi theo sau Lữ đoàn trưởng và Thẩm Kinh Hàn, khi nhìn thấy, trên mặt đều lóe lên vẻ kinh ngạc. Thảo nào người ta nói cả quân khu đều xôn xao. Hôm qua, Trung đoàn trưởng Thẩm dẫn vợ mới đến nhà ăn, tin tức cứ thế một đồn 10, 10 đồn trăm. Khen cô vợ mới đến ly hôn này đẹp như tiên nữ. Hôm nay họ được thấy, cũng coi như mở mang tầm mắt. Trên mảnh đất cằn cỗi này, một thế giới xám xịt, lại nở ra một đóa hoa kiều diễm, sao có thể không thu hút ánh mắt của mọi người. Đến rồi à, vừa hay cơm nước cũng đã xong cả. Tôi còn lấy ra chai rượu ngon cất giữ trong nhà nữa đấy. Mau vào ngồi đi. Vợ Lữ đoàn trưởng, Lý Hồng Mai, chào đón khách. À đúng rồi, giới thiệu một chút, đây là Lâm Thư Dung, Lý Hồng Mai nói. Lúc này, có hai người cười nói, chào chị dâu. Lâm Thư Dung bế, em bé đứng dậy cười ngượng ngùng. Cũng không sai, bây giờ chưa ly hôn. Về mặt pháp luật cô và Thẩm Kinh Hàn vẫn là vợ chồng, gọi là chị dâu cũng không có gì sai, chỉ là quá không tự nhiên. Chào mọi người, Lâm Thư Dung mỉm cười. Thẩm Kinh Hàn liếc cô một cái, rồi đi qua, hạ giọng nói, cô cái chậu tắm, cô cần, và cả nồi đun nước nóng, lát nữa tôi sẽ mang qua cho cô. Lâm Thư Dung gật đầu, vâng, cảm ơn. Thẩm Kinh Hàn gật đầu, không nói gì nữa, mà vào chỗ ngồi. Đàn ông ăn cơm, uống rượu, nói chuyện phiếm, cũng không nói gì nhiều. Bàn bên kia thì náo nhiệt hơn, có mấy đứa nhóc 8-9 tuổi, thấy Lâm Thư Dung xinh đẹp, đều vây lại. Chị ơi, trên người chị có mùi gì vậy, thơm quá. Một cậu bé ngồi bên cạnh, cầm bát, nghiêm túc hỏi. Câu nói này khiến Lâm Thư Dung ho nhẹ một tiếng, mặt hơi đỏ lên, không phải vì ngại ngùng, mà là vì ngượng. Trẻ con không biết nói dối, nhưng cũng khiến những người phụ nữ trên bàn ăn cười phá lên, vẻ mặt đầy trêu chọc. Con nhà này, ăn cơm cho đàng hoàng vào. Mẹ đứa bé vỗ nhẹ vào lưng con, cười mắng. Lâm Thư Dung cười có chút e dè, chắc là mùi dầu gội đầu thôi, làm từ thuốc bắc và tinh dầu hoa nên sẽ thơm hơn một chút. Lúc này, Lý Hồng Mai gắp cho cô một miếng thức ăn, thảo nào thím cứ thấy không giống mùi xà phòng chúng ta hay dùng, gội đầu cũng cầu kỳ như vậy. Món đó có đắt không, có người hỏi. Lâm Thư Dung cười lắc đầu, cũng không đắt lắm đâu ạ. Cháu hay mày mò làm mấy thứ này, tự mua nguyên liệu về làm nên không tốn bao nhiêu tiền, chỉ hơi tốn công một chút thôi. Nếu các chị dâu thích, lúc nào cháu về, cháu sẽ gửi từ nhà qua cho mọi người một ít. Lần này cháu đi vội quá, chỉ mang theo một chai, không thì có thể chia cho mọi người dùng thử. Giọng cô mềm mại, nói chuyện không nhanh không chậm, thanh âm dễ nghe lại tạo cho người khác cảm giác ngoan ngoãn, thật khiến người ta yêu mến. Không cần đâu, chị dâu chỉ hỏi vậy thôi, tự làm dầu gội cũng tốn thời gian lắm. À mà, cháu tìm được việc chưa, nghe nói bệnh viện quân khu bên này cũng đang thiếu bác sĩ, có muốn để chồng chị giới thiệu cho không? Lý Hồng Mai đã bắt đầu có ý định giữ người lại trước. Lâm Thư Dung lắc đầu cười nói, công việc không vội đâu ạ. Cháu vừa mới tốt nghiệp, nếu muốn tìm việc thì các thầy cô trong trường cũng sẽ giới thiệu cho cháu. Cháu muốn nghỉ ngơi 1-2 tháng rồi mới tính đến chuyện tìm việc. Học hành vất vả bao lâu nay, không phải là mệt bình thường. Nếu không phải vì học bổng, cô thật sự chỉ muốn nằm thẳng cẳng. Những năm qua, cô không thể so sánh với những bạn học có năng khiếu y học, gần như lúc nào cũng phải cố gắng, bỏ ra gấp 3-4 lần nỗ lực mới chen chân được vào hàng sinh viên ưu tú. Cô vất vả thế nào chỉ mình cô biết, nói ra toàn là nước mắt, khổ nỗi các thầy cô trong trường lại cứ nghĩ cô thật lòng yêu nghề này. Mỗi lần nhìn cô, ánh mắt đều vô cùng hài lòng. Cô không thể nói mình làm vì tiền được, cũng không thể nói là để được miễn phần lớn học phí. Vì vậy, các thầy cô trong trường đều nói cô chăm chỉ, cần cù, đúng là một học sinh tốt, yêu nghề, tận tụy. Một sự hiểu lầm đẹp đẽ cứ thế ra đời. Sao được chứ, công việc cũng phải cẩn thận một chút, nên tìm thì phải tìm ngay. Lỡ vị trí tốt bị người khác chọn mất thì chẳng phải thiệt thòi sao.
Vào bệnh viện quân khu là tốt nhất, khu vực biên phòng chúng ta sẽ có thêm một ít trợ cấp, Lý Hồng Mai nói. Lâm Thư Dung mỉm cười không nói gì. Suy nghĩ của cô khác với những người này, cô không vội, bây giờ cũng không thiếu tiền tiêu. Chỉ riêng những sản phẩm dưỡng da cô làm trước đây bây giờ vẫn còn đang bán. Lúc cô về quê, đã làm ra một lô, nhờ cô bạn thân con nhà giàu giúp bán ở thủ đô. 4 năm đại học, ngoài việc làm sản phẩm làm đẹp bán riêng, cô còn làm phiên dịch tiếng Anh cho một công ty ngoại thương nhỏ, theo sếp đi đàm phán với người nước ngoài. Quen biết nhiều người, việc làm thêm cũng nhiều hơn, chỉ trong 4 năm đó, cô đã tiết kiệm được hơn 1 vạn đồng, đúng là một hộ gia đình vạn nguyên. Ở thời đại này, đó đã là một khoản tiền khổng lồ, dù sao thì lương của mọi người hầu hết cũng chỉ vài chục đồng mà thôi. Môi trường biên phòng khắc nghiệt, phụ cấp hàng tháng của quân nhân sẽ nhiều hơn một chút, coi như là một khoản trợ cấp, nhưng phụ cấp của một binh sĩ bình thường một tháng cũng chỉ từ 25 đến 30 đồng. Một số sĩ quan sẽ được nhiều hơn, dao động lên xuống, của người khác cô không rõ, nhưng Thẩm Kinh Hàn hình như một tháng được khoảng 150 đồng phụ cấp, đối với người khác đã là không ít. Trung đoàn trưởng Thẩm của chúng ta tốt biết bao, hai vợ chồng trẻ mà sống cùng nhau, cuộc sống cũng sẽ sung túc, làm việc ở đây cũng được. À mà, gia đình cháu có ý kiến gì về công việc của cháu không, lại có người hỏi. Lâm Thư Dung nghĩ đến gia đình, nụ cười trên mặt càng thêm dịu dàng. Gia đình cháu không có ý kiến gì ạ, cháu làm gì cũng đều được ủng hộ. Mẹ cháu nói nhân lúc chưa có việc làm, cứ nghỉ ngơi thêm một thời gian, sau này đi làm rồi sẽ không có nhiều ngày nghỉ như vậy nữa. Câu nói này có thể nói là đã mở mang tầm mắt cho mọi người. Thời buổi này nhà nào cũng không dễ dàng, trong nhà có một sinh viên đại học cũng rất tự hào. Sao lại có thể nói ra câu nghỉ ngơi thêm chứ? Chắc chắn là phải sắp xếp công việc trước, ổn định mới là chắc chắn nhất. Như vậy xem ra, ánh mắt của mấy bà thím cũng đã thay đổi. Quả nhiên là cô bé được cả nhà cưng chiều, thảo nào được nuôi dưỡng trắng trẻo, xinh đẹp như vậy. Một bên là một gã đàn ông thô kệch, lạnh lùng, không hiểu phong tình của quân khu, một bên là một cô bé trắng trẻo, được cả nhà cưng chiều, tay không thể xách, vai không thể mang, cũng không phải là người biết làm việc nhà. Mấy bà thím có chút nghi ngờ, lần tác hợp này có phải là không hợp lý rồi không? Cô gái này mà ở lại biên phòng lâu dài, chẳng phải là làm khổ người ta sao? Làm vợ quân nhân rất vất vả, ở đây lại không có người nhà giúp đỡ. Ở khu nhà ở gia đình, đều là một mình quán xuyến gia đình nhỏ. Lỡ chồng đi làm nhiệm vụ, 10 ngày nửa tháng mới về đã là sớm rồi, có người đi làm nhiệm vụ nửa năm, thậm chí là 1 năm. Vợ quân nhân một mình nuôi con, việc gì cũng phải tự tay làm, những việc vặt vãnh trong cuộc sống nhiều lên cũng đủ mệt mỏi. Cô bé này vừa nhìn đã biết không thể chịu khổ, nếu tác hợp, chẳng phải là hại người ta sao? Ánh mắt của mấy bà thím âm thầm trao đổi. Một người trong số họ cười nói, không ngờ gia đình cháu lại cởi mở như vậy, cũng tốt, tay cháu trắng nõn thế này, ở nhà chắc không phải làm việc gì đúng không? Mắt Lâm Thư Dung hơi sáng lên, cơ hội đến rồi, đây chính là cơ hội. Nếu cô nói mình được nuông chiều từ nhỏ, không biết làm việc nhà, không chỉ đám phụ nữ này cảm thấy cô không hợp, mà có lẽ Thẩm Kinh Hàn cũng sẽ càng thêm kiên quyết ly hôn. Cô cũng lười phải đối phó với bữa tiệc này, để không bị đám người nhiệt tình này cứ tác hợp mãi. Nói ra không sợ các cô cười, cháu gần như không làm việc nhà đâu ạ. Lâm Thư Dung cười e dè. Bố mẹ cháu từ nhỏ không cho cháu làm việc, cháu mà quét nhà, rửa bát là lại mắng các anh trai không chăm sóc tốt cho cháu. Cháu không biết nấu ăn, cũng rất ít khi tự giặt quần áo. Lúc đi học đại học, thuê nhà ở ngoài, cháu đã nhờ chị gái nhà bên cạnh giúp dọn dẹp nhà cửa. Lời này vừa nói ra, không chỉ đám phụ nữ im lặng, mà cả những người đàn ông đang uống rượu ở bàn bên kia cũng im lặng. Nếu không phải nghe nói tổ tiên 3 đời của cô đều là nông dân chính gốc, là cô gái xuất thân từ vùng quê nghèo, chắc ai cũng tưởng là tiểu thư nhà tư bản nào đó, đi học mà còn phải thuê người giúp việc. Ánh mắt của mấy người đàn ông đang uống rượu nhìn Thẩm Kinh Hàn cũng đã khác. Đứa trẻ xui xẻo này, người vợ đầu tiên ngoại tình bị cắm sừng. Khó khăn lắm mới có một chuyển biến tốt đẹp, lại là một cô gái đỏng đảnh. Thảo nào cô gái nói muốn ly hôn. Một tiểu thư được nuông chiều như vậy, làm sao có thể ở lại biên phòng lâu dài, đây chẳng phải là tự tìm khổ sao. Lâm Thư Dung thấy sắc mặt mọi người đã thay đổi, trong lòng rất hài lòng. Bữa tiệc này cô biết rõ, là để tác hợp cho cô và Thẩm Kinh Hàn. Câu nói này nói ra, những người nhiệt tình này chắc sẽ thôi chứ. Lý Hồng Mai là người phản ứng lại đầu tiên. Bà cười gượng, tiếp tục mời mọi người ăn cơm. Mọi người ngẩn ra làm gì, thức ăn nguội hết rồi, thức ăn nguội hết rồi. Ăn cơm xong, nói chuyện phiếm với đám phụ nữ một lúc ra về đã khoảng 8 giờ. Thẩm Kinh Hàn sau chuyện ngày hôm qua, đã đi chậm lại để đợi cô. Anh đưa cô về trước rồi mới về ký túc xá. Trên đường đi, hai người không nói gì, không khí có chút ngượng ngùng. Lâm Thư Dung nhìn bóng dáng cao lớn bên cạnh, khí thế sắc bén toát ra từ người sĩ quan, giống như một lưỡi dao sắc bén, không thể che giấu, khiến người khác ở trước mặt anh luôn có cảm giác như đang ngước nhìn.
Nói tóm lại là khí thế của đối phương quá mạnh, khiến người ta cảm thấy không tự nhiên. Xin lỗi, bữa cơm hôm nay là do họ tự ý quyết định, lãnh đạo chỉ là quan tâm đến cấp dưới, chị dâu cũng nhiệt tình, đã làm khó cô rồi. Thẩm Kinh Hàn nói, giọng anh không có chút gợn sóng nào, nghe cũng có cảm giác lạnh lùng nhưng vẫn có thể cảm nhận được sự áy náy của anh. Lâm Thư Dung không ngờ người đàn ông này lại xin lỗi mình, vội vàng xua tay, không có, tôi cũng không thấy khó xử lắm, tôi hiểu mà, họ không hiểu tình hình của chúng ta nên mới làm vậy, dù sao cũng không phải chuyện gì to tát, chỉ là ăn một bữa cơm thôi, hôm nay ăn cũng khá vui. Thẩm Kinh Hàn không thấy cô vui ở đâu, tuy lúc nào cũng nói chuyện dịu dàng, trông có vẻ mỏng manh, nhưng không hề có tác phong của tiểu thư, không coi thường người khác, cũng không kiêu ngạo, ngược lại rất văn tĩnh, khiến người khác cảm thấy rất thoải mái. Nhưng anh cảm thấy Lâm Thư Dung không hề bộc lộ suy nghĩ thật của mình, ngay cả lúc ăn cơm cũng vậy. Hôm nay, thỉnh thoảng anh cũng để ý, cô gái này ăn rau rất tích cực, nhưng lại rất ít khi động đến bánh mì, màn thầu và các loại thức ăn chính khác. Liên tưởng đến những món ăn anh mang qua 2 ngày nay, anh nghĩ không phải Lâm Thư Dung ăn ít, mà là đồ ăn không hợp khẩu vị. Nhưng cô không nói ra, chỉ im lặng ăn, dù ăn ít nhưng không hề tỏ ra bất mãn. Thẩm Kinh Hàn có thể thấy, Lâm Thư Dung là một người rất biết quan tâm đến cảm xúc của người khác, rất lễ phép. Dù cuộc sống thường ngày của cô có đỏng đảnh, nhưng con người cô lại rất khiêm tốn, không hề kiêu ngạo, đối nhân xử thế cũng rất có tình thương. Một người như vậy, dù trong cuộc sống có tác phong của tiểu thư nhà tư bản, cũng sẽ không khiến người khác cảm thấy khó chịu. Thẩm Kinh Hàn nghĩ, lại cảm thấy cô có khá nhiều ưu điểm. Lát nữa tôi đưa cô về trước, sau đó sẽ mang nồi, chậu tắm và bếp lò qua cho cô. Tôi Thẩm Kinh Hàn im lặng một lúc, tôi sẽ giúp cô nhóm bếp, cô nhớ thay than tổ ong là được, đừng để lửa tắt là được. Cô có biết thay không? Lâm Thư Dung, cô không biết làm việc nhà nhưng không có nghĩa là không có kiến thức cơ bản. Món này chưa làm bao giờ nhưng cũng đã thấy rồi. Thay một viên than cũng không biết, coi thường cô quá rồi đấy. Lâm Thư Dung mỉm cười, giọng mềm mại, Trung đoàn trưởng Thẩm đùa rồi, cái này trẻ con 3 tuổi cũng biết mà. Khóe miệng Thẩm Kinh Hàn hơi nhếch lên, vậy còn nhóm lửa thì sao? Lâm Thư Dung im lặng, biết rồi, tôi sẽ giúp cô. Giọng Thẩm Kinh Hàn nhàn nhạt lại dặn dò, quần áo thay ra mấy ngày nay cô tự giặt nhé, không thì tôi nhờ mấy bà thím giúp cô. Ấy, đừng, tuyệt đối đừng, tôi tự giặt, tự làm, dù sao cũng không bẩn, giặt qua loa là được, anh đừng gọi người. Lâm Thư Dung trợn tròn mắt, giọng có chút kích động. Cô cũng biết giữ thể diện, hơn nữa, đây cũng không phải là người cô bỏ tiền ra thuê, cô không có mặt mũi nào để người ta giặt quần áo cho mình. Mà giặt quần áo cũng chỉ có vậy thôi, vò qua loa cho hết bọt rồi vắt khô phơi lên là được. Cô không làm nhiều, nhưng không có nghĩa là không biết làm. Chỉ là cô kiếm được tiền, nên thích sống thoải mái, việc gì có thể thuê người làm thì tại sao phải tự mình chịu khổ. Hơn nữa, lúc đó cô học đại học ở thủ đô rất bận, vừa phải học vừa phải đi làm thêm kiếm tiền, về nhà chỉ muốn nghỉ ngơi. Làm gì còn nghĩ đến chuyện đun nước tắm, giặt quần áo, dọn dẹp nhà cửa. Niềm vui có được chỉ với 5 hào một ngày, cô cảm thấy quá xứng đáng. Hai người trở về khu nhà ở gia đình, Thẩm Kinh Hàn đưa cô lên lầu. Lâm Thư Dung vẫn như vậy, đi đến đâu cũng thu hút ánh mắt đến đó. Mọi người trong khu nhà ở gia đình đều tò mò nhìn theo, dõi theo suốt cả quãng đường. Thẩm Kinh Hàn đưa cô đến cửa rồi xuống lầu. Lâm Thư Dung sau đó bưng chậu, sữa tắm các thứ xuống nhà tắm dưới lầu tắm trước. Khoảng nửa tiếng sau, Lâm Thư Dung mới từ từ bưng chậu trở về. Bên trong còn có quần áo cô vừa giặt qua loa, cô phải mang về phơi. Cô phơi quần áo ở một phòng khác trong nhà. Hầu hết các căn hộ trong tòa nhà tập thể này đều là 2 phòng 1 phòng khách. Thẩm Kinh Hàn không ở cùng cô, nên có một phòng trống. Cửa sổ ở đó khá lớn, có một thanh xào phơi đồ vươn ra ngoài, như vậy sẽ không bị dính mùi dầu mỡ nấu ăn của nhà khác ở hành lang. Cô vừa về đến nơi, đã thấy Thẩm Kinh Hàn đang giúp cô nhóm bếp ở cửa. Cô sững người một lúc, suýt nữa thì quên mất anh chàng này còn mang đồ đến. Cô vào nhà phơi quần áo trước, rồi mới ra ngoài xem Thẩm Kinh Hàn làm việc. Anh làm rất thành thạo, như thể đã làm rất nhiều lần. Một vài gia đình trên tầng 3 ở hành lang cũng nhìn sang. Trung đoàn trưởng Thẩm, anh cũng chăm sóc vợ trẻ chu đáo quá nhỉ. Có người trêu chọc. Không chăm sóc sao được, vừa nhìn đã biết là tiểu thư nhà tư bản, làm sao làm được những việc này. Có người nói giọng chua ngoa. Nói bậy, người ta lý lịch trong sạch, là nông dân chính gốc, chỉ là được nuôi dưỡng tốt thôi. Không giống như con gái nhà bà chẳng coi nó ra gì. Đại Ngưu ngày nào cũng không thiếu trứng, Nhị Nha đến một quả trứng cũng không có, gầy như que củi. Người kia không vui, giọng rất gay gắt. Này, nói gì vậy, nếu bà thương con bé ăn hại nhà tôi thì bà đến mà nuôi. Bà già này, tôi nói có sai không, bà hỏi mọi người xem. Nhị Nha nhà bà đến miếng ăn cũng không có, tất cả đều dành cho cháu trai cưng của bà rồi. Một đứa thì béo như quả bóng, một đứa thì gầy như bộ xương.
cũng không sợ người trong khu nhà ở gia đình cười cho. Lâm Thư Dung chớp mắt, nhìn hai người này sắp cãi nhau đến nơi, cô có chút ngơ ngác. Lúc này một người khác ra mắng, được rồi, để người ta xem trò cười à, suốt ngày cãi nhau ầm ĩ, mấy giờ rồi, nên ngủ thì ngủ đi. Lâm Thư Dung gãi mũi, có chút ngại ngùng. Cô đứng ở cửa, cúi đầu nhìn người đàn ông đang bình thản nhóm bếp, như thể những lời nói của mọi người đều bị anh cách ly ra ngoài, không thể làm xáo động một chút suy nghĩ nào của anh. Được rồi, cô nhớ thay than tổ ong nhé. Thẩm Kinh Hàn đứng dậy nhìn cô gái. Hai người đứng ở cửa hành lang, khoảng cách không xa, cộng thêm Lâm Thư Dung vừa mới tắm xong, trên người thoang thoảng mùi hoa thơm, mặc đồ ngủ, trông như một quả đào mọng nước. Lâm Thư Dung ngại ngùng cười cười, cảm ơn nhé, lúc nào cũng làm phiền anh. May mà không phải phiền lâu, cô thầm nghĩ. Thẩm Kinh Hàn không thấy phiền, chỉ là vài việc nhỏ. Anh gật đầu, rồi rời đi. Lâm Thư Dung đóng cửa lại, hít một hơi thật sâu. Ở trong một môi trường xa lạ như vậy, cô vẫn không quen, chủ yếu là không tự nhiên. Nghĩ vậy, cô vươn vai, khẽ thở dài, hai chân đá một cái, dép lê bay lung tung sang một bên. Cô ngã người xuống giường, vùi mặt vào trong chăn. Ngày thứ ba ở khu nhà ở gia đình, sáng sớm cô lại bị tiếng ồn ào bên ngoài đánh thức. Tiếng người lớn mắng trẻ con, tiếng người đi qua chào hỏi, tất cả đều vọng vào ồn ào như ở chợ. Đang định ngủ tiếp thì có tiếng gõ cửa. Lâm Thư Dung ngáp một cái, mắt nhắm mắt mở đi dép lê ngược ra mở cửa. Khi thấy Thẩm Kinh Hàn mặc quân phục, cầm bữa sáng xuất hiện, cô cố gắng mở đôi mắt ngái ngủ, mơ màng nói một chữ, chào. Sau đó, cô lại quay đầu trở về, đi về phía phòng ngủ, cửa cứ thế mở toang, nhưng cô đã tiếp tục nằm trên giường mơ màng. Thẩm Kinh Hàn cầm hộp cơm đứng ngẩn người ở cửa một lúc, nhớ lại hôm qua đến đây, cô gái này ngủ đến trưa trưa. Xem ra bữa sáng này có chút thừa thãi, nhưng đã mang đến rồi, anh cũng đành phải mang vào, đặt trên bàn. Khi anh đi đến cửa phòng của cô gái, vừa nhìn vào đã thấy chiếc vali mở toang đặt trên sàn. Quần áo không được gấp gọn, còn có một vài chai lọ không biết là gì. Vali khá lộn xộn, đó là suy nghĩ đầu tiên của anh. Lại thấy đôi dép lê trên sàn bị cô đá bay, chiếc đông chiếc tây, anh im lặng. Lúc này mới bước vào, nhặt đôi dép lê trên sàn lên, đặt ngay ngắn bên cạnh giường. Cô gái này thật vô tư, cứ thế ngủ ở đây. Trong phòng còn có một người đàn ông sống sờ sờ như anh, không hề lo lắng chút nào. Thẩm Kinh Hàn thấy cả người cô nằm sấp trên chăn, bộ chăn ga màu xanh quân đội càng làm nổi bật khuôn mặt nghiêng của cô, trắng nõn, da trắng hồng, chỉ là tư thế ngủ không được đẹp cho lắm. Lông mày Thẩm Kinh Hàn khẽ nhíu lại, tư thế ngủ này không hề giống với tính cách văn tĩnh của cô. Tôi mang bữa sáng đến rồi, lúc nào cô dậy có thể hâm lại rồi ăn. Thẩm Kinh Hàn không nghe thấy câu trả lời, nhưng vẫn nói thêm một câu, hoặc là cô không ăn, đợi trưa tôi mua bữa trưa đến, tôi sẽ ăn giúp cô bữa sáng. Giọng anh rất lạnh, trong căn phòng này càng thêm rõ rệt, nhưng một lúc sau, anh xoa xoa thái dương, thôi bỏ đi, anh chấp nhặt với một cô gái đang ngủ làm gì, người ta có nghe thấy đâu. Vì vậy, Thẩm Kinh Hàn không ở lại lâu, trực tiếp rời đi, lúc đi, còn giúp cô gái thay than tổ ong ở cửa. Lúc này, đang là sáng sớm, người trong khu nhà ở gia đình nhìn thấy, tự nhiên sẽ không bỏ qua cảnh tượng buôn chuyện này. Sáng nay tôi đưa con đi nhà trẻ, có nói chuyện với ai đó một lúc. Trời ạ, Lâm Thư Dung đừng nhìn là xuất thân từ vùng quê nghèo, nhưng gia đình cưng chiều lắm, người ta học đại học ở thủ đô, gia đình còn đặc biệt thuê nhà và thuê người giúp việc phục vụ. Người kia nghe thấy, kinh ngạc, thật hay giả vậy, thảo nào trắng trẻo, mịn màng. Gia đình này coi cô ấy như tiểu thư mà nuôi à, còn thuê cả người giúp việc chăm sóc, đắt lắm chứ. Chứ sao nữa, nghe nói là vì cô ấy không biết giặt giũ, không biết dọn dẹp nhà cửa. Gia đình sợ cô ấy không tự chăm sóc được mình nên mới thuê người. Nhà cô ấy lại đông người, mấy đời mới có được một cô con gái, chẳng phải là cưng như trứng mỏng sao. Thảo nào tôi nói trung đoàn trưởng Thẩm ngày nào cũng mang đồ ăn đến, xem ra là biết cô vợ mới này đỏng đảnh, nếu không mang đến, không chừng người ta chết đói mất. Ha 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 ha, bà nói chuyện hài hước thật. Không phải đâu, tối qua tôi đi nhà tắm còn thấy cô ấy giặt quần áo ở bồn nước mà. Bà biết gì chứ, hôm qua tôi cũng đi giặt quần áo. Tôi còn bắt chuyện với cô ấy nữa. Cái cô đó, giặt quần áo cũng lóng ngóng lắm, còn dùng một loại bọt gì đó rất thơm, trông không thành thạo, vắt quần áo trông cũng vất vả. Ở đây không có người phục vụ, chẳng phải là phải tự giặt sao? Thảo nào, lúc cô ấy giặt quần áo xong đi lên, đôi tay nhỏ nhắn đều bị chà đỏ cả lên, đến da cũng đỏng đảnh như vậy. Hai người này ly hôn có lẽ cũng đúng, trung đoàn trưởng Thẩm không thể cưới một bà tổ về thờ được chứ. Tôi mới thấy lần đầu có nhà nông nuôi con như vậy, ngày xưa tôi còn nhỏ, nhà nghèo, 5-6 tuổi đã phải theo ra đồng làm việc rồi, làm gì có chuyện như cô ấy, đi học đại học còn phải thuê người chăm sóc. Cho nên đó chính là sự khác biệt giữa chúng ta và cô ấy. Bà nhìn đôi tay chưa từng làm việc nhà kia xem, khuôn mặt đó, rồi nhìn lại chúng ta đứng cạnh nhau,
Cô ấy giống như minh tinh trong ảnh lịch. Có người nói giọng chua ngoa, xinh đẹp thì có ích gì, việc nhà cũng không biết làm, ai mà muốn cưới. Theo tôi nói, ly hôn là đúng rồi, một cô gái đỏng đảnh như vậy cưới về nhà, chẳng phải xấu hổ chết đi được. Lời vừa dứt, mọi người im lặng, đặc biệt là một vài binh sĩ còn ở trong khu nhà ở gia đình nghe thấy, đều thầm nghĩ trong lòng. Cũng không xấu hổ gì, có một người vợ xinh đẹp như vậy mang ra ngoài cũng có thể diện, nhưng đúng là không nuôi nổi. Chỉ riêng việc thuê người chăm sóc, ai mà nuôi nổi, xinh đẹp là phải trả giá. Họ cũng không có bản lĩnh để nuôi dưỡng một đóa hoa như vậy. Cứ thế, những lời đồn đại về Lâm Thư Dung càng lan truyền mạnh mẽ hơn, phiên bản cũng ngày càng ly kỳ hơn, nhưng đương sự vẫn còn đang say giấc nồng. Lúc Lâm Thư Dung tỉnh dậy đã là 11 giờ sáng, cô vẫn như thường lệ, từ từ cầm chậu, bàn chải, cốc, khăn mặt ra bồn nước rửa mặt, đi qua một vài người, ánh mắt họ nhìn cô hình như càng kỳ lạ hơn. Lâm Thư Dung cũng là một cô bé ngoan ngoãn, lễ phép, đối mặt với ánh mắt của những người này, cô đều đáp lại bằng một nụ cười. Nếu là một người hướng nội, chắc không chịu nổi. Lúc cô trở về, mới thấy bữa sáng trên bàn, suy nghĩ một lúc rồi bừng tỉnh ngộ, đợi đã, Thẩm Kinh Hàn sáng nay đã đến, cô đã làm gì vậy? Lâm Thư Dung vỗ trán, trời ạ, cô đã bỏ mặc người ta rồi vào phòng ngủ mất, nếu không phải có bữa sáng trên bàn, cô đã quên mất chuyện này. Cô lại gần xem, mở hộp cơm ra, bữa sáng lần này là cháo, nhưng hình như là cháo ngô, có thêm một ít ngũ cốc thô khác, bên cạnh còn có dưa muối đóng gói, và lại là bánh màn thầu. Đến đây 3 ngày rồi, bữa nào cũng không thể thiếu đồ làm từ bột mì. Cô chưa bao giờ cảm thấy thời gian trôi qua chậm như vậy, cứ ăn bánh màn thầu mãi, có lẽ cô sẽ biến thành một cái bánh màn thầu mất. Đột nhiên cảm thấy rất đói. Cơn đói này không phải là về thể xác, mà là về tinh thần. Cô cảm thấy dạ dày và miệng của mình rất trống rỗng. Là một người miền Nam chính gốc, lại quen ăn cơm, cô thật sự không thể thiếu được cơm trắng. Dù bữa nào cũng là bột mì, cô cũng không chịu nổi, huống chi là ngũ cốc thô. Tất nhiên, điều kiện ở đây có hạn, mọi người đều ăn như vậy. Cô dù không quen cũng không có cách nào khác, vẫn phải ăn để sống. Lâm Thư Dung không phải là người kén ăn, cái gì cũng có thể ăn được. Nhưng khác biệt ở chỗ, những món ăn không hợp khẩu vị cô sẽ ăn ít, những món hợp khẩu vị sẽ ăn nhiều. Xét thấy bữa sáng này hơi nhiều, cô quyết định không ăn vội, uống chút nước ấm đợi đến trưa. Chỉ là hôm nay Thẩm Kinh Hàn chắc có việc, bữa trưa và bữa tối đều không mang đến. Tuy Lâm Thư Dung có chút ngạc nhiên, nhưng cũng không tức giận. Mối quan hệ của hai người vốn dĩ cũng mới quen biết vài ngày. Anh mang cơm đến là có lòng tốt, không mang đến cũng không có gì sai. Mấy ngày nay cô ăn trực, ở trực, đã là chiếm được không ít lợi rồi. Lâm Thư Dung đành tự mình ăn bữa sáng mà Thẩm Kinh Hàn đã mang đến, không thể đổ đi được. Buổi trưa ở đây trời không lạnh, chỉ có sáng sớm và buổi tối nhiệt độ mới giảm. Cô bỏ hộp cơm vào nồi hấp cách thủy cho nóng lại, ăn qua loa một chút rồi ngồi ngẩn ngơ trong phòng. Không có điện thoại, không có tivi, không có bạn bè, không có sách, cô thậm chí không tìm được một chút hình thức giải trí nào. Tuy xuyên không đến thời đại này đã sớm quen với cuộc sống đơn điệu, nhưng ở một mình, cô lại nhớ đến kiếp trước lười biếng của mình. Cứ thế, Lâm Thư Dung ở trong phòng nghi ngờ nhân sinh cả một ngày, không bước ra khỏi cửa một bước, mệt thì ngủ, thực hiện quyền tự do nghỉ ngơi. Vì cả ngày không hoạt động, cô cũng không đói, bữa tối dứt khoát không ăn. Cho đến hơn 12 giờ đêm, trong lúc mơ màng ngủ, cô nghe thấy tiếng phụ nữ la hét và tiếng đàn ông chửi bới. Kèm theo đó là tiếng khóc của trẻ con. Cô giật mình ngồi dậy, tưởng là mình gặp ác mộng. Nhưng âm thanh đó vẫn tiếp tục, cô có thể nghe thấy tiếng kêu cứu của người phụ nữ bị đánh, là từ nhà bên cạnh. Cô đứng dậy, mở cửa phòng, phát hiện có rất nhiều hộ gia đình trên tầng 3 đã ra ngoài xem náo nhiệt, ai nấy đều mang vẻ mặt thở dài và bất lực. Chị gái nhà bên trái là một người nhiệt tình, thấy Lâm Thư Dung ra ngoài, chị liền lên tiếng, em gái, làm ồn đến em rồi, là nhà Xuân Hoa bên cạnh gây chuyện đấy. Đứa trẻ xui xẻo này sinh 2 đứa con gái không được lòng nhà chồng, theo chồng lên đây. Đại đội trưởng Chu tính tình không tốt, con người cũng không tệ, chỉ là thích đánh vợ, uống rượu vào thì càng không có điểm dừng, đánh đến chết đi sống lại, nhưng ngày hôm sau lại hối hận, quỳ xuống xin tha, than ôi, mọi người cũng quen rồi. Lâm Thư Dung nghe xong, bên tai vang lên tiếng khóc thảm thiết của người phụ nữ. Cô cau mày, gã đàn ông vũ phu, ở thời đại này, thường xuyên gặp phải. Thời đại này vẫn còn hơi gia trưởng. Ngay cả lúc cô ở quê, trong làng cũng không ít bà thím bị chồng đánh đập. Chỉ là cô không ngờ, ở nơi này lại có thể ngang nhiên chứng kiến. Một người lính như vậy, sao có thể làm sĩ quan nhỏ được, rõ ràng là có vấn đề về phẩm hạnh. Cô liếc nhìn những người xung quanh, có người tỏ vẻ ghê tởm, phàn nàn nửa đêm còn không cho người ta ngủ, có người thì xì xào bàn tán, có người thì hả hê. Tay cô đặt trong túi áo ngủ, vô thức lấy ra một chiếc ghim cài, bẻ thẳng chiếc ghim, như thể đang nghịch. Dầm một tiếng vang lớn, một người phụ nữ đầu chảy máu, ôm con chạy ra, mặt cô đầy vẻ kinh hãi, chân tay mềm nhũn,
định bỏ chạy nhưng lại bị túm tóc kéo trở lại. Hai đứa trẻ kinh hãi la hét, khóc lớn. Người đàn ông hung dữ, chỉ mặc quần dài, để lộ cơ bắp rắn chắc. Giây phút này, vì dùng sức, còn có thể thấy mạch máu trên cơ thể ẩn hiện. Nhưng anh ta không mang lại cảm giác đẹp đẽ, mà là sự sợ hãi. Vì anh ta đang cầm dao, như thể đang nhìn kẻ thù, từng bước tiến về phía vợ mình. Thấy hai đứa trẻ khóc lóc, anh ta mất kiên nhẫn đá một phát về phía chúng. Hai cô bé gầy yếu bị đá văng đến chân Lâm Thư Dung. Vì đối phương cầm dao, đám người xem náo nhiệt đều kinh hãi la lên, vô thức sợ hãi lùi lại. Lâm Thư Dung nhìn chằm chằm hai đứa trẻ toàn thân bầm tím dưới chân mình. Chiếc ghim cài đã được bẻ thẳng trong tay cô đang khẽ cọ sát. Cô nhìn thẳng vào người đàn ông. Người phụ nữ bị đánh thấy mọi người đều lùi lại, chỉ có một cô gái xinh đẹp đứng yên tại chỗ. Với tâm lý cầu cứu mãnh liệt, cô từ từ bò về phía Lâm Thư Dung. Những người ở xa nhìn thấy, đều che miệng lại. Mấy bà thím gan dạ hơn đã bắt đầu la lên. Con bé Lâm, mày điên rồi à? Còn không chạy đi, đứng được ra đó làm gì? Có phải sợ đến ngây người rồi không? Ai qua kéo nó một cái đi. Đại đội trưởng Chu đáng sợ quá, mỗi lần nổi điên lên là không nhận người thân. Ai dám đi kéo? Tôi không dám. Chu Liên còn cầm cả dao phay rồi, lỡ chém nhầm thì sao? Không chỉ phụ nữ không dám, một vài người đàn ông sống trên tầng 3 thấy vậy cũng sợ chết khiếp. Chủ yếu là đối phương có dao, lại hung dữ, đều vô thức có chút do dự. Lâm Thư Dung nhìn người phụ nữ đầu chảy máu vì đau đớn, ánh mắt đã tan rã. Người đàn ông bên kia dường như càng thêm phấn khích. Cô ngửi thấy mùi rượu, thấy người đàn ông dùng sống dao, khóe miệng cô nhếch lên một nụ cười lạnh. Còn biết dùng sống dao chém người, xem ra anh ta biết mình đang làm gì. Ngay lúc người đàn ông định tiến lại tiếp tục đánh người phụ nữ bị đánh, Xuân Hoa vô thức trốn đi, ôm lấy chân Lâm Thư Dung, toàn thân run rẩy. Người đàn ông thấy vậy, cũng muốn dọa dẫm cô gái xinh đẹp trước mặt. Anh ta hung dữ cầm dao tiến lại, bên tai vang lên tiếng la hét của vợ con, đều là chất kích thích của anh ta. Lâm Thư Dung rất bình tĩnh. Khi người đàn ông đến gần, cô đột nhiên dùng sức đá mạnh vào hạ bộ của anh ta. Anh ta đau đến nỗi lập tức cúi gập người. Lâm Thư Dung nhân lúc này dùng chiếc ghim cài trong tay châm vào huyệt vị trên người anh ta. Mũi kim đầu tiên, toàn thân người đàn ông tê dại, không còn sức lực, anh ta lập tức tỉnh táo lại. Mũi kim thứ hai, tay chân người đàn ông không thể cử động được nữa, như thể bị trói lại. Mũi kim thứ ba, cơ thể anh ta tạm thời xuất hiện cảm giác đau đớn và tê dại, như có côn trùng đang cắn, rất khó chịu, nhưng lại không thể làm gì được. Tốc độ của Lâm Thư Dung rất nhanh, tay chân gọn gàng, dứt khoát. Thực ra nếu đánh nhau thật, cô đối đầu với một gã đàn ông to khỏe sẽ không có cửa thắng. Nhưng cô phản ứng và hành động nhanh. Ngay lúc người đàn ông đau đớn ôm hạ bộ, mũi kim của cô đã ra tay. Luôn mang theo ghim cài, mỗi bộ quần áo đều có 2 chiếc, đã trở thành thói quen. Dù sao thì là một cô gái xinh đẹp, cũng phải có chút bản lĩnh phòng thân chứ. Đây là bài học cô rút ra sau một lần chịu thiệt. Lúc này những người chứng kiến đều ngây người. Một cô gái văn tĩnh, yếu đuối, tay cầm một cây kim, đã hạ gục một gã đàn ông to khỏe, toàn thân cơ bắp. Chủ yếu là cú đá vào hạ bộ đó. Những người đàn ông trên tầng 3 nhìn thấy đều vô thức ôm lấy hạ bộ của mình. Đau, cách xa cũng cảm thấy đau. Lúc này, Thẩm Kinh Hàn vừa mới hoàn thành nhiệm vụ trở về, đã là nửa đêm. Anh đột nhiên nhớ ra hôm nay mình chưa qua đưa cơm, không biết cô nàng đỏng đảnh Lâm Thư Dung kia có tự mình ra nhà ăn mua đồ không. Thẩm Kinh Hàn cảm thấy mình bị ma ám rồi, mới đưa cơm có mấy ngày mà đã thành thói quen rồi sao. Người ta là một người phụ nữ trưởng thành, lẽ nào lại để mình chết đói. Anh tắm nước lạnh, chuẩn bị đi ngủ thì đột nhiên có người đến gõ cửa, giọng có chút gấp gáp. Không hay rồi, Trung đoàn trưởng, chị dâu đánh nhau với Chu Cường rồi, đều vào phòng y tế, kinh động đến lãnh đạo rồi. Tạ Lương gõ cửa bên ngoài, giọng có chút gấp gáp. Thẩm Kinh Hàn kinh ngạc, có chút không tin nổi mở cửa ký túc xá. Cậu nói gì đánh nhau với Chu Cường? Chu Cường, tức đại đội trưởng Chu, sau khi bị châm 3 kim thì toàn thân tê liệt, không thể cử động, phải nhờ mấy người đàn ông trong khu nhà tập thể khiêng đến phòng y tế. Vợ của Chu Cường là Xuân Hoa và 2 cô con gái cũng đang được băng bó vết thương ở đó. Chuyện lần này ầm ĩ đến mức kinh động cả lữ đoàn trưởng và chính ủy, tất cả đều có mặt. Nguyên nhân cũng không có gì khác, lần này Chu Cường đã đi quá giới hạn, bình thường chuyện nhà không xử lý ổn thỏa thì thôi, đằng này lại còn liên lụy đến người ngoài. Lúc này, phòng y tế vốn không lớn của quân khu đã chật ních người. Trên giường bệnh, Xuân Hoa đã được băng bó xong xuôi, chị ta ôm 2 đứa, con run lẩy bẩy, trông có vẻ bị dọa cho khiếp vía, nước mắt cứ không ngừng tuôn rơi. Còn trên chiếc giường khác, Chu Cường đang nằm bất động, chỉ có đôi mắt là còn đảo được. Thấy bao nhiêu lãnh đạo và anh em đồng đội đến vây xem, hắn ta chỉ có thể a ú ớ nửa ngày trời mà không nói được lời nào. Người ung dung nhất có lẽ là Lâm Thư Dung. Cô mặc một bộ đồ ngủ lụa tơ tằm dài tay, mái tóc đen nhánh, suôn mượt sờ ga dài trước ngực.
Gương mặt xinh đẹp tinh tế không chút son phấn toát lên vẻ điềm tĩnh, dịu dàng và trong trẻo, tựa như một đóa sen thanh cao nở giữa bùn lầy, không thể vấy bẩn. Cô đi dép lê, tao nhã vắt chéo chân, bàn chân khẽ đung đưa, trông vô cùng tự nhiên và thoải mái. Chỉ là ánh mắt có phần lạnh lùng, nụ cười nhàn nhạt lại tỏa ra một khí chất băng giá. Trung đoàn trưởng Thẩm đến rồi, có người lên tiếng. Thẩm Kinh Hàn vội vã chạy tới, trên người chỉ khoác vội một chiếc áo len màu đen, mặc quần rằn ri và đi giày quân đội cao cổ. Mái tóc anh vẫn còn hơi ẩm, xem ra vừa mới tắm xong không lâu. Chiều cao 1m9 của anh nổi bật hẳn lên giữa đám đông. Dù ở đây toàn là quân nhân nhưng không phải ai cũng cao được như vậy, đa số chỉ dao động từ 1m7 đến 1m8. Vừa xuất hiện, Thẩm Kinh Hàn đã trông thấy cô vợ bé bỏng của mình đang yên lặng ngồi đó. Dù cô không nói lời nào, anh vẫn cảm nhận được cô đang tức giận, rất tức giận. Có chuyện gì vậy? Thẩm Kinh Hàn bước tới, đứng trước mặt cô, nghe nói em đánh nhau, có bị thương không? Mọi người xung quanh thấy vậy đều ngẩn ra. Trung đoàn trưởng Thẩm bị mù rồi sao? Gã đàn ông to con Chu Cường đang nằm liệt trên giường kia không thấy, lại đi hỏi một cô gái vẫn đang ngồi ung dung như thế. Lúc này, có người rụt rè lên tiếng, Trung đoàn trưởng là Chu Cường, chị dâu em tận mắt thấy chị dâu dùng một cây kim gài châm cho hắn 3 nhát, bây giờ người liệt rồi, vẫn là bọn em khiêng tới đây đấy ạ. Người này ở tầng 2 khu nhà tập thể, nghe thấy động tĩnh liền chạy lên tầng 3 xem thử, kết quả vừa chen vào đã thấy chị dâu tung một cước vào hạ bộ của Chu Cường, rồi trở tay châm liền mấy kim. Một gã đàn ông lực lưỡng cứ thế bị hạ gục gọn khiến anh ta bây giờ nhìn thấy chị dâu này mà sống lưng vẫn còn thấy lạnh. Lúc này Lâm Thư Dung, người vẫn giữ vẻ yếu đuối, đoan trang và thanh lịch, nở một nụ cười vô hại. Nửa đêm nửa hôm đại đội trưởng Chu không ngủ, lại định mưu sát vợ mình. Tôi mới đến quân khu, không rõ tình hình nên mở cửa ra xem, ai ngờ anh ta cầm dao xông tới, tôi chỉ là tự vệ chính đáng thôi. Giọng cô mềm mại ngọt ngào, nghe rất dễ chịu, nhưng đi cùng với nụ cười hiền lành vô hại và ánh mắt lạnh như băng, nói thật, khiến người ta nhìn mà thấy hơi rờn rợn. Thẩm Kinh Hàn biết cô đang rất tức giận, bèn quay sang nhìn mọi người, nghiêm mặt hỏi, rốt cuộc là có chuyện gì? Lúc này, các nhân chứng mới bước ra kể lại toàn bộ sự việc, những người chưa hiểu chuyện cũng đã tường tận mọi thứ. Nghe tin, Lữ đoàn trưởng và vợ là chị Lý Hồng Mai cũng đã có mặt ở gần đó. Lữ đoàn trưởng lên tiếng, Chu Cường, mấy cái chuyện vớ vẩn của cậu đơn vị đã nói bao nhiêu lần rồi, lần nào cũng hứa sửa, lần nào cũng không đổi, nửa đêm nửa hôm cậu còn dám vác cả dao ra à? Lý Hồng Mai đứng bên cạnh nói thêm, đều là người một nhà, sinh con đẻ cái cho cậu chứ có phải kẻ thù gì đâu mà phải làm thế, sống với nhau cho tử tế không được à? Lần này cậu còn dám làm người ngoài bị thương. Chu Cường đã bị liệt, hắn nghĩ rằng mình sẽ phải sống như thế này mãi mãi, trong mắt ánh lên vẻ tuyệt vọng, miệng ú ớ nói gì đó nhưng không ai hiểu được. Lúc này vợ hắn là Xuân Hoa ngồi bên cạnh khóc lóc, càng khóc càng to, đúng là số phận, là do số tôi khổ, tôi lấy phải một thằng súc sinh, ông trời ơi, tại sao lại đối xử với con như vậy, tại sao? Mọi người đều biết Chu Cường hay đánh vợ, nhưng ở đơn vị lại là một người anh em rất nghĩa khí, dù sao đây cũng là chuyện nhà người ta, đơn vị cùng lắm cũng chỉ giáo dục vài câu chứ không thể can thiệp sâu. Ai ngờ nửa đêm lại gây ra chuyện lớn thế này. Nghe Xuân Hoa than khóc, Lâm Thư Dung mỉm cười nói, sao lại là số khổ, liên quan gì đến ông trời chứ, cọp còn có lúc ngủ gật, đằng nào hắn cũng không cho mẹ con chị con đường sống, chi bằng cùng chết cho xong, nhân lúc hắn ngủ say xiên cho một nhát. Nói rồi, cô vẫn dùng chất giọng ngọt ngào dễ nghe ấy, nở một nụ cười thật tươi. Thời buổi này thuốc chuột, thuốc rán, thuốc trừ sâu thiếu gì, cứ trộn một ít vào cơm, không giết được người thì cũng làm cho tàn phế. Đàn ông sức khỏe yếu đi rồi thì tự nhiên chẳng còn sức mà đánh người nữa. Chị nói có phải không, chị Xuân Hoa? Lời vừa dứt, những người xung quanh đều hít vào một hơi khí lạnh. Xuân Hoa nín bặt, ngơ ngác nhìn sang. Nói xong câu đó, Lâm Thư Dung nhìn Chu Cường với nụ cười càng thêm sâu xa. Mượn rượu làm càn, nhưng vẫn biết dùng sống dao để chém người. Dám trút giận lên vợ con, sao không dám trút giận lên lãnh đạo? Ồ, tôi biết rồi, là bắt nạt kẻ yếu, sợ hãi kẻ mạnh chứ gì. Trút giận lên lãnh đạo thì sự nghiệp đi tòng, còn trút giận lên vợ con thì chẳng mất mát gì cả. Lâm Thư Dung vẫn giữ chất giọng mềm mại, gương mặt tươi cười vô hại, trông hệt như một cô gái yếu đuối mỏng manh. Chị Xuân Hoa, không phải số chị không tốt, mà là do chị quá mềm yếu. Người ta không bắt nạt chị thì bắt nạt ai, hay là học theo tôi đi. Tôi dạy chị về huyệt đạo trên cơ thể người. Lần sau còn gặp phải tình huống này, chị cứ lấy kim thêu mà châm là được. Lâm Thư Dung nói một cách thản nhiên. Lúc này, Lữ đoàn trưởng cau mày, lên tiếng, em Lâm. Lâm Thư Dung cười, đùa chút thôi mà, Lữ đoàn trưởng, tôi chỉ đùa một chút thôi, xem kìa, mọi người lại tưởng thật hết rồi. Cả đám đông không dám thở mạnh, đây mà là đùa sao, bọn họ nghe thế nào cũng không thấy giống nói đùa. Mọi người lại một lần nữa được chứng kiến vị tiểu thư trong lời đồn này không hề vô dụng như người ta nói. Rốt cuộc là ai đã đồn cô ta vai không vác nổi, tay không xách nổi vậy?
Chỉ với 3 mũi kim đã hạ gục một gã đàn ông vạm vỡ, ai nấy đều sợ hãi. Cộng thêm những lời cô vừa nói, trong lòng mọi người đều thầm thắp cho trung đoàn trưởng Thẩm một nén nhang. Đây đâu phải tiểu thư đài các gì, rõ ràng là một diệt tuyệt sư thái giáng thế. Cái này, em Lâm, em châm kim như vậy, có thể châm cho cậu ấy trở lại bình thường được không vợ Lữ đoàn trưởng? Chị Lý Hồng Mai cũng bị dọa sợ, lên tiếng hỏi. Chị không ngờ Lâm Thư Dung lại có bản lĩnh như vậy, đúng là không hổ danh người học y. Lâm Thư Dung liếc nhìn Chu Cường, rồi lại nhìn Xuân Hoa với gương mặt bầm dập. Nếu người phụ nữ này không tự đứng lên được, thì cả đời chỉ có nước bị bắt nạt. Hôm nay cô coi như đã xen vào chuyện người khác, nhưng cô chỉ có thể giúp một lần, không thể giúp cả đời. Chu Cường bị cô làm cho tê liệt tạm thời, nhưng cô không thể để hắn liệt cả đời được, đó là phạm pháp, cô không dạy gì làm thế. Lúc này, cô gật đầu, mỉm cười, chị nói gì vậy, em chỉ làm anh ta tê liệt tạm thời thôi, vẫn có thể hồi phục được. Trong vali của em có một bộ kim châm, ai đó giúp em lấy qua đây là được. Nhưng mà Lâm Thư Dung nhìn về phía các vị lãnh đạo có mặt, mỉm cười, cá nhân em có một thắc mắc, một người có vấn đề về phẩm hạnh, liệu có đủ tư cách để đảm nhiệm chức vụ đại đội trưởng không ạ? Hôm nay anh ta dám cầm dao chĩa vào vợ mình, dám chĩa dao vào một người xa lạ như em, sau này không chừng con dao đó còn có thể chĩa vào đồng đội nữa. Là một lãnh đạo nhỏ, dưới tay cũng có không ít người, đáng lẽ phải làm gương. Ngay cả gia đình nhỏ của mình còn không giữ được, thì làm sao giữ gìn được an ninh xã hội? Bao nhiêu người trong khu nhà tập thể đều đang nhìn vào, liệu trong lòng mọi người có ý kiến gì không? Lâm Thư Dung nói với vẻ mặt bình thản. Giây phút này, mọi người lại một lần nữa cảm nhận được sự không đơn giản của cô gái tưởng chừng yếu đuối này. Dù nói chuyện với nụ cười trên môi, trông có vẻ ôn hòa và tùy ý, nhưng từng lời nói đều gây áp lực, rõ ràng là muốn đòi một lời giải thích cho sự việc này. Cuối cùng, lãnh đạo cũng biết chuyện đã ầm ĩ, phải cho quần chúng một lời giải thích, bèn cau mày nhìn Chu Cường. Về việc này, chúng tôi sẽ ghi lỗi và xử lý kỷ luật đồng chí Chu, đồng thời yêu cầu cậu ấy công khai xin lỗi, sẽ cho mọi người một câu trả lời thỏa đáng. Nói xong, vị lãnh đạo lại nhìn sang những người khác, các cậu cũng vậy, chuyện nhà mình thì tự giải quyết cho ổn thỏa, không được để xảy ra trường hợp tương tự, thật mất mặt. Các binh sĩ đều đứng nghiêm, đáp, rõ. Khi Thẩm Kinh Hàn về khu nhà tập thể lấy bộ kim châm của Lâm Thư Dung, mọi người lại được chứng kiến cảnh cô gái cầm những cây kim nhỏ dài, thành thạo châm khắp người Chu Cường, ai nấy đều kinh ngạc. Có người nói nhỏ, không phải nghe nói cô ấy học Tây y sao? Một người khác đáp, hình như cô ấy học Đông y từ năm 3 tuổi, học 10 mấy năm rồi, lên đại học mới chuyển sang Tây y. Giỏi vậy sao? Tuổi còn nhỏ mà đã học y bao nhiêu năm, thảo nào 3 kim đã hạ gục được người ta, đúng là thầy thuốc Đông y 10 mấy năm kinh nghiệm rồi. Không nhìn ra nha, cô gái nhỏ nhắn yếu đuối mà lại có bản lĩnh như vậy. Sau này trung đoàn trưởng mà sống chung với cô ấy, lỡ không thuận theo mà bị châm cho vài nhát, chẳng phải là có khổ mà không nói được sao? Cậu ngốc à, người ta đến đây để ly hôn mà. Có người thì thầm, nhỉ, vậy là trung đoàn trưởng Thẩm nhà chúng ta thoát được một kiếp rồi. Tôi lại thấy chị dâu này rất có bản lĩnh, mọi người không nghe nói sao, là Chu Cường ra tay trước, chị ấy đâu có tự dưng châm kim, là tự vệ chính đáng mà. Những lời bàn tán xì xào này không thoát khỏi tai Thẩm Kinh Hàn. Anh chỉ cần liếc mắt một cái, khí thế áp đảo đã khiến cả đám im bặt. Nửa tiếng sau, Chu Cường đang tê liệt đã hồi phục bình thường. Khi đối diện với nụ cười của Lâm Thư Dung, cả người hắn run lên một cái. Chưa bao giờ hắn tỉnh táo đến thế, con người vốn dĩ là bắt nạt kẻ yếu, sợ hãi kẻ mạnh. Giây phút này, hắn có cảm giác nhẹ nhõm như vừa thoát khỏi một đại nạn. Trời mới biết cái cảm giác tuyệt vọng khi hắn nghĩ rằng mình sẽ bị liệt cả đời nó đáng sợ đến mức nào. Lúc này, Lâm Thư Dung bình tĩnh thu lại kim châm, còn phải mang về khử trùng bằng nhiệt độ cao. Điều kiện ở đây có hạn, cô cũng không mang theo thiết bị chuyên dụng nào. Dù sao ban đầu cô chỉ định đến đây để ly hôn, đâu có ngờ sẽ gặp phải chuyện này. Được rồi, vì đã hồi phục bình thường, mọi người giải tán đi, nửa đêm nửa hôm rồi. Thời gian đã điểm 2 giờ sáng. Trời rất lạnh, lúc Lâm Thư Dung bước ra ngoài, một cơn gió lạnh thổi tới khiến cô bất giác ôm chặt lấy cánh tay. Thẩm Kinh Hàn thấy vậy liền cởi áo khoác của mình khoác lên người cô. Lâm Thư Dung ngẩn người một chút, vẫn đang nghĩ đây không phải là áo của mình sao, từ đâu ra vậy. Thẩm Kinh Hàn lúc này mới giải thích, lúc về lấy kim châm giúp em, anh tiện tay lấy ra luôn, buổi tối trời sẽ hơi lạnh. Lâm Thư Dung ngẩng đầu nhìn anh, thân hình cao lớn, toát ra một khí chất rất đặc biệt, trên người thoang thoảng mùi xà phòng. Từ góc độ này nhìn lên, dưới ánh đèn đường mờ ảo, có thể thấy rõ đường nét quai hàm của anh. Dù là một người lạnh lùng, nhưng lại chu đáo hơn người khác. Cảm ơn. Mấy ngày ở chung, Lâm Thư Dung cảm thấy người đàn ông này cũng không tệ. À phải rồi, anh không giận chứ? Thẩm Kinh Hàn đi cùng cô, từ phòng y tế quân khu về khu nhà tập thể còn một đoạn đường. Tuy đã là nửa đêm, nhưng sau khi xảy ra chuyện như vậy, cả hai đều không còn buồn ngủ.
Giận chuyện gì? Thẩm Kinh Hàn hỏi lại. Lâm Thư Dung cười, giọng vẫn ngọt ngào dễ nghe, em gây rắc rối cho anh rồi đó. Thẩm Kinh Hàn vốn nghĩ đây là một cô tiểu thư đỏng đảnh, nhưng giờ phút này xem ra cô cũng có sự sắc sảo của riêng mình, một sự sắc sảo rất khác biệt. Là Chu Cường dọa em trước, nếu là cô gái bình thường chắc đã sợ đến phát khóc rồi. Em làm rất tốt, không phải là gây rắc rối. Thẩm Kinh Hàn nghiêm túc khen ngợi. Tâm trạng có chút phiền muộn của Lâm Thư Dung cũng tan đi không ít. Cô nghĩ, không làm vợ chồng được thì cô và Thẩm Kinh Hàn có lẽ cũng có thể làm bạn, ở chung cũng khá thoải mái. Nhưng mà Thẩm Kinh Hàn do dự một chút, sau này gặp phải chuyện như vậy, tốt nhất là nên tránh đi. Lúc đó Chu Cường vẫn còn lý trí, không dám làm em bị thương thật. Nếu gặp phải kẻ điên thật sự, một mình em là con gái, sẽ rất khó chống cự. Trung đoàn trưởng Thẩm, anh xem thường em rồi, em biết cách tự bảo vệ mình mà. Lâm Thư Dung có chút đắc ý, em rất dành các huyệt đạo trên cơ thể người. Thẩm Kinh Hàn nhìn đôi mắt sáng lấp lánh của cô, có một thoáng thất thần, một lúc sau mới hỏi, em lúc nào cũng mang theo kim gài bên người sao hay hôm nay chỉ là trùng hợp? Lâm Thư Dung vừa đi vừa xoa hai bàn tay hơi lạnh, cười nói, mỗi bộ quần áo của em đều có gài 2 chiếc kim. Em xinh đẹp mà, có một lần từ huyện về quê, em đi một mình, lúc đi ngang qua cánh đồng ngô thì bị một đám lưu manh côn đồ trong làng chặn đường. Nhắc đến đây, Lâm Thư Dung vẫn còn nhớ như in cảnh tượng lúc đó, may mà có người trong làng đi qua, chạy về báo tin. Lúc đó em bị bắt lại, suýt nữa thì xảy ra chuyện. Từ đó về sau em quen mang theo chút đồ phòng thân trên người. Cô đã học đông y nhiều năm, tuy chỉ học theo một thầy lang vườn trong làng, nhưng sư phụ cũng rất có bản lĩnh. Cô mang theo kim gài, một là giấu trên người sẽ không làm mình bị thương, hai là cô có thể bẻ thẳng một đầu kim để dùng trong trường hợp khẩn cấp. Thẩm Kinh Hàn im lặng một lúc rồi lại nhìn gương mặt và vóc dáng quyến rũ không thể che giấu ngay cả khi mặc đồ ngủ của cô, đúng là nên phòng thân. Vậy nên lần sau chưa tỉnh ngủ thì đừng mở cửa cho người khác, cũng đừng mở cửa xong rồi tự mình về phòng ngủ, rất dễ gặp nguy hiểm. Nghe câu này, mặt Lâm Thư Dung lập tức đỏ bừng vì xấu hổ. Xin lỗi, đó là sự cố ngoài ý muốn. Chắc là em biết mình đang ở trong quân khu, nên có phần lơi lỏng cảnh giác. Chính cô cũng thấy mơ hồ, trước đây cô chỉ làm vậy khi ở nhà, không ngờ ở đây cũng vô thức tùy tiện như vậy. Thẩm Kinh Hàn thấy cô ngượng ngùng vuốt tóc, đến chính anh cũng không nhận ra khóe miệng mình đang khẽ nhếch lên. Anh cũng là đàn ông, em làm vậy vẫn rất nguy hiểm. Lâm Thư Dung chớp mắt, hả một tiếng, anh chắc là không đâu nhỉ. Lâm Thư Dung lại nói, em thấy mấy ngày nay ở chung, anh là người rất tốt, rất biết chăm sóc người khác, tuy trông có vẻ khó gần, nhưng thực ra tâm tư lại rất tinh tế. Thẩm Kinh Hàn khựng người lại, vành tai đỏ ửng, đây là đang khen anh sao? Vậy ra, Lâm Thư Dung ly hôn không phải vì ghét anh, không thích anh, ngược lại ấn tượng về anh còn khá tốt. Sau đó, cả hai không nói gì thêm trên đường về, cho đến khi Thẩm Kinh Hàn đưa cô đến tận cửa, vết máu của Xuân Hoa lúc bị đánh vẫn chưa được dọn sạch, mùi máu tanh nồng nặc trong không khí. Đối với một sĩ quan thường xuyên huấn luyện có ngũ quan nhạy bén, mùi máu này khiến anh cau mày. Để anh giúp em dọn vết máu bên ngoài. Nói rồi, Thẩm Kinh Hàn liền cầm cây chổi bên ngoài, ra vòi nước lấy một ít nước rồi bắt đầu dọn dẹp. Lâm Thư Dung đứng ở cửa nhìn anh. Giây phút này, cô lại một lần nữa đánh giá người đàn ông trước mặt. Nói thật, trong lòng có vài phần rung động. Lần đầu tiên cô cảm thấy, nếu Lâm Dung Dung ở trong làng không vì yêu đương mù quáng mà sa chân vào tay gã thanh niên trí thức kia, nếu cô ấy đến quân khu sống chung với Thẩm Kinh Hàn một thời gian dài, có lẽ cũng sẽ dần dần động lòng. Dù người đàn ông này không giống kiểu người biết nói lời ngon tiếng ngọt, nhưng những chi tiết quan tâm trong cuộc sống hàng ngày, sao lại không phải là một kiểu lời tỏ tình khác biệt chứ? Sau chuyện của Chu Cường, cái tên Lâm Thư Dung càng vang dội khắp quân khu. Không chỉ người trong khu nhà tập thể bàn tán mà ngay cả các binh sĩ trong đơn vị cũng xôn xao. Đặc biệt là khi Chu Cường phải lên đài phát thanh công khai xin lỗi vào ngày hôm sau, những người không biết chuyện đều đổ xô đi hóng hớt, rồi một đồn 10, 10 đồn trăm. Ai ai cũng biết cô vợ tiểu thư đến ly hôn của Trung đoàn trưởng Thẩm trông thì có vẻ yếu đuối, nhưng thực chất bản lĩnh không nhỏ, ba kim có thể khiến người ta tê liệt. Một số nhân chứng còn thêm mắm dặm muối, thế là chuyện của Lâm Thư Dung lại được truyền đi thành một phiên bản khác. Tất cả mọi người đều biết nhà Trung đoàn trưởng Thẩm có một cô vợ có cái xinh đẹp. Họ còn đoán già đoán non, nếu Trung đoàn trưởng Thẩm không ly hôn, cuộc sống sau này chắc sẽ vất vả lắm. Lỡ cô vợ nhỏ ở nhà không vui, nổi hứng lấy kim ra châm chơi thì phải làm sao? Thế thì toi đời. Mọi người trong lòng lại thắp cho Thẩm Kinh Hàn một nén nhang, người trước thì cắm sừng, người này thì châm cho liệt. Hóa ra cả hai cô đều không phải dạng vừa. Nhưng những lời đồn này không ảnh hưởng gì đến Lâm Thư Dung. Cô vẫn ăn uống bình thường, mỗi ngày chỉ chờ Thẩm Kinh Hàn mang cơm đến. Không, thực ra cô cũng từng nghĩ đến việc tự mình ra ngoài lấy cơm, cũng muốn đưa cho Thẩm Kinh Hàn một ít tiền sinh hoạt phí. Ai ngờ anh không những không nhận tiền, mà cứ đến giờ cơm là lại đúng hẹn xuất hiện trước cửa phòng cô.
Hai người thường ngày chỉ nói vài câu chuyện phiếm, làm một cặp bạn ăn đơn thuần. Ăn xong anh còn giúp rửa bát dọn dẹp, Lâm Thư Dung cũng vui vẻ hưởng thụ. Chẳng biết từ lúc nào, 10 ngày ở quân khu đã trôi qua, cô cũng đã quen với cuộc sống ở đây. Cô còn nhờ Thẩm Kinh Hàn mang về một ít sách để đọc, ngồi chờ kết quả đơn ly hôn được duyệt. Tại văn phòng lữ đoàn trưởng quân khu, Thẩm Kinh Hàn nhìn bản báo cáo trước mặt, vẻ mặt bình thản, cảm thấy bất ngờ nhưng cũng không quá ngạc nhiên, thậm chí trong lòng còn len lỏi một niềm vui khó tả. Đơn ly hôn của cậu, cấp trên không phê duyệt, lữ đoàn trưởng lên tiếng. Thẩm Kinh Hàn một tiếng. Lúc này, lữ đoàn trưởng thấy anh có vẻ buồn bã, tưởng là do không ly hôn được nên không vui, liền nhìn anh với ánh mắt hận rèn sắt không thành thép. Lâm Thư Dung không đơn giản đâu. Ban đầu chúng ta đều nghĩ đó là một cô gái được nuông chiều, nhưng qua chuyện lần trước có thể thấy, cô gái bình thường không thể làm được như vậy. Cô ấy đầu óc minh mẫn, tư duy logic mạnh, gan dạ, kiến thức rộng, năng lực cao. Tôi đã nhờ một người đồng đội cũ ở Bắc Kinh đến trường đại học hỏi thăm tình hình của cô ấy. Con bé đó không chỉ học giỏi, được lãnh đạo nhà trường quý mến, mà thời gian rảnh còn làm bác sĩ trị liệu ở một phòng khám đông y, đồng thời làm phiên dịch tiếng Anh cho một công ty ngoại thương, đàm phán kinh doanh với không ít người nước ngoài. Hơn nữa, cô ấy không hề đỏng đảnh chút nào, rất chịu khó. Lúc học hành thì nỗ lực gấp 10 lần người khác, thường xuyên học thuộc bài hoặc ở lại phòng thí nghiệm đến nửa đêm mới về, dựa vào học bổng mà được miễn phần lớn học phí. Nghe nói cô ấy đúng là có thuê một căn nhà bên ngoài, còn thuê người giúp việc, nhưng đó là vì cô ấy quá bận rộn, vừa học vừa kiếm tiền sinh hoạt phí nên mới nhờ người dọn dẹp giúp. Vả lại, một cô gái ưu tú như vậy, có bản lĩnh, có đỏng đảnh một chút cũng chẳng sao. Thực ra ngay khi tốt nghiệp, lãnh đạo nhà trường đã sắp xếp cho cô ấy một chỗ làm tốt, nhưng con bé lại khăng khăng nói muốn về nhà nghỉ ngơi một thời gian, ở bên gia đình, nên mới phát hiện ra chuyện kết hôn thay. Nếu không thì bây giờ người ta đã không ở đây, mà đang làm việc ở một bệnh viện lớn tại Bắc Kinh rồi. Lữ đoàn trưởng nói một tràng dài nhưng người trước mặt vẫn giữ vẻ mặt bình thản. Ông tức đến không chịu được. Cậu đó, mười mấy ngày nay ở chung với Lâm Thư Dung thế nào rồi? Lãnh đạo cấp trên nói cậu là người có tiền đồ. Tuổi còn trẻ đã lên đến chức trung đoàn trưởng, trên người toàn là quân công, tương lai không thể lường trước được. Chuyện của Lâm Dung Dung trước đây đã gây ảnh hưởng rồi, lần này không thể ly hôn, nếu không sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cậu. Lãnh đạo cấp trên cũng biết tình hình cụ thể, đã bàn bạc riêng rồi, ý là hai đứa cứ tìm hiểu nhau thêm một thời gian, thử xem sao, nếu thật sự không hợp thì tính sau, nhưng mới có mười mấy ngày, được bao lâu chứ? Lữ đoàn trưởng nói xong, thở dài một hơi, rốt cuộc cậu có suy nghĩ gì về Lâm Thư Dung, cho tôi một câu trả lời dứt khoát. Thẩm Kinh Hàn nghĩ lại những ngày ở chung với Lâm Thư Dung, mấy ngày nay anh vẫn mang cơm đến bình thường, hai người tuy không nói chuyện nhiều nhưng cũng đã thoải mái và hòa hợp hơn lúc đầu. Sau khi quen thân hơn một chút, Lâm Thư Dung nói chuyện rất thú vị, thỉnh thoảng cũng hay đùa. Cô có một sự tự tin được nuôi dưỡng từ nhỏ và một sự hòa nhã, thản nhiên khó tả, giống như sự tự do nhưng không gò bó. Có những quan điểm độc đáo về nhiều việc, có lẽ là do môi trường trưởng thành của cô đủ tốt. Không phải là tốt về vật chất, mà là gia đình đã cho cô sự tôn trọng và yêu thương rất lớn, khiến cô trông khác biệt so với phần lớn phụ nữ thời nay. Sự khác biệt này không thể diễn tả được, nhưng anh có thể cảm nhận được sự khác biệt rõ rệt về khí chất. Tôi thấy cô ấy rất tốt. Thẩm Kinh Hàn mãi mới nặn ra được một câu, nhưng thật sự không thể để cấp trên phê duyệt sao, cô ấy chắc sẽ không đồng ý đâu. Lữ đoàn trưởng nghe vậy, mắt sáng lên vì vui mừng, nhưng lại cảm thấy cậu ta đúng là một khúc gỗ. Trước đây ông còn lo lắng thằng nhóc này không tiếp xúc với phụ nữ, không biết có vấn đề gì không. Hôm nay nghe được câu này từ miệng cậu ta, chứng tỏ thằng nhóc này đã có chút ý tứ với cô gái nhà người ta rồi. Hiện tại cấp trên thật sự không phê duyệt, vốn dĩ hôn nhân quân đội đã rất khó ly hôn, lúc trước dù thế nào đi nữa, giấy đăng ký kết hôn cũng đều làm theo đúng quy trình báo cáo. Cậu cứ cố gắng dành thêm đi, mới có mười mấy ngày thôi. Nếu hai đứa thật sự không hợp, thì lại làm đơn ly hôn lần nữa. Tôi thấy hai đứa cũng có duyên phận, cứ tiếp xúc thêm một thời gian nữa đi. Tuy chuyện đăng ký kết hôn trước đây là một sự nhầm lẫn, nhưng duyên phận đến thì không cản được. Nếu cậu có ý, thì hãy đối xử tốt với con gái nhà người ta. Nếu 2 năm tới thể hiện tốt, cậu sẽ được điều về Bắc Kinh. Lúc đó cũng không cần để con gái người ta phải chịu khổ ở nơi này nữa. Lữ đoàn trưởng khuyên nhủ hết lời. So với con cái nhà mình, ông còn lo lắng cho Thẩm Kinh Hàn hơn. Dù sao đây cũng là một hạt giống tốt do chính tay ông dìu dắt. Từ một tân binh cho đến bây giờ, 26 tuổi đã ngồi lên vị trí trung đoàn trưởng, ưu tú đến mức nào thì không cần phải nói nữa. Tất cả đều là do tham gia hết nhiệm vụ nguy hiểm và khó khăn này đến nhiệm vụ khác, tích lũy được quân công, là dùng mạng để làm nhiệm vụ. Thẩm Kinh Hàn từ văn phòng lữ đoàn trưởng đi ra đúng vào giữa trưa, anh vẫn như thường lệ đi lấy cơm. Trên đường về khu nhà tập thể, trong lòng có chút căng thẳng, bước chân cũng chậm lại không ít. Bởi vì anh không biết phải giải thích với Lâm Thư Dung chuyện tạm thời không ly hôn được như thế nào.
Anh suy nghĩ không biết cô gái đó nghe được tin này sẽ có biểu cảm gì, có tức giận không, rồi thất vọng, buồn bã. Thẩm Kinh Hàn rất ít khi tiếp xúc với phụ nữ. Trước đây kết hôn rồi cũng chưa từng gặp mặt Lâm Dung Dung. Mỗi tháng anh gửi 20 đồng sinh hoạt phí về, viết thư cũng chỉ là hỏi thăm đơn giản. Mười mấy ngày nay mang cơm cho cô gái xinh đẹp rồi cùng ăn cơm, hình như cũng khá thú vị, không hề ghét bỏ. Ban đầu anh chỉ xem đó là nhiệm vụ, nhưng mấy ngày sau đã bắt đầu mong chờ đến giờ mang cơm cho cô. Sự thay đổi tâm lý này anh có thể cảm nhận được. Giờ đây, những người sống trong khu nhà tập thể cũng đã quen với việc Thẩm Kinh Hàn mấy ngày nay đều qua đưa cơm, không còn thấy lạ lẫm, cũng không còn đổ dồn ánh mắt vào anh nữa. Thẩm Kinh Hàn đứng trước cửa, do dự một chút rồi gõ cửa. Một lúc sau, cửa nhanh chóng mở ra, chỉ thấy cô gái mặc đồ ngủ, cười tươi nói, anh đến rồi à. Giây phút này, tim anh đập có chút nhanh. Tuyệt vời, khẩu phần ăn ngày thứ 11 vẫn là đồ làm từ bột mì. Cô coi như đã biết người ở đây mê mẩn món mì đến mức nào. Nhà nhà đều ăn những món liên quan đến bột mì, nhà ăn phần lớn cũng là ngũ cốc và đồ mì. Nhưng hôm nay nhà ăn có món thịt, là thịt kho tàu, trông khá hấp dẫn. Món thịt kho tàu khoai tây, ăn kèm với cải thảo miến và bánh màn thầu ngô, một sự kết hợp kinh điển. Còn có cả canh trứng, nhưng trứng thì ít đến đáng thương, chủ yếu là ăn cho có vị. Bữa ăn này trông thịnh soạn hơn mấy ngày trước, chắc hẳn sẽ được lòng không ít binh sĩ. Dù Lâm Thư Dung không thích món ăn chính ở đây cho lắm, nhưng sau mười mấy ngày, cô cũng đã quen dần. Tuy nhiên, nỗi khao khát cơm trắng trong lòng lại càng dâng cao. Cô thề, đợi đến khi ra thị trấn, nhất định phải vào quán ăn một bữa cho đã. Mười mấy ngày nay cô chưa từng ra thị trấn, chủ yếu là vì khá xa, cô cũng không muốn làm phiền ai. Hơn nữa, vì chưa quen biết ai, cô cũng không muốn phiền Thẩm Kinh Hàn đưa đi, nên cứ ru rú trong khu nhà tập thể đến mốc meo. Hôm nay có thịt kho tàu, nếu em không ăn được mỡ, có thể đổi với anh gắp phần thịt nạc trong bát anh cho em. Thẩm Kinh Hàn mở hộp cơm, giọng nói trầm ấm dễ nghe. Lâm Thư Dung cười, nói, vậy được, em không ăn được thịt mỡ, em gắp cho anh. Thịt kho trong bát phần lớn đều khá mỡ, cô gắp hết cho Thẩm Kinh Hàn, anh cũng gắp phần thịt nạc sang cho cô. Nhất thời, cảnh tượng trên bàn ăn trông có một vẻ ấm cúng lạ thường. Lâm Thư Dung còn bẻ hơn nửa cái bánh màn thầu cho anh, rồi mới bắt đầu ăn. Thẩm Kinh Hàn đã quen với việc cô luôn dúi bánh màn thầu cho mình, anh lẳng lặng cầm lên ăn. Anh ăn từng miếng lớn, còn cô thì ăn từng miếng nhỏ, nhai rất chậm. Thỉnh thoảng anh lại quan sát tướng ăn của cô, bất giác cảm thấy đó cũng là một sự hưởng thụ. Anh cũng thấy ngạc nhiên, sao lại có người phụ nữ ăn uống cũng duyên dáng và xinh đẹp đến vậy. Thẩm Kinh Hàn ăn rất nhanh, đợi đến khi Lâm Thư Dung ăn xong thì đã gần nửa tiếng trôi qua. Anh thu dọn bát đũa, rồi lại lẳng lặng đi rửa bát. Lâm Thư Dung đi đi lại trong phòng cho tiêu cơm, lúc này mới thấy anh rửa bát xong trở về, xếp gọn gàng mọi thứ, rồi lại ngồi xuống. Cô cảm thấy hơi kỳ lạ, vì thường ngày anh rửa bát xong là sẽ đi ngay. Lẽ nào hôm nay anh có chuyện muốn nói? Sao vậy? Cô mỉm cười. Thẩm Kinh Hàn ngồi trên chiếc ghế trước bàn ăn, lưng thẳng tắp, trông có vẻ hơi căng thẳng và khó xử. Ánh mắt Lâm Thư Dung tối đi một chút, nụ cười cứng lại, trong lòng đã lờ mờ đoán ra được điều gì đó, chỉ cảm thấy tim như hẫng đi một nhịp, có chút nặng nề. Có phải đơn ly hôn không được duyệt không? Lâm Thư Dung đi thẳng vào vấn đề. Thẩm Kinh Hàn thoáng vẻ kinh ngạc, rồi gật đầu, một tiếng. Đầu óc Lâm Thư Dung trống rỗng, cô bước tới ngồi xuống, ánh mắt nhìn hộp cơm đã được rửa sạch trên bàn, có chút thất thần. Hôn nhân quân đội không dễ ly hôn, cô sớm đã biết, nếu không phải chuyện gì to tát, thường sẽ không thể ly hôn được. Lúc cô đến đây vẫn còn khá tự tin, vì cuộc hôn nhân của cô là một tờ giấy đăng ký kết hôn sai lầm, được đăng ký trong tình huống cả hai bên đều không hề hay biết. Cô tin rằng sự nhầm lẫn này lãnh đạo cũng sẽ thấu hiểu, nhưng cô đã đánh giá quá cao rồi, bất kể có phải là kết hôn thay hay không. Tóm lại hai người đã bị ràng buộc trong mối quan hệ vợ chồng, chuyện đã đóng thành ván thì rất khó thay đổi. Thẩm Kinh Hàn thấy cô có chút thất thần, biết là cô đã bị đả kích, anh cũng có chút thất vọng. Một lúc lâu sau, anh mới giải thích, lãnh đạo bên đó đã biết tình hình. Trước đây là chuyện Lâm Dung Dung ngoại tình, giờ lại thêm chuyện kết hôn thay, tuy anh không biết, nhưng đúng là đã gây ảnh hưởng nhất định đến anh. Vậy nên lãnh đạo bên đó không muốn anh ly hôn, muốn chúng ta tìm hiểu nhau thêm một thời gian nữa rồi xem xét tình hình. Xin lỗi, đơn ly hôn của anh không được duyệt. Lâm Thư Dung nhìn người đàn ông trước mặt, mười mấy ngày nay ở chung cũng xem như đã thành bạn bè. Thẩm Kinh Hàn ở thời đại này có thể coi là một người đàn ông rất tốt. Chỉ riêng việc anh chăm sóc cô thôi cũng có thể thấy anh không hề ra trường. Ngược lại còn rất tinh tế, tính tình cũng khá tốt. Chuyện này không trách anh được, cô nói với vẻ uể oải, dựa vào ghế, có chút chán đời. Tim Thẩm Kinh Hàn như bị một cú đấm mạnh, có chút nặng nề. Em rất ghét anh sao? Anh hỏi, tuy giọng điệu rất bình thản, nhưng sự thất vọng trong lòng là thật. Lâm Thư Dung chớp mắt, chủ đề này chuyển hơi nhanh,
khiến người ta nhất thời không phản ứng kịp, không ghét mà, sao anh lại hỏi vậy? Thẩm Kinh Hàn nhìn cô không nói gì. Lâm Thư Dung lúc này mới bừng tỉnh, ngượng ngùng nói, Trung đoàn trưởng Thẩm, anh chắc chắn là hiểu lầm rồi, em không phải vì ghét anh nên mới ly hôn đâu. Ngược lại, em thấy ở chung với anh rất tốt, hơn nữa dạo này đều là anh chăm sóc em. Anh xem, em đưa tiền ăn anh cũng không lấy, anh vừa mang cơm vừa rửa bát giúp em, phiền phức quá. Lâm Thư Dung ngượng ngùng vuốt tóc, rồi mới nhìn thẳng vào mắt anh, vẻ mặt rất nghiêm túc. Thật ra, em nghĩ chắc anh không hiểu rõ về em lắm, và không, phải nói là tư tưởng của em sẽ vượt xa tư duy của rất nhiều phụ nữ ở thời đại này. Em sẽ không dễ dàng thích một người đàn ông. Anh là người tốt, điểm này em công nhận, nhưng không có nghĩa là vì anh tốt mà em bắt buộc phải chấp nhận cuộc hôn nhân này. Thẩm Kinh Hàn cũng nghiêm túc lắng nghe, nhìn thẳng vào mặt cô. Em rất thận trọng trong chuyện tình cảm, sẽ không vì gặp vài lần, ở chung vài ngày, hai bên cảm thấy hợp là vội vàng kết hôn. Hôn nhân sắp đặt mù quáng, cứ thế mơ hồ mà tạo thành một gia đình mới. Lâm Thư Dung có tư tưởng hiện đại, cô sẽ không vì mười mấy ngày ở chung mà động lòng, nảy sinh tình cảm nam nữ với một người đàn ông. Bây giờ cùng lắm chỉ là quan hệ bạn bè, nếu ở chung mười mấy ngày đã yêu, vậy thì phiền phức to. Ở trường học, cô tiếp xúc với không biết bao nhiêu người đàn ông, suốt thời gian đại học cũng không thiếu bạn học theo đuổi và tiếp cận. Những người ưu tú, gia cảnh tốt không ít, nếu cô là người dễ nảy sinh tình cảm, vậy thì cô phải thích bao nhiêu người cho đủ. Anh có hiểu không? Lâm Thư Dung thấy anh không trả lời, lại hỏi tiếp. Thẩm Kinh Hàn không nói gì, chỉ nhìn cô chằm chằm. Thực ra anh có lẽ hiểu được một chút, nhưng lại không hoàn toàn hiểu. Bởi vì ở thời đại này tuy tự do yêu đương cũng nhiều, nhưng đa số mọi người đều qua gia đình hoặc người khác giới thiệu, cảm thấy hợp là ở bên nhau. Thời gian dài ngắn không đều, nhưng những người xung quanh anh, chuyện đính hôn đều khá nhanh chóng. Lâm Thư Dung thấy anh không nói gì, liền hiểu người đàn ông này không hiểu lắm. Nói sao nhỉ, tức là em đối với anh vẫn chưa có cái gọi là tình yêu đến mức phải kết hôn. Chúng ta làm bạn, em thấy vẫn được, nhân phẩm của anh em cũng rất công nhận. Cô cười bất đắc dĩ. Trong đầu em có nhiều suy nghĩ hơn một chút, vì em bây giờ mới 20 tuổi, còn trẻ, chưa từng nghĩ đến chuyện kết hôn. Nhưng em biết, hôn nhân ảnh hưởng rất lớn đến cuộc đời một người. Hơn nữa, em không nghĩ mình là một người vợ đủ tiêu chuẩn. Em không biết nấu ăn, đương nhiên, em cũng không muốn học, em cũng không muốn dọn dẹp việc nhà cho cả một gia đình. Đi làm những việc vặt vãnh vô nghĩa đó, em là người khá chú trọng hưởng thụ. Em đã nói là lúc học đại học em thuê nhà bên ngoài, còn nhờ chị hàng xóm dọn dẹp giúp. Lâm Thư Dung đối diện với ánh mắt của anh, em không nói dối đâu, em thà bỏ tiền ra nhờ người giúp em dọn dẹp những thứ đó, chứ không muốn tự mình làm. Hơn nữa anh cũng phải suy nghĩ cho kỹ, nếu chúng ta không ly hôn được, anh có chấp nhận một người vợ như vậy không? Chắc chắn rồi, tôi đã đọc, ghi nhớ và hiểu rõ toàn bộ các yêu cầu của bạn. Với vai trò là một biên tập viên chuyên nghiệp, tôi sẽ tiến hành biên tập các chương tiếp theo, đảm bảo bản dịch mượt mà, tự nhiên và tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc đã đề ra. Dưới đây là bản biên tập cho các chương 21, 22 và 23. Lâm Thư Dung nói một tràng dài, nhưng đối phương vẫn im lặng, cả hai cùng chìm vào sự tĩnh lặng. Một lúc lâu sau, vậy còn em thì sao? Em có chấp nhận anh làm chồng của mình không? Thẩm Kinh Hàn bất ngờ hỏi lại. Lâm Thư Dung thoáng chút bối rối. Từ khi đến thời đại này, vì được gia đình hết mực cưng chiều, lại thêm việc phải tập trung vào học hành, cô thật sự chưa từng nghĩ đến chuyện chồng tương lai của mình sẽ là người như thế nào. Nếu không phải vì sự cố trớ trêu này mà có một tờ giấy đăng ký kết hôn với một sĩ quan, có lẽ cô phải đợi thêm vài năm nữa mới bắt đầu suy nghĩ đến chuyện đại sự cả đời này. Bây giờ tạm thời không thể ly hôn, xem ra lãnh đạo cấp trên sẽ không dễ dàng phê duyệt. Chẳng lẽ cứ mang thân phận đã có chồng mà rời đi như vậy sao? Những điều em vừa nói, anh không để tâm lắm. Giọng Thẩm Kinh Hàn vẫn lạnh nhạt, nhưng ngữ khí lại rất nghiêm túc. Anh không cho rằng việc nhà hay nấu nướng nhất định phải là chuyện của phụ nữ. Nếu em không muốn làm, anh có thể gánh vác những việc này. Nhưng anh thường xuyên phải đi làm nhiệm vụ, không phải lúc nào cũng ở nhà. Nếu anh không có ở đây, có thể em sẽ phải tự chăm sóc bản thân. Nói đến đây, Thẩm Kinh Hàn lộ vẻ hơi mất tự nhiên. Anh đưa tay gãi mũi. Hoặc sau này nếu sự nghiệp của em cần phải rời khỏi đây, không muốn đi theo quân đội thì có thể nói với anh sẽ cố gắng tích góp thêm ngày nghỉ phép. Phụ cấp của anh không cao, nhưng mấy năm nay anh cũng tiết kiệm được một khoản kha khá, đủ sức nuôi em. Hoàn cảnh gia đình anh chắc em cũng biết, bố mẹ anh đều làm việc trong cơ quan chính phủ. Anh còn có một người chị gái, nhưng chị ấy đã lấy chồng rồi. Quê anh ở Bắc Kinh, nếu biểu hiện tốt, trong 2 năm tới sẽ được điều về đó, sẽ không ở lại nơi này lâu đâu. Vậy nên Thẩm Kinh Hàn nhìn thẳng vào cô, em có thể chấp nhận anh không? Lâm Thư Dung không ngờ mình lại nhận được một câu trả lời như vậy. Những điều cô vừa nói, đàn ông ở thời đại này gần như không ai có thể chấp nhận được. Một người vợ không muốn nấu ăn, không muốn dọn dẹp nhà cửa,
Đây chẳng phải là rước một bà tổ về nhà thờ hay sao? Dù cô có xinh đẹp đến mấy, người ta nghe xong những điều kiện này cũng sẽ chùn bước, thế mà Thẩm Kinh Hàn lại chẳng hề bận tâm. Thậm chí anh còn nói sẽ chăm sóc cô, thật là chuyện lạ, vị trung đoàn trưởng Thẩm lạnh lùng này sao lại dễ nói chuyện thế nhỉ? Chuyện đã đến nước này, bây giờ cũng không thể ly hôn, nếu không giải quyết ổn thỏa, Lâm Thư Dung cũng không thể yên tâm rời đi. Cô im lặng một lát, rồi nghiến răng, đưa ra một quyết định đi ngược lại với mục đích ban đầu của mình. Vậy thì bồi dưỡng tình cảm, thử xem sao, nhưng em sẽ không ở lại đây lâu dài đâu. Lâm Thư Dung lấy hết can đảm nói. Trước đây cô đến đây là để ly hôn, chưa từng nghĩ đến việc sẽ nghiêm túc vun đắp tình cảm, nhưng bây giờ tình thế đã thay đổi. Tim Thẩm Kinh Hàn như lỡ một nhịp, anh chỉ đáp lại một chữ, được. Lần đầu tiên trong đời, Lâm Thư Dung cảm thấy mông lung về tương lai, nhưng cô vẫn vực dậy tinh thần, sắp xếp những việc cần làm tiếp theo. Vậy em có mấy yêu cầu? Cô nói. Thẩm Kinh Hàn gật đầu, được, em nói đi. Em không muốn ở đây. Gã Chu Cường nhà bên cạnh trước đây bị em châm cho tê liệt, bây giờ thỉnh thoảng chạm mặt khá là khó xử. Khu nhà tập thể này rất ồn ào, không cách âm, ra khỏi cửa là gặp người, ngay cả đánh răng cũng phải ra bồn nước ở hành lang, em không thích lắm. Lâm Thư Dung nói ra suy nghĩ thật của mình. Thẩm Kinh Hàn nhìn cô, anh sẽ xin một căn nhà cấp 4 có sân, xây cho em một nhà vệ sinh và một phòng tắm riêng cho tiện. Mắt Lâm Thư Dung sáng lên, đây chính là kiểu nhà cô cần, nhưng cô vẫn giả vờ khách sáo, như vậy có phiền anh quá không? Thẩm Kinh Hàn vốn giỏi quan sát kẻ địch, cũng giỏi quan sát cảm xúc của người khác, thấy mắt cô sáng rực lên, khóe miệng anh khẽ cong lên. Không phiền, chỉ vài ngày là xong thôi. Lâm Thư Dung không giấu được nụ cười, sảng khoái gật đầu. Vậy được, chúng ta mới quen nhau, em sẽ ở lại đây tìm hiểu anh một thời gian. Ở riêng một căn có sân cũng tiện hơn. Nói rồi cô lại nhắc nhở, à phải rồi, anh cũng phải ở cùng em, ở chung mới hiểu được thói quen sinh hoạt của nhau chứ. Vành tai Thẩm Kinh Hàn đỏ ửng, bề ngoài trông có vẻ bình thản, nhưng nội tâm sớm đã dậy sóng. Em, Lâm Thư Dung chớp mắt, anh một phòng, em một phòng, có vấn đề gì sao? Thẩm Kinh Hàn rời mắt đi chỗ khác, không vấn đề gì, ở chung cũng tiện chăm sóc em. Lâm Thư Dung đột nhiên cảm thấy người đàn ông này cũng thật trong sáng, anh đang ngại ngùng sao? Tuy em ở đây, nhưng có thể em sẽ có sắp xếp công việc riêng, ví dụ như sẽ đến Bắc Kinh một chuyến để lo sự nghiệp của mình, có thể sẽ ở lại nửa tháng, một tháng, tùy tình hình, em xong việc sẽ quay về. Thẩm Kinh Hàn gật đầu, được. Lâm Thư Dung ghé sát lại, thích thú trêu chọc, anh không tò mò em làm gì à, anh không thấy lạ khi một người học y như em lại phải đi công tác sao? Thẩm Kinh Hàn thấy cô ghé lại gần, có thể nhìn rõ cả những sợi lông tơ mịn trên mặt và từng sợi lông mi cong vút của cô. Đôi mắt trong veo của cô như chứa cả một dải ngân hà, có thể hút người khác vào trong đó. Vậy tại sao em phải đi công tác? Thẩm Kinh Hàn hỏi. Lâm Thư Dung cười, em tạm thời nghỉ ngơi vài tháng, chưa đến bệnh viện làm việc vội, em có nghề tay trái, sau này nghề tay trái này em cũng sẽ không từ bỏ đâu. Thẩm Kinh Hàn nhớ lại lời Lữ đoàn trưởng nói, rằng Lâm Thư Dung còn làm phiên dịch tiếng Anh. Anh gật đầu, cúi mắt xuống, khóe miệng khẽ cong lên. Nói ra thì anh đúng là hời to rồi, lại gặp được một cô gái vừa xinh đẹp vừa ưu tú như vậy. Công việc của em cứ tự sắp xếp, nếu có chỗ nào cần anh giúp, cứ việc lên tiếng, anh sẽ cố gắng hết sức, Thẩm Kinh Hàn nói. Nghe vậy, nỗi phiền muộn vì không thể ly hôn của Lâm Thư Dung cũng vơi đi không ít, có vẻ như cuộc hôn nhân này nếu phát triển theo hướng này, cô cũng có thể chấp nhận được. Một người chồng sĩ quan, tương lai có tiền đồ, ngoại hình đẹp, dáng chuẩn, điều kiện gia đình tốt hơn người thường rất nhiều. Chỉ không biết sau này bố mẹ chồng và chị chồng có dễ sống chung không. Em đột nhiên phát hiện ra Lâm Thư Dung cười tủm tỉm nhìn anh, trung đoàn trưởng Thẩm cũng rất biết nghe lời đấy chứ. Giọng điệu trêu chọc cùng với vẻ mặt tinh nghịch của cô khiến Thẩm Kinh Hàn có chút không tự nhiên, nhưng anh vẫn giữ vẻ bình tĩnh lạnh nhạt, đứng dậy, cầm lấy hộp cơm đã rửa sạch trên bàn. Vì chúng ta đã thỏa thuận xong, anh đi xin cho em một căn nhà cấp 4 có sân, tối anh lại mang đồ ăn qua. Nói xong, Thẩm Kinh Hàn liền rời đi, nhưng nhìn bước chân vội vã và bóng lưng hấp tấp, trông hệt như đang bỏ chạy thục mạng. Lâm Thư Dung bị chọc cười, bật cười thành tiếng. Thẩm Kinh Hàn, người đàn ông này, thật sự ngoài dự đoán của cô. Vẫn còn nhớ lần đầu gặp mặt anh lái chiếc xe Jeep trên sa mạc, lúc bước xuống xe khí thế áp đảo, lạnh như băng. Có thể thấy được một mặt khác như thế này của anh, thật bất ngờ. Vì đã quyết định ở lại đây bồi dưỡng tình cảm một thời gian, Lâm Thư Dung cũng không bạc đãi bản thân, đã đến lúc phải ra ngoài sắm sửa thêm một ít đồ dùng sinh hoạt mới. Về phía Thẩm Kinh Hàn, anh cũng nhanh chóng xin được một căn nhà nhỏ có sân, để kịp tiến độ xây một nhà vệ sinh và một phòng tắm. 2 ngày nay anh khá bận rộn. Lâm Thư Dung không phiền anh mang cơm cho mình nữa mà tự mình ra nhà ăn. Thẩm Kinh Hàn cũng không cố chấp, tiếp tục vùi đầu vào công việc, tiện thể gọi thêm mấy người anh em đến giúp một tay. Hành động này không chỉ khiến toàn quân khu,
Mà cả những người trong khu nhà tập thể đều biết rằng hai người họ ly hôn không thành rồi. Đến cả nhà vệ sinh riêng cũng xây giúp rồi, còn phải nói gì nữa, chắc chắn là ở lại lâu dài rồi. Thẩm Kinh Hàn sợ 2 ngày nay không có ai mang cơm cho cô, nên đã đặc biệt nhờ chị Lý Hồng Mai dẫn cô ra nhà ăn, hoặc trực tiếp đến nhà chị Lý ăn cơm. Lâm Thư Dung cũng thấy khá ngại, nhưng có người đi cùng trò chuyện cũng tốt. Sau khi biết cô sẽ ở lại lâu dài, chị Lý Hồng Mai đã dẫn cô đi làm quen với rất nhiều người nhà quân nhân khác. Các chị, các thím đều rất dễ nói chuyện. Cô cũng không hề che giấu khi mọi người hỏi tại sao lại ở lại. Cô chỉ đơn giản thừa nhận rằng lãnh đạo cấp trên tạm thời không đồng ý phê duyệt đơn ly hôn. Mọi người cũng không thấy lạ, còn an ủi cô, nói rằng hôn nhân quân đội thường rất khó ly hôn nếu không có lỗi lầm gì nghiêm trọng. Ngay cả trường hợp kết hôn ngoài ý muốn như của cô cũng không ngoại lệ. Những người chị dâu này tuy đã nghe qua một vài lời đồn về cô, những ai chưa tiếp xúc đều nghĩ rằng cô tiểu thư này khó gần. Nhưng thực tế tính cách cô rất tốt, phóng khoáng, EQ cao, rất biết cách giao tiếp, nên mọi người đều thật lòng yêu mến. 3 ngày trôi qua rất nhanh, cuối cùng Thẩm Kinh Hàn cũng đến tìm cô để dọn sang nhà mới. Khu nhà cấp 4 dành cho gia đình quân nhân ở đây khá tốt, trông giống như một ngôi làng nhỏ, trong sân còn có thể trồng rau. Nơi cô ở khá độc lập, nhà bên cạnh cách hơn 30 mét, buổi sáng sẽ không bị tiếng ồn ào của các nhà dậy nấu cơm làm phiền, có thể ngủ ngon hơn một chút. Thẩm Kinh Hàn cân nhắc đến việc cô không trồng rau, không làm việc nặng, nên đã cho láng xi măng toàn bộ sân, còn làm một chiếc ghế dài bên ngoài để ăn cơm xong có thể ra ngồi ngắm sao. Bên ngoài có một bồn rửa tay, bình thường có thể rửa mặt và giặt quần áo ở đó. Sân ở đây khá rộng, tuy bố cục vẫn là 2 phòng 1 sảnh, nhưng có thêm một cái sân nên rộng rãi hơn khu nhà tập thể rất nhiều. Ngôi nhà tuy hơi cũ nhưng đã được dọn dẹp sạch sẽ, có thể thấy ngay cả tường cũng được quét vôi trắng lại, trông rất có tâm. Mấy hôm nay gió lớn, tường khô nhanh lắm, anh cũng đã mở cửa sổ thông gió, không còn mùi lạ nữa. Thẩm Kinh Hàn đặt vali và mấy cái chậu của cô vào trong. Lâm Thư Dung bước vào, giường bên trong là giường sưởi kiểu phương Bắc, mùa đông có thể sưởi ấm. Nghe nói mùa đông ở đây rất lạnh. Nhà cấp 4 hầu như đều dùng giường sưởi, còn ở khu nhà tập thể thì buổi tối chỉ có thể đắp thêm mấy lớp chăn để giữ ấm. Thế nào, em thấy có chỗ nào cần sửa lại không? Thẩm Kinh Hàn tuy vẻ mặt bình tĩnh, nhưng nếu nhìn kỹ sẽ thấy anh có chút căng thẳng. Lâm Thư Dung lắc đầu, cô cười, một nụ cười thật lòng. Cảm ơn anh nhé, Thẩm Kinh Hàn. Vành tai Thẩm Kinh Hàn đỏ ửng, anh cúi đầu nhìn cô, vẻ mặt vẫn lạnh nhạt, trong mắt như có cảm xúc gì đó lướt qua, giọng nói trầm ấm dễ nghe, là việc nên làm. Nhưng em cần mua thêm một ít đồ, với lại quần áo mang theo không đủ thay, mặc đi mặc lại có mấy bộ, em cần ra trung tâm thương mại xem thử. Đến đây cũng nửa tháng rồi mà em chưa được đi dạo phố. Anh có rảnh không? Đưa em đi được không? Giọng Lâm Thư Dung mềm mại, ngữ khí ôn hòa hỏi. Thẩm Kinh Hàn gật đầu, được, anh có phép. Anh thấy lúc ở khu nhà tập thể em thường không ra ngoài, còn tưởng em không thích đi chơi. Nếu em thích đi dạo, lúc nào có phép anh đều có thể đưa em đi. Nếu em muốn tự đi thì nói với anh một tiếng, anh sẽ nhờ anh em nào rảnh lái xe đưa em đi. Xe buýt ra thành phố ở đây khá khó đợi. Lâm Thư Dung mỉm cười gật đầu, được, vậy khi nào anh rảnh đưa em đi? Thẩm Kinh Hàn nhìn dáng vẻ ngoan ngoãn của cô, luôn vô thức cho rằng cô là một tiểu thư yếu đuối, mỏng manh. Ngày mai, anh lái xe đưa em đi. À phải rồi, tối nay không ăn ở nhà ăn nữa, anh đã mua thức ăn và lương thực rồi, sau này anh sẽ nấu cơm ở nhà. Nồi niêu cũng đã mua đủ cả, đều ở trong bếp, mì, trứng đều có, anh để hết trong tủ rồi. Thẩm Kinh Hàn nói. Lâm Thư Dung lại một lần nữa cảm nhận được sự chu đáo của người đàn ông này, hoàn toàn không cần cô phải lo lắng gì cả. Anh đã sắp xếp ổn thỏa hết rồi, rất tốt. Được ạ, em có thể phụ giúp một tay, dù sao cũng không có việc gì làm, hơi chán. Em sẽ nhặt rau, nhưng mà... Lâm Thư Dung ngập ngừng một chút, rồi cười có chút ngượng ngùng. Em có thể gọi món không, em muốn ăn chút gì đó khác khác. Thẩm Kinh Hàn cúi đầu nhìn cô, ánh mắt dịu dàng mà chính anh cũng không nhận ra. Em muốn ăn gì anh đã mua gạo, còn có một ít thịt ba chỉ, đổi với mấy chị dâu được ít cải thảo, cà chua và rau khô. Nếu em muốn ăn gì khác thì nói trước với anh, ngày mai anh mua cho. Ai mà hiểu được cảm giác được cứu rỗi khi nghe thấy 2 chữ gạo chứ nửa tháng này. Món ăn chính của cô không phải là ngũ cốc thô thì cũng là đồ làm từ bột mì. Cô thật sự rất muốn ăn cơm với đồ xào. Sao anh biết em muốn ăn cơm? Cô cảm thấy mình sắp cảm động đến phát khóc rồi. Trời đất ơi, không ngờ có ngày cô lại vì thèm ăn cơm trắng mà muốn rơi nước mắt. Thẩm Kinh Hàn thấy vẻ vui mừng hiện rõ trên mặt cô, liền biết quyết định của mình không sai. Khóe miệng anh khẽ cong lên. Anh thấy mỗi lần em ăn mì, trông đều không có vẻ ngon miệng lắm. Nghĩ đến em là người miền Nam, nên anh đã đi hỏi thăm một chút. Bên em toàn ăn cơm, ít khi ăn mì. Anh nghĩ đổi nhà rồi, có bếp riêng nấu nướng cũng tiện, nên đã cầm phiếu lương thực ra cửa hàng Cung Tiêu mua một ít.
Lâm Thư Dung thật sự muốn tặng cho người anh em này một cái ôm thật chặt, anh ấy quá tuyệt vời. Vậy còn anh thì sao? Anh ăn cơm có quen không, cô lại hỏi. Không sao, ở nhà anh cũng thường ăn cơm, gia đình anh thích nấu cơm. Chỉ là ở trong quân đội nhiều năm, anh không kén ăn, nhà ăn nấu gì anh ăn nấy. Thẩm Kinh Hàn nói. Lâm Thư Dung thật sự cảm động muốn khóc, trong lòng lại cộng thêm cho người anh em này 2 điểm. Nhà cửa đã được dọn dẹp sạch sẽ từ trước, ngay cả giường cũng đã được trải xong, Lâm Thư Dung không cần phải làm gì cả. Thế là Thẩm Kinh Hàn đề nghị dẫn cô đi dạo một vòng quân khu, làm quen đường xá, trước đây cô không hay ra ngoài, có nhiều nơi chưa từng đến. Lâm Thư Dung gật đầu, rất vui vẻ đi dạo, ở không cũng chán. Hai người cứ thế vừa đi dạo vừa thỉnh thoảng trò chuyện, không khí khá hòa hợp. Chỉ là khi gặp những gia đình quân nhân khác, họ đều tò mò nhìn hai người thêm vài lần. Chẳng biết từ lúc nào cô đã theo anh đến sân tập. Nơi này có hàng rào bao quanh, qua lớp lưới sắt là sân tập, rất nhiều binh sĩ đang huấn luyện. Vì là buổi chiều nhiệt độ khá cao, ai nấy đều mồ hôi nhễ nhại, có người còn cởi trần, một hàng dài những anh chàng cơ bắp đếm không xuể. Lâm Thư Dung đứng ngoài lưới sắt mà nhìn đến ngẩn người. Ở trường đại học cũng có trai đẹp, nhưng trông đều là kiểu thư sinh trắng trẻo, thân hình chắc chắn không thể cường tráng như thế này. Sống cả 2 đời, đây là lần đầu tiên cô được thấy nhiều trai tráng cơ bắp như vậy. Ai nấy đều có làn da màu lúa mì khỏe khoắn, chưa bàn đến tướng mạo của các anh lính này ra sao, chỉ riêng thân hình này thôi cũng đã rất cuốn hút rồi. Lâm Thư Dung bất giác ghé sát vào lưới sắt, muốn nhìn cho rõ hơn, nhỏ giọng cảm thán, không hổ là quân nhân ngày nào cũng rèn luyện, dáng người ai cũng đẹp ghê. Mặt Thẩm Kinh Hàn vô thức xa sầm lại, nhìn vẻ mặt thưởng thức của cô, trong lòng anh bỗng có chút khó chịu, hối hận vì đã đưa cô đến đây. Thẩm Kinh Hàn túm lấy cổ áo sau của cô, kéo người cô quay lại, bình tĩnh nói, chỗ này không có gì đẹp, anh đưa em đi chỗ khác dạo. Lâm Thư Dung cười, chỗ này không đẹp sao, em thấy cũng này, đừng kéo em đi mà, cho em xem thêm chút nữa. Lâm Thư Dung bị nắm lấy cổ tay, bị ép phải đi về hướng khác, mấy múi cơ còn chưa kịp nhìn rõ đã phải rời đi rồi. Thẩm Kinh Hàn quyết định sau này sẽ không để Lâm Thư Dung lại gần khu vực sân tập này nữa. Sau khi dạo một vòng quân khu, lúc về cũng đã đến giờ nấu cơm tối. Lâm Thư Dung không có việc gì làm nên vào bếp phụ giúp nhặt rau. Thẩm Kinh Hàn đứng bên cạnh thái thịt, thỉnh thoảng có thể cảm nhận được ánh mắt của cô dừng lại trên người mình. Anh giả vờ bình tĩnh, nhưng thực chất cả người đã căng cứng vì hồi hộp. Lâm Thư Dung rất thích ngắm cái đẹp, ví dụ như anh chàng đẹp trai bên cạnh đây. Tuy không có tình cảm gì, cũng không có suy nghĩ vẩn vơ, nhưng ngoại hình của người đàn ông này quá ưa nhìn, lại còn đang làm việc nhà, cảm giác như lại càng đẹp trai hơn một chút. Cô vừa nhặt rau vừa ngắm trai đẹp, cũng không quá đáng lắm đâu nhỉ. Anh có thường xuyên nấu ăn không sao, em thấy anh làm thành thạo thế. Lâm Thư Dung bắt chuyện phiếm. Giọng Thẩm Kinh Hàn nhàn nhạt đáp, ở nhà bố anh nấu ăn nhiều hơn. Hồi nhỏ anh hay phụ việc nên cũng biết nấu. Sau này nhập ngũ toàn ăn ở nhà ăn hoặc ra ngoài ăn, nên cũng không tự nấu nữa. Lâm Thư Dung bắt đầu thấy hứng thú. Nghe nói bố mẹ Thẩm Kinh Hàn làm việc trong cơ quan chính phủ, đều là cán bộ, nhưng cụ thể là chức gì thì lúc nói chuyện điện thoại cũng không rõ. Nhưng bố mẹ đều là cán bộ, chứng tỏ gia cảnh chắc chắn tốt hơn người thường rất nhiều. Ở thời đại này, đa số đều là chồng lo việc ngoài, vợ lo việc trong. Chẳng trách lúc đầu cô đưa ra những điều kiện đó, Thẩm Kinh Hàn lại không hề để tâm. Hóa ra là do anh đã quen với nếp nhà từ nhỏ. Nghe anh nói vậy, em cảm thấy không khí gia đình anh chắc là tốt lắm. Lâm Thư Dung nhặt rau rất chậm, từng cọng một. Thẩm Kinh Hàn quay sang nhìn cô gái này bắt đầu hỏi thăm về gia đình anh rồi, có phải là cũng có chút ý tứ với anh không nhỉ? Người nhà anh rất dễ sống chung, đợi khi nào anh được nghỉ phép dài, anh sẽ đưa em về nhà ở Bắc Kinh một chuyến. Thẩm Kinh Hàn vừa xếp thịt sống ra đĩa vừa nói. Lâm Thư Dung bất thình lình bị sặc nước miếng, cô ho khan 2 tiếng, có chút lúng túng. Không vội, ra mắt gia đình hơi nhanh quá, mà khi nào anh mới được nghỉ phép dài vậy? Thẩm Kinh Hàn vẻ mặt bình tĩnh, vừa làm việc vừa nói, lúc nào không có nhiệm vụ, không bận thì có thể xin nghỉ phép về thăm nhà. Trước đây anh đi làm nhiệm vụ liên tục không nghỉ, tích được 2 tháng phép rồi, vẫn chưa dùng đến. Lâm Thư Dung nhặt rau cũng thấy mất tự nhiên. Ý của anh là có thể ra mắt gia đình bất cứ lúc nào sao? Chủ đề đột nhiên nguội lạnh, Lâm Thư Dung nhặt rau xong liền chuồn mất, viện một cái cớ để rời đi. Thẩm Kinh Hàn vẫn đang nấu ăn, động tác không nhanh không chậm, gọn gàng dứt khoát. Thấy cô gái nhỏ bên cạnh rời đi, trong lòng có chút không vui, thầm nghĩ quả nhiên mình vẫn quá vội vàng. Vừa nhắc đến chuyện ra mắt gia đình, cô đã chạy mất rồi. Anh chưa từng theo đuổi cô gái nào, nhưng điều kiện của anh tốt, lúc chưa làm báo cáo kết hôn đã có không ít cô gái chủ động tiếp cận. Trước đây, ngoài nhiệm vụ ra thì anh chỉ có huấn luyện, chỉ cảm thấy phụ nữ thật phiền phức. Sau này vì đến tuổi, lại đúng lúc được thăng chức, anh nghĩ dù sao cũng phải kết hôn, nên đã nghe theo sự sắp xếp của gia đình,
đăng ký kết hôn với Lâm Dung Dung. Không ai ngờ được oan gia ngõ hẹp lại thành Lâm Thư Dung. Bây giờ phải bồi dưỡng tình cảm, anh cũng không biết phải làm thế nào. Nhưng không thể phủ nhận, ấn tượng của anh về cô gái nhỏ này rất tốt, thậm chí còn có suy nghĩ muốn cùng cô đi đến tương lai. Lâm Thư Dung ngồi trong sân, cầm một cuốn sách đọc, đó là một tập tản văn của các danh nhân, chủ yếu là vì ở đây chẳng có gì giải trí, đành phải giết thời gian như vậy. Không lâu sau, mùi thơm từ trong bếp bay ra ngày càng nồng nàn, khiến cô không kìm được mà nuốt nước miếng. Mấy ngày nay miệng mồm cô đã nhạt thếch cả ra rồi, ngày nào cũng ăn ở nhà ăn, món chính toàn là đồ làm từ bột mì, phần lớn các món rau đều là nấu một nồi thập cẩm. Bây giờ có món xào đúng nghĩa, cô cảm thấy dạ dày mình càng trống rỗng hơn. Thế là cô đặt sách xuống, lon ton chạy ra cửa bếp. Người đàn ông đã xào xong 3 đĩa thức ăn, thịt ba chỉ xào ớt xanh, trứng xào cà chua và một đĩa rau xào xanh mướt. Cô còn thấy anh đang xới cơm trắng phao ra bát. Rõ ràng đều là những món ăn gia đình bình thường, nhưng Lâm Thư Dung nhìn mà muốn khóc. Trời ơi, có trời mới biết cô thèm ăn đến mức nào. Tất cả đều là anh nấu sao? Lâm Thư Dung nhìn không chớp mắt. Tâm trạng vốn đang khá phiền muộn của Thẩm Kinh Hàn, khi thấy dáng vẻ thèm thuồng của cô liền tan biến ngay lập tức. Ánh mắt cô gần như dán chặt vào bát cơm. Anh mang cơm cho cô bao nhiêu ngày, chỉ thấy cô ăn uống một cách bình thản, chưa bao giờ thấy vẻ mặt thèm thuồng như vậy. Khóe miệng anh khẽ cong lên. Trong bếp chỉ có một mình anh, không phải anh nấu, chẳng lẽ còn có ai khác? Thẩm Kinh Hàn nói xong, đưa bát cơm cho cô, phụ anh một tay bưng cơm ra bàn ăn bên ngoài đi. Lâm Thư Dung bưng bát cơm ngẩng đầu lên, đập vào mắt là đôi mắt chứa ý cười của anh. Có một khoảnh khắc, cô bị gương mặt tuấn tú của Thẩm Kinh Hàn làm cho ngẩn ngơ. Anh cười lên trông cũng đẹp trai đấy chứ. Cô cứ thế ngơ ngẩn bưng bát cơm ra ngoài, theo sau là Thẩm Kinh Hàn đang bưng thức ăn. Đợi đến khi cơm canh được bày biện ngay ngắn trên bàn, Lâm Thư Dung còn nghĩ sao không có điện thoại để chụp một tấm, trông món nào cũng đủ cả sắc, hương, vị. Thẩm Kinh Hàn gắp một miếng thịt nạc vào bát cô, nếm thử đi. Lâm Thư Dung không khách sáo cho vào miệng, vừa ăn một miếng, cô đã kinh ngạc đến ngỡ ngàng. Là do cô đã quá lâu không được ăn cơm với đồ xào sao lại cảm thấy ngon đến thế này. Cô và liền 2 miếng cơm, gắp thêm một miếng rau, rồi giơ ngón tay cái lên với anh, miệng nói không rõ lời. Thẩm Kinh Hàn, anh giỏi quá, anh nấu ăn ngon thật đấy. Nói xong, cô lại tiếp tục cắm đầu vào ăn. Khóe miệng Thẩm Kinh Hàn cong lên cao hơn nữa. Hóa ra không phải cô gái này ăn ít, mà là do trước đây những món đó cô thật sự không thích ăn, nên mới thà nhịn đói ăn ít. Bây giờ nhìn cô gái ngồi đối diện, hai má phồng lên, giống như một chú chuột hamster nhỏ, miệng không ngừng nghỉ. Dáng vẻ ăn uống văn tĩnh, duyên dáng, từ tốn ngày thường đã biến mất, thay vào đó là đôi mắt sáng lấp lánh, ăn hết miếng này đến miếng khác. Là người nấu ăn, thấy đối phương ăn ngon miệng, Thẩm Kinh Hàn cảm thấy rất có thành tựu, trong lòng đã bắt đầu nghĩ xem lần sau nên nấu món gì cho cô ăn. Lúc này, Thẩm Kinh Hàn gắp hết thịt nạc trong bát mình vào bát cô, vừa ăn vừa quan sát cô. Cho đến khi Lâm Thư Dung ăn hết 2 bát cơm, cô mới chịu đặt bát đũa xuống. Thức ăn trên bàn đã vơi đi không ít, tâm trạng cô cũng tốt lên nhiều. Cảm ơn anh nhé, bữa này em ăn rất vui. Cô cười tươi nói. Thẩm Kinh Hàn thấy cô không ăn nữa, lúc này mới gạt hết thức ăn còn lại trên bàn vào bát mình, khóe miệng khẽ nhếch lên. Vậy ngày mai em muốn ăn gì anh nấu cho? Trời ạ, người anh em này tốt quá, khiến cô cảm thấy mình thật không có lương tâm. Anh nấu gì em ăn nấy, em không kén ăn đâu. Thẩm Kinh Hàn nhướng mày, không kén ăn. Lâm Thư Dung ngượng ngùng giải thích, he he, ý em là em không quen ăn đồ làm từ bột mì lắm, còn lại đều được. Trong mắt Thẩm Kinh Hàn lóe lên một tia cười, sáng mai ăn tạm chút gì đó, ăn xong anh lái xe đưa em ra thành phố. Lâm Thư Dung ngoan ngoãn gật đầu, được, chúng ta ra ngoài mua ít đồ ăn về để dành. Buổi tối, Thẩm Kinh Hàn giúp cô đun nước nóng, rồi đổ vào chiếc chậu tắm chuyên dụng của cô. Lâm Thư Dung cảm nhận được sự phục vụ tận tình, vừa ngại ngùng lại vừa không kịp từ chối. Lúc cô vào phòng lau tóc, Thẩm Kinh Hàn đã giúp cô giặt sạch quần áo bẩn rồi phơi ngoài sân. Đến khi cô bước ra thì kinh ngạc đến không nói nên lời, mãi cho đến khi anh bước tới, dùng một giọng điệu vô cùng bình thản cất lời. Đồ lót của em, anh không giặt. Tuy giọng Thẩm Kinh Hàn rất bình tĩnh, nhưng vành tai đã đỏ ửng, có thể thấy vẻ mặt anh có chút lúng túng. Lâm Thư Dung rất ít khi dùng từ siêng năng để hình dung một người đàn ông, và Thẩm Kinh Hàn là một trong số ít đó. Cô mới vào lau tóc một lát, anh không chỉ đổ nước tắm giúp cô mà còn giặt sạch cả quần áo, thật khiến người ta kinh ngạc. Không cần đâu, em có thể tự làm mà. Lâm Thư Dung đỏ bừng cả mặt. Đồ khụ, đồ lót em tự giặt được. Với lại, mấy hôm nay quần áo của em đều là em tự giặt. Cô không khỏi cười gượng, thật ra em có thể tự giặt đồ của mình. Thẩm Kinh Hàn nhìn cô một tay cầm khăn vắt trên đầu, tóc vẫn chưa lau khô nhưng đã không còn nhỏ nước, trông cô có chút lúng túng, mặt còn hơi ửng hồng.
Chúng ta tạm thời không ly hôn được và đã quyết định bồi dưỡng tình cảm. Vậy thì trong thời gian này anh sẽ cố gắng hết sức để phối hợp với thói quen sinh hoạt của em. Những việc em không muốn làm, đều có thể để anh giúp. Tuy vẻ mặt Thẩm Kinh Hàn vẫn rất lạnh nhạt, trông có vẻ cao ngạo, nhưng nếu quan sát kỹ, giữa hai hàng lông mày của anh lại ẩn chứa một tia dịu dàng và nghiêm túc. Lâm Thư Dung đột nhiên cảm thấy mình có chút không biết điều. Đã đến nước này rồi mà còn đòi ly hôn, xem kìa, thái độ của người ta tốt đến thế cơ mà. Lúc này, máu trêu chọc nổi lên, Lâm Thư Dung ghé sát lại gần, ngẩng đầu cười tủm tỉm nhìn anh. Em nói em không nấu cơm, anh liền nấu cơm. Em nói em không muốn làm việc nhà, anh đến cả quần áo cũng giặt giúp em. Thẩm Kinh Hàn, sao anh lại nghe lời thế nhỉ? Có phải sau này em bảo anh làm gì, anh cũng đều nghe theo không? Lâm Thư Dung cười tủm tỉm hỏi. Cô vừa mới tắm gội xong, trên người thoang thoảng một mùi hương hoa khó tả, dịu nhẹ và rất dễ chịu, khác hẳn với mùi xà phòng thông thường. Mùi hương này như có thể mê hoặc người khác. Từ góc độ của Thẩm Kinh Hàn nhìn xuống, bộ đồ ngủ bằng lụa của cô có cổ chữ V, anh lại cao, nên có thể nhìn thấy nửa vầng đầy đặn trắng nõn ẩn hiện dưới lớp áo. Yết hầu anh trượt lên xuống, chỉ cảm thấy có chút chết người. Anh vội vàng rời mắt đi, không dám nhìn xuống dưới cổ. Lâm Thư Dung nào biết mình đã có chút hớ hênh, bởi vì từ góc độ của cô, quần áo cô mặc rất bình thường, không hề hở hang, nhưng cô đã quên mất người đàn ông này rất cao, góc nhìn đương nhiên cũng khác. Vậy còn em thì sao? Anh nghe lời em có nghe lời anh không? Giọng Thẩm Kinh Hàn vốn đã trầm ấm dễ nghe, lúc nói câu này lại như có chút mê hoặc. Lâm Thư Dung hả một tiếng, cô suy nghĩ một lát, tùy tình hình, nếu lời anh nói hợp lý, em sẽ nghe. Thẩm Kinh Hàn rất thích đôi mắt của cô, trong veo và sáng ngời, đôi lúc lại lộ ra vẻ tinh nghịch, lém lỉnh, cả con người đều toát lên sự linh động. Anh cũng vậy, anh nhìn thẳng vào mắt cô. Lâm Thư Dung bị chặn họng đến câm nín, khoan đã, cô vốn định trêu chọc Thẩm Kinh Hàn một chút, sao tình tiết lại đi chệch hướng thế này? Thẩm Kinh Hàn không phải là kiểu đàn ông nặng về dục vọng, ít nhất là trước đây, phần lớn thời gian anh không phải đang trên đường làm nhiệm vụ thì cũng là đang đổ mồ hôi trên sân tập, cuộc sống mỗi ngày đều lặp đi lặp lại. Nhưng bây giờ, đối mặt với một người phụ nữ mới quen không lâu, trong anh lại trỗi dậy một ham muốn nguyên thủy, một sự xao động khó hiểu. Anh nhìn chằm chằm Lâm Thư Dung, muốn kéo cô vào lòng, cắn một cái lên chiếc cổ thon dài kia. Ánh mắt Thẩm Kinh Hàn tối sầm lại, giọng nói cũng trầm đi rất nhiều, ngủ sớm đi. Lâm Thư Dung đột nhiên cảm thấy sau lưng có chút lành lạnh, giống như cảm giác bị săn đuổi. Nghe anh nói vậy, cô mới sực tỉnh. Ồ, được rồi, Trung đoàn trưởng Thẩm, anh ngủ trước đi, em giặt nốt đồ lót rồi về phòng ngay. Cô vừa nói vừa ngượng ngùng đi về phía bồn nước ngoài sân. Thẩm Kinh Hàn nhìn chằm chằm bóng lưng cô một lúc, quần của cô không dài, để lộ ra nửa bắp chân trắng nõn. Anh lập tức rời mắt đi, trong lòng có chút bực bội với những suy nghĩ khác thường của mình. Chẳng qua chỉ là ở chung dưới một mái nhà với một người phụ nữ, nói thêm vài câu, sao lại không giữ được bình tĩnh thế này, đến cả con người cũng trở nên nóng nảy hơn trước rất nhiều. Thẩm Kinh Hàn quay người, trở về phòng mình, định bụng phải để cho cái đầu nguội lại. Đêm đầu tiên sống chung của hai người cứ thế trôi qua một cách hòa hợp. Ngày hôm sau, cuối cùng Lâm Thư Dung cũng không phải bị đánh thức bởi tiếng ồn, mà là tự nhiên tỉnh giấc. So với khu nhà tập thể không cách âm lại đông người, toàn tiếng loảng xoảng ồn ào, lần tỉnh giấc này, tâm trạng cô khá tốt, vươn vai một cái thật thoải mái. Mở cửa phòng, đi ra phòng khách, cô đã thấy bữa sáng được chuẩn bị sẵn trên bàn, 2 quả trứng luộc, cháo trắng và một ít dưa muối. Đơn giản nhưng cô rất hài lòng, chỉ cần không phải gặm bánh màn thầu hay ăn bánh nướng, dù chỉ là cháo trắng cô cũng sẽ ăn rất ngon miệng. Nhưng không thấy Thẩm Kinh Hàn đâu, cô có chút kỳ lạ, đi ra phía sân, cô mới thấy anh đang cởi trần, để lộ cơ bắp cuồn cuộn đang tập thể dục. Xem ra anh đã vận động khá lâu, mồ hôi chảy dọc theo những đường cơ sau lưng, cuối cùng biến mất ở phần eo. Trời đất ơi, sáng sớm đã được chiêm ngưỡng thứ tốt đẹp gì thế này, nhìn từ sau lưng, thân hình này đúng là tuyệt phẩm. Mặc quần áo thì trông gầy, không ngờ cởi ra lại bùng nổ đến vậy, suýt nữa thì làm Lâm Thư Dung nóng trong người đến chảy máu mũi. Cái eo nhỏ này, cái mông cong này, dùng ngôn ngữ mạng thời trước để hình dung, người đàn ông này có một vẻ quyến rũ hoang dã, giống như khả năng sinh sản rất mạnh mẽ. Sáng sớm đã kích thích như vậy, khóe miệng Lâm Thư Dung nhếch lên không thể kìm lại được. Quả nhiên buổi sáng phong cảnh thật đẹp, khiến tâm trạng cũng vui vẻ theo. Lúc này, Thẩm Kinh Hàn đang tập thể dục sớm đã phát hiện có người đang nhìn chằm chằm mình từ phía sau, đến cả việc tập luyện cũng có chút không tự nhiên. Người anh hơi cứng lại, cố gắng giữ bình tĩnh. Một lúc sau, định bụng nghỉ ngơi, anh mới quay người lại. Chỉ thấy cô gái mặc đồ ngủ, mái tóc suôn mượt sờ ga tung, làn da trắng nõn, ngũ quan tinh tế xinh đẹp. Cả người cô lười biếng dựa vào khung cửa, đôi mắt sáng lấp lánh cười tủm tỉm nhìn sang, ý tứ thưởng thức trong mắt rất rõ ràng. Lâm Thư Dung thấy anh quay lại, nước miếng không kìm được suýt nữa thì chảy ra từ khóe miệng.
Thẩm Kinh Hàn đổ rất nhiều mồ hôi, làn da anh không đen nhưng cũng không trắng. Những giọt mồ hôi lăn dài, lướt qua cơ ngực săn chắc, cơ bụng 6 múi, cuối cùng chìm vào đường nhân ngư quyến rũ. Giờ phút này Thẩm Kinh Hàn bước đến trước mặt cô, khí chất lạnh lùng trên người như muốn bao trùm lấy cả Lâm Thư Dung. Vì vừa vận động xong, hơi thở của anh có chút gấp gáp. Anh đi tắm trước, em ăn sáng xong chúng ta sẽ ra thành phố. Giọng Thẩm Kinh Hàn trong trẻo, mang theo chút khàn khàn của hơi nước, vô cùng quyến rũ. Lâm Thư Dung ở khoảng cách gần nhìn thấy những đường gân xanh ẩn hiện trên cơ bắp của anh, bất giác đưa tay chạm vào một cái. Thẩm Kinh Hàn không ngờ cô lại làm vậy, cả người căng cứng vì hồi hộp. Lâm Thư Dung cảm thán, mạch máu này thật thích hợp để châm cứu. Thẩm Kinh Hàn đang có chút dao động, như bị dội một gáo nước lạnh. Hôm nay trời khá nóng, dù sao cũng sắp đến tháng 6 rồi, tuy buổi tối sẽ mát hơn một chút, nhưng ban ngày nắng vẫn rất gắt. Thẩm Kinh Hàn mặc một chiếc áo sơ mi trắng, phối cùng quần quân đội và đôi giày cao cổ dàn di, tay áo sắn lên đến khuỷu tay. Gương mặt góc cạnh đường nét lạnh lùng sắc bén như dao gọt, đôi mắt sâu thẳm sắc như kiếm, dường như có thể nhìn thấu mọi thứ. Giữa hai hàng lông mày toát lên một tia uy nghiêm và áp bức, khiến người khác phải kính sợ. Ngược lại, Lâm Thư Dung mặc một chiếc váy hoa nhí màu đỏ, eo thon thả, mái tóc được uốn lọn to bằng máy uốn và xịt keo định hình. Cô còn cài một chiếc kẹp tóc ngọc trai, chân đi tất trắng và giày da nhỏ, vừa xinh đẹp lại vừa hợp với thẩm mỹ thời đại. Khoảnh khắc cô bước ra khỏi phòng, sự kinh ngạc trong mắt Thẩm Kinh Hàn mãi lúc sau mới tan đi. Ở chung bao nhiêu ngày, anh vẫn luôn biết cô gái này rất đẹp, ngũ quan rạng rỡ, làn da trắng nõn mịn màng. Chỉ cần trang điểm đơn giản một chút, anh đã có chút không muốn đưa cô ra ngoài, vì có thể tưởng tượng được, lát nữa Lâm Thư Dung ra đường sẽ thu hút bao nhiêu ánh mắt. Lâm Thư Dung vừa nghĩ đến việc được ra ngoài liền vui vẻ xoay một vòng, cô cảm thấy mình và Thẩm Kinh Hàn ở chung giường như giống bạn bè hơn. Vì vậy cô không thấy hành động của mình có gì kỳ lạ, ngược lại còn tinh nghịch hỏi: "Em ra ngoài thế này, chắc không lòe loẹt quá, làm mất mặt Trung đoàn trưởng Thẩm đâu nhỉ?" Thẩm Kinh Hàn nhìn sang, chiếc váy có thiết kế chiết eo, tôn lên vòng eo thon gọn vừa vặn một vòng tay, dường như anh chỉ cần một tay là có thể ôm trọn. Mặc chiếc váy hoa đỏ, cô mang một vẻ đẹp rực rỡ và kiêu hãnh, tựa như một đóa hồng nở rộ giữa sa mạc, khiến người ta không nỡ rời mắt. Gương mặt cô không cần trang điểm nhiều, chỉ riêng làn da mịn màng như trứng gà bóc đã đủ khiến người ta không thể rời mắt. Đôi mắt to và sáng, đôi môi dù không tô son cũng hơi ửng hồng, hàng mi cong vút, trông hệt như một cô búp bê trong tủ kính. Nhìn ngẩn ra rồi à, sao không nói gì? Lâm Thư Dung đưa tay hơ hơ trước mặt anh. Thẩm Kinh Hàn nói, rất đẹp, mặc gì cũng đẹp. Lâm Thư Dung ngẩn người một chút, cái dáng vẻ trả lời nghiêm túc này, cứ tưởng đang nói lời tỏ tình gì đó, thật khiến người ta ngại ngùng. Đi thôi, Lâm Thư Dung cười kéo tay anh. Hai người đi trong khu nhà tập thể, người đi đường đều chào hỏi. Đặc biệt là các chị dâu sống ở khu nhà cấp 4 này rất nhiệt tình, chào hỏi xong còn phải khen vài câu. Đi ngang qua khu nhà tập thể, không ít người đều nhìn về phía này, ai nấy đều bàn tán. Trời ơi, bình thường toàn thấy cô ấy mặc đồ ngủ ra đánh răng, không ngờ mặc váy lại đẹp như vậy. Đúng là trai tài gái sắc, gương mặt tuấn tú, dáng người cao lớn của Trung đoàn trưởng Thẩm, đi cùng với cô tiểu thư Lâm Thư Dung này, thật là mãn nhãn. Chỉ là hai người không ly hôn được, Trung đoàn trưởng Thẩm khổ rồi, còn phải hầu hạ một cô tiểu thư bình thường huấn luyện đã bận rộn vất vả, về nhà còn không có cơm nóng mà ăn. Nói gì vậy, tôi thấy Trung đoàn trưởng Thẩm chẳng thấy khổ chút nào đâu. Cô vợ nhỏ xinh đẹp mỏng manh thế kia, tôi mà là đàn ông tôi cũng thích, cũng nguyện ý hầu hạ. Chứ còn gì nữa, đừng thấy cô ấy người gầy mà lầm, chỗ cần có đều có cả. Cái ngực kia, cái eo kia, nói xem các người đã thấy ai có dáng người đẹp như vậy chưa? Đương nhiên những lời bàn tán của mọi người không lọt vào tai Lâm Thư Dung. Thẩm Kinh Hàn hơi cúi đầu nhìn cô gái đang đi bên cạnh, hai người cách nhau không xa, chỉ khoảng 3-4 nắm tay, có thể ngửi thấy mùi hương trên người cô. Xe đậu ở bên sân tập, em ở đây đợi anh, hay là cùng anh qua đó lấy xe? Thẩm Kinh Hàn hỏi. Lâm Thư Dung nhớ lại cảnh tượng những thân hình đẹp đẽ trên sân tập ngày hôm qua. Chuyện tốt như vậy đâu phải ngày nào cũng có. Cô nở một nụ cười rạng rỡ, đứng đây đợi chán lắm, em đi cùng anh lấy xe. Cô biết ở trong quân đội, với chức vụ trung đoàn trưởng như Thẩm Kinh Hàn, anh được cấp một chiếc xe Jeep quân dụng để tiện đi lại. Thẩm Kinh Hàn có chút hối hận, sao không lái xe qua đây sớm hơn, bây giờ lại đưa cô đến sân tập rồi. Nghĩ đến ánh mắt thưởng thức của Lâm Thư Dung khi nhìn đám người kia ngày hôm qua, anh lại thấy có chút không vui. Được, anh đáp một tiếng. Đến sân tập, trên sân có mấy trăm binh sĩ đang chia thành các đội để huấn luyện, ai nấy đều mồ hôi nhễ nhại, hô vang khẩu hiệu. Khoảnh khắc Lâm Thư Dung theo Thẩm Kinh Hàn bước vào, cô liền cảm nhận được những ánh mắt đồng loạt đổ dồn về phía này. Khóe miệng cô nở nụ cười, cô nhìn về phía đó, khi thấy Tạ Lương, cô còn vẫy tay chào một tiếng. Ấn tượng của cô về Tạ Lương khá sâu sắc, ngày đầu tiên đến đây,
Chính Tạ Lương đã giúp cô ra xa mặc lấy lại hành lý, sau đó cũng đã gặp thêm vài lần. Tạ Lương chạy lon ton lại gần. Khoảnh khắc biết tin trung đoàn trưởng không ly hôn được, trong lòng cậu thầm nghĩ trung đoàn trưởng thật tốt số, tự dưng có được một cô vợ sinh viên đại học xinh như hoa như ngọc, trong lòng vừa ghen tị vừa ngưỡng mộ. Trung đoàn trưởng, chị dâu, hai người định lái xe ra ngoài ạ? Tạ Lương cười hỏi. Lâm Thư Dung gật đầu, nhìn Tạ Lương mồ hôi nhễ nhại, có thể thấy huấn luyện rất vất vả. Đúng vậy, ra thành phố xem thử, cậu có cần mua gì không tôi có thể mua giúp. Tạ Lương ngại ngùng gãi đầu, em là đàn ông con trai thì thiếu gì chứ, chị dâu đi chơi vui vẻ nhé, em phải tiếp tục huấn luyện rồi. Lâm Thư Dung gật đầu, vẫy tay, cười nói, đi đi, đi đi. Tạ Lương liếc nhìn trung đoàn trưởng, nháy mắt một cái rồi chạy đi. Lâm Thư Dung bị chọc cười, nói, cấp dưới của anh cũng thú vị thật đấy. Thẩm Kinh Hàn nói, tính tình cậu ấy khá hoạt bát, lúc mới nhập ngũ còn là một tên cứng đầu, sau này mới chịu phục tùng quản giáo, tuổi cũng bằng em, còn khá trẻ. Lúc này, vì Lâm Thư Dung đi ngang qua sân tập, không ít người đang huấn luyện bắt đầu xì xào. Này, đây chính là phu nhân trung đoàn trưởng Ba Kim hạ gục người ta đó sao, xinh quá, ai nói là cọp cái vậy, rõ ràng là tiên nữ. Trời đất, trước đây đều nói là đến ly hôn, tôi còn thấy thương trung đoàn trưởng, bây giờ thì hay rồi, tôi có chút ghen tị rồi đấy, đi đâu tìm được cô gái xinh đẹp như vậy chứ, tôi cũng muốn. Thôi đi, đây chẳng phải là tình cờ sao, người phụ nữ trước đây của trung đoàn trưởng không đứng đắn, nhưng cô ta cũng làm được một việc tốt, đó là tìm một cô gái ưu tú như vậy để kết hôn thay. Nói gì vậy, đối với cô gái nhà người ta thì đây đâu phải chuyện tốt, đây là xui xẻo mới bị kết hôn thay. May mà trung đoàn trưởng của chúng ta là người tốt, chứ nếu gặp phải một kẻ xấu xí dị hợm, chẳng phải là hủy hoại cả đời con gái người ta sao. Nói cũng đúng, may mà không phải gả cho loại xấu xí như cậu, không thì cô gái nhà người ta chẳng phải khóc ngất trong nhà vệ sinh 3 ngày 3 đêm à. Này thằng nhóc kia, mày nói ai xấu xí dị hợm đấy, mày qua đây, tao đảm bảo không đánh chết mày. Lên chiếc xe Jeep quân dụng, Lâm Thư Dung ngồi ở ghế phụ, mắt cứ dán chặt vào bàn tay của Thẩm Kinh Hàn đang đặt trên vô lăng. Thẩm Kinh Hàn buột miệng hỏi, sao thế, em cũng muốn lái à? Mắt Lâm Thư Dung sáng lên, được sao? Thẩm Kinh Hàn thấy vẻ mặt cô không giống nói đùa, lúc này mới có chút kinh ngạc hỏi, em biết lái xe à? Lâm Thư Dung đương nhiên là biết lái xe rồi, kiếp trước cô cũng đã thi lấy bằng lái. Lúc học đại học, em nhờ giáo sư viết giấy giới thiệu rồi thi lấy bằng lái. Cô cười nói. Thẩm Kinh Hàn thật sự kinh ngạc, ở thời đại này, phụ nữ biết lái xe thật sự rất hiếm, đặc biệt là người có cơ hội sử dụng xe cũng không nhiều. Cô lại có suy nghĩ đi thi bằng lái, quả nhiên, tư tưởng của cô có chút khác biệt so với người khác. Vậy em lái thử xem. Thẩm Kinh Hàn ra hiệu chuẩn bị xuống xe. Lâm Thư Dung cười tủm tỉm xuống xe, đổi chỗ cho anh. Cô bạn nhà giàu thời đại học của cô thuộc tầng lớp thượng lưu, đi học cũng có xe riêng. Mỗi lần đi chơi, cô còn đóng vai tài xế, tiện thể luyện tay lái. Lúc này, những người ở xa đang tò mò quan sát, phát hiện hai người vừa lên xe lại xuống đổi chỗ cho nhau, khiến các binh sĩ ở xa không khỏi kinh ngạc. Khoan đã, chị dâu biết lái xe sao? Hai người này đang chơi trò tình thú gì vậy? Lái thật kìa. Bên kia, chiếc xe từ từ khởi động. Xe Jeep quân dụng thân xe sẽ lớn hơn một chút, khác với xe con thông thường. Lâm Thư Dung cũng phải làm quen một chút, kìm lại cảm giác, rồi mới từ từ cho xe chạy. Thẩm Kinh Hàn cứ thế nhìn cô lái xe, trông có vẻ rất cẩn thận nhưng lại thành thạo. Lúc xe chạy cũng giống như con người cô, rất ôn hòa, không giống như cách lái xe tùy hứng của một người đàn ông như anh. Cửa sổ xe mở ra, những người bên ngoài đều tròn mắt kinh ngạc. Cảnh tượng này có chút không đúng lắm, trung đoàn trưởng của họ lại ngoan ngoãn ngồi ở ghế phụ, còn người phụ nữ lái xe thì rất nghiêm túc nhìn về phía trước. Lâm Thư Dung dần dần thả lỏng, cười quay sang nhìn anh một cái, rồi lại quay đầu tiếp tục nhìn đường. Em lái hơi chậm, xe này em không quen lắm, trước đây toàn lái xe con thôi. Lâm Thư Dung cười nói. Ánh mắt Thẩm Kinh Hàn đầy vẻ tán thưởng, vừa học y, vừa làm phiên dịch tiếng Anh, bây giờ còn có cả bằng lái xe, học những thứ này đều cần phải nỗ lực và chịu khó. Em thường xuyên tiếp xúc với xe con à, anh hỏi, rồi chỉ đường, cứ đi thẳng theo con đường này, đến ngã tư thì rẽ trái. Lâm Thư Dung vừa lái xe vừa trả lời, em học đại học ở Bắc Kinh, có một người bạn rất thân, có dịp sẽ giới thiệu hai người làm quen, cô ấy tên là An Đại, là một tiểu thư chính hiệu. Nhà cô ấy có xe riêng đưa đi học, sau khi em thi lấy bằng lái, cô ấy cũng không sợ, mỗi lần ra ngoài đều để em, một tay lái mới, chở đi, cứ thế, lái xe cũng thành thạo hơn. Thực ra cô đã lái xe thành thạo từ lâu rồi, nhưng chiếc xe nhà mua ở kiếp trước là xe số tự động, tiện hơn một chút, bây giờ làm gì có thứ đó. Thẩm Kinh Hàn gật đầu, ra là vậy, em có chút khác biệt so với người khác. Anh nhìn cô gái đang lái xe, bàn tay trắng nõn xinh đẹp nắm lấy vô lăng, bên má còn vài sợi tóc mai, gió từ cửa sổ xe thổi vào, tóc lướt qua má cô. Ánh nắng chiếu qua,
Anh bất giác cảm thấy góc nghiêng của cô đẹp lạ thường, như thể đang phát sáng. Khóe miệng cô khẽ nhếch lên, có vẻ tâm trạng khá tốt. Thẩm Kinh Hàn như bị ma xui quỷ khiến, đưa tay ra, vén những sợi tóc bị gió thổi rối của cô ra sau tai. Làm xong, anh mới hơi sững người, có chút lúng túng. Lâm Thư Dung cũng ngạc nhiên, nhưng may là bây giờ đang lái xe, phần lớn sự chú ý của cô đều tập trung vào con đường. Cảm ơn. Vành tai Lâm Thư Dung đỏ ửng, cái đó, không cần giúp em vén tóc đâu, cũng không ảnh hưởng đến việc nhìn đường của em. Thẩm Kinh Hàn ngượng ngùng ho khan một tiếng, chuyển chủ đề, em nói em có nghề tay trái, là làm những gì vậy? Lâm Thư Dung cũng không che giấu, nói, em có khá nhiều nghề tay trái, có cái làm lâu dài, có cái chỉ kiếm tiền 1-2 lần. Dù sao mấy năm ở Bắc Kinh, em cũng đã tiếp xúc với không ít việc. Ban đầu là làm thêm ở trường, giúp thầy cô sắp xếp tài liệu, sau đó là đi làm người mẫu quần áo ở trung tâm thương mại vài lần. Rồi nhận việc gia sư, đến nhà dạy học, tình cờ chủ nhà lại mở công ty ngoại thương, nên được mời làm phiên dịch. Nhiều lắm, em đếm không xuể. Lúc nói đến những chuyện này, mắt Lâm Thư Dung ánh lên nụ cười, trên mặt mang một vẻ tự tin mà người khác không có. Bây giờ em có một công việc cố định, là làm một số sản phẩm làm đẹp, vẫn đang bán rất chạy. Thẩm Kinh Hàn càng nghe càng cảm thấy cô vợ này của mình năng lực thật cao, dường như cái gì cũng biết. Chẳng trách cô lại thuê người giúp việc. So với những công việc của cô, những việc vặt vãnh trong gia đình này hoàn toàn vô nghĩa, không mang lại cho cô bất kỳ lợi ích nào. Lúc đầu, tại sao em lại nghĩ đến việc tiếp xúc với nhiều ngành nghề như vậy? Tuy em nói rất nhẹ nhàng, nhưng không phải ai cũng làm được. Giọng Thẩm Kinh Hàn trong trẻo dễ nghe, ánh mắt mang theo một tia tò mò về cô. Lâm Thư Dung chớp mắt, thầm nghĩ mình là người có kinh nghiệm 2 đời, đương nhiên sẽ trưởng thành hơn một chút, suy nghĩ cũng sẽ xa hơn một chút. Chẳng phải là vì thiếu tiền sao? Gia đình em tuy rất cưng chiều em, nhưng gia cảnh không tốt lắm, lại phải lo cho em học đại học, chi tiêu ở Bắc Kinh cũng lớn. Em không thể cứ để gia đình chu cấp mãi được, bố mẹ em cũng lớn tuổi rồi, em không muốn họ phải lo lắng cho em, nên mới tìm cách kiếm thêm chút tiền sinh hoạt. Thẩm Kinh Hàn nhìn thẳng vào cô, khóe miệng khẽ cong lên, anh đột nhiên nhớ lại lá thư gia đình gửi đến. Tuy người đưa thư đến hơi muộn, nhưng những lời gia đình viết trong thư anh vẫn nhớ như in. Một cô gái nhỏ mà ngay cả gia đình cũng hết lời khen ngợi, xem ra những gì gia đình điều tra được đều rất hài lòng. Còn nói là anh đã hời to rồi, phải biết nắm bắt. Bây giờ xem ra, vận may của anh đúng là không tệ. Em rất ưu tú. Thẩm Kinh Hàn dựa lưng vào ghế, giọng nói trầm thấp mang theo sự khẳng định dành cho cô. Vành tai Lâm Thư Dung lại đỏ ửng, có chút ngại ngùng. Người ưu tú nhiều lắm, cô có là gì đâu. Cô cùng lắm chỉ là được bắp thêm cái xuyên không. Tuy không có không gian hay dị năng gì, nhưng may là ký ức vẫn còn, nên đương nhiên sẽ cố gắng sống tốt hơn trong khả năng của mình. Trung đoàn trưởng Thẩm đừng khen nữa, đuôi em sắp vểnh lên tận trời rồi. Cô nói đùa. Thẩm Kinh Hàn bị chọc cười, khóe miệng nhếch lên, gương mặt quanh năm lạnh lùng, áp bức này lại có cảm giác như tảng băng tan, mang theo một sự ấm áp mơ hồ. Đến thành phố rồi, chúng ta đi mua gì trước anh hỏi. Lâm Thư Dung suy nghĩ một lát, mua mấy bộ quần áo để thay, còn có giày dép nữa. Nếu em ở lại đây lâu dài, chắc chắn không thể cứ mặc đi mặc lại mấy bộ này được. Mua ít đồ ăn vặt và vài cuốn sách giải khuây. Nhà còn thiếu rau gì thì mua luôn một thể. Thẩm Kinh Hàn gật đầu, nói 3 chữ, nghe lời em.